Người vợ vẫn còn sống nhân răng nhưng chồng đã tranh thủ gian gian díu díu mập mờ với cô bạn thân của vợ. Nhìn thấy chồng và bạn thân cắm sừng mình, người phụ nữ tức giận tới nỗi thở không ra hơi. Cuối cùng cô ra đi mãi mãi trong sự tức tưởi. Sau khi đi theo tiếng gọi của Diêm Vương, cô tới nhà tang lễ. Người của nhà tang lễ nghe nỗi tủi nhục bản thân đã trải qua, cô muốn đôi gian phu dâm phụ kia phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Để trả thù cho người phụ nữ đã mất, nhân viên nhà tang lễ đã tới đám tang của cô, vung tay tát cô bạn thân kia nổ đom đóm mắt. Đang yên đang lành lại bị ăn tát. Cô bạn thân tức giận hét lớn: "Cô bị điên à, có vấn đề về thần kinh à?" Cái tát thứ hai đã thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Mẹ của người phụ nữ đã mất vội vàng chạy tới giải thích đây là bạn thân của con gái bà. Bà cũng không hiểu vì sao nhân viên nhà tang lễ lại tát cô bạn thân bôm bốp như vậy. Cô bạn thân vừa mở miệng định nói gì đó, nhân viên nhà tang lễ đã giơ tay lên cao chuẩn bị cho cô ăn thêm vài cái tát nữa. Lúc này chồng của người phụ nữ quá cố bỗng chạy tới bảo vệ cô bạn thân. Nhìn cách chồng người phụ nữ đã mất ôm cô bạn thân vô cùng tự nhiên, mọi người đã đoán ra tất cả. Chuyện hai người tằng tịu với nhau cứ như vậy mà bị phát hiện. Hành động thân mật của hai người ngay lập tức va phải sự chú ý của mẹ người phụ nữ mới mất. Người đàn ông hốt hoảng vội vàng quay sang mắng chửi nhân viên của nhà tang lễ. Kết quả anh bị nhân viên nhà tang lễ tát cho quay như đĩa hát. Sau đó nhân viên của nhà tang lễ tung ra những bức ảnh chứng minh đôi mèo mả gà đồng kia đang tằng tịu với nhau. Những người có mặt tại đó vội vàng nhặt lên xem thật kỹ. Trên tay họ là những bức ảnh ghi lại khoảnh khắc thân mật của đôi gian phu dâm phụ kia. Cả tang lễ bỗng chốc náo loạn. Ai ai cũng muốn dạy cho đôi gian phu dâm phụ này biết thế nào là lễ hội. Sau khi trả thù giúp người đã khuất, nhân viên của nhà tang lễ hiên ngang rời khỏi lễ đường. Cô gái này tên là Dong Du, người có khả năng giao tiếp với người đã khuất. Chỉ vì nghe nói lương của nhà tang lễ rất cao, mỗi tháng có thể kiếm rất nhiều tiền, Dong Du đã vội vàng đến phỏng vấn. Kết quả vào ngày đầu tiên đi làm, chuyện kỳ lạ đã xảy ra với Dong Du. Khi cô chạm tay vào mặt người đã khuất, phòng tang lễ lạnh lẽo bỗng biến thành một căn phòng lộng lẫy. Sau đó cậu bé đã mất bỗng ngồi dậy nói chuyện khiến Dong Du sợ gần chết. Nhìn cậu bé bước từng bước về phía mình, Dong Du sợ hãi ba chân bốn cẳng chạy ra cửa. Lúc này tiền tài và địa vị cũng đã không còn quan trọng với Dong Du. Thế nhưng cho dù Dong Du có trốn trong nhà hay ngồi trong thư viện thì cậu bé vẫn lẽo đẽo đi theo sau cô. Cũng kể từ ngày đó, Dong Du lúc nào cũng gặp chuyện xui xẻo. Trên đường đi xem bóng chày, Dong Du cũng vô duyên vô cớ bị một quả bóng chày đập trúng đầu, trực tiếp bất tỉnh nhân sự giữa đường. Thậm chí cô còn thường xuyên mắng lỗi bị bố mắng đều hơn cơm bữa. Không còn cách nào khác, Dong Du đành tới cầu cứu sự giúp đỡ của cha xứ. Cha xứ khuyên Dong Du nên quay lại nhà tang lễ làm việc. Chỉ có như vậy cô mới thoát khỏi sự xui xẻo triền miên này. Thế nhưng Dong Du nào có can đảm quay lại nơi quỷ quái đó một lần nữa. Kết quả vừa mới bước ra khỏi nhà thờ, Dong Du đã bị ngã sấp mặt lờ. Ôi Dong Du của tôi, ôi chúa tôi! Đã tam tai lại còn thêm thái tuế, cuối cùng Dong Du giành được một vé bó cổ kèm ngồi xe lăn miễn phí. Cuối cùng Dong Du cũng tin vào những gì cha xứ nói. Sau khi hồi phục, Dong Du quyết định quay lại nhà tang lễ làm việc. Công việc chính của Dong Du là giúp những người đã khuất trang điểm và lắng nghe tâm nguyện cuối cùng của họ. Sau khi người quá cố hài lòng, chiếc chuông gió treo trước cửa bỗng reo vang mặc dù trời không có gió. Dong Du quay người lại phát hiện con số trên chiếc chuông đã chuyển từ 21 sang 20. Dong Du cho rằng mỗi năm cô chỉ cần tiễn 20 linh hồn có lẻ về thiên đường là cô có thể rời khỏi nơi này. Cũng vì tính chất công việc mà mỗi lần tan làm về nhà, Dong Du phải rửa tay liên tục dưới vòi nước chảy xiết. Nhưng có như vậy thì những người xung quanh vẫn có chút bài xích Dong Du. Ngay cả khi Dong Du đi đổ xăng cũng sẽ nhận được ánh mắt không mấy thiện cảm từ ông chủ. Ông chủ còn nói bản thân rất ghét việc mới sáng ra đã phải bán xăng cho xe của nhà tang lễ. Sau đó ông chủ đuổi hai người mau chóng đi cho khuất mắt. Chiếc xe vừa rời đi, ông chủ đã giải muối dọc đường họ đi. Thậm chí ông còn nói ra những lời phỉ báng người của nhà tang lễ. Ngày hôm sau, Dong Du trang điểm xinh đẹp đi hẹn hò cùng bạn trai. Kết quả bạn trai Dong Du đã cho cô leo cây. Chờ đợi cô là một anh chàng chạy việc vặt. Anh được bạn trai Dong Du trả tiền để tới đây gửi một lời nhắn tới Dong Du. Anh ta thật sự đã muốn chia tay Dong Du từ lâu nhưng không dám trực tiếp nói ra. Lý do là vì anh không muốn nắm một bàn tay thường xuyên chạm vào xác chết. Sau đó anh trai chuyên chạy việc vặt đưa Dong Du một tấm danh thiếp rồi quay người rời đi. Dong Du vội đuổi theo phía sau gọi anh trai chuyên làm việc vặt lại. Sau đó Dong Du trực tiếp nhét vào túi anh 10.000 won rồi đá anh một cái đau điếng. Dong Du muốn anh nhắn lại với bạn trai cô rằng chính cô mới là người đá anh ta. Hai người không hề hay biết rằng mối lương duyên của cả hai bắt đầu nảy nở từ sau cú đá trời giáng này. Một ngày nọ, chú tài xế tốt bụng sau khi nói lời chào tạm biệt khách hàng không may đã gặp tai nạn giữa đường. Qua lời nói của Dong Du, chú tài xế mới biết bản thân đã qua đời. Sau khi biết tin mình đã ra đi mãi mãi, chú tài xế vẫn không thể chấp nhận sự thật. Ông cầu xin Dong Du hãy cứu lấy ông bởi ông còn rất nhiều việc cần làm. Quần áo ở nhà vẫn chưa khô, rác trước cửa cũng chưa ai đổ. Điều quan trọng nhất là ông còn chưa tìm thấy người con trai đã mất tích nhiều năm của mình. Cách đây 25 năm, chú tài xế từng có một công việc có thể kiếm được rất nhiều tiền. Thế nhưng ông cần phải đi nước ngoài làm việc 3 tháng. Bởi vì vợ của ông đã qua đời cho nên ông phải gửi con trai cho anh trai mình chăm sóc. Khi đó ông không còn người thân nào khác nên chỉ có thể đặt niềm tin vào người mà ông gọi là anh trai này. Chú tài xế đã để lại một số tiền khá lớn nhờ anh trai chăm sóc con trai mình một thời gian. Thường ngày chú tài xế và con trai rất bện nhau, làm sao cậu bé có thể rời xa cha mình trong một thời gian dài như vậy. Khi chú tài xế nói lời tạm biệt với con trai, cậu bé đã ôm chặt bố mình. Cuối cùng chú tài xế vẫn nhẫn tâm để con trai mình ở lại, vội vàng chạy ra ngoài. Thấy vậy cậu bé liền vội vàng chạy ra ngoài đuổi theo bố mình. Trong lúc chạy cậu vô tình va phải một người đàn ông đang cầm than nóng.
Cũng vì vậy mà cậu bé bị bỏng nặng ở tay. Chú tài xế rất muốn chạy làm xem con trai mình như thế nào, nhưng gánh nặng cuộc đời nhắc nhở ông không được mềm lòng. Mãi về sau khi quay lại tìm con trai, chú tài xế mới hay tin con trai mình đã mất tích. Kể từ đó chú tài xế nhận ra cho dù bản thân có nhiều tiền như thế nào thì ông vẫn là một người cha tồi. Ông quyết định trở thành một tài xế taxi rong ruổi khắp Hàn Quốc tìm kiếm tung tích của con trai. Chú tài xế chợt nhìn Jongju muốn cô giúp mình hoàn thành tâm nguyện cuối cùng. Nói không chừng khả năng nhìn thấy người đã khuất của Jongju có thể khiến kỳ tích xảy ra. Bên này tang lễ vắng tanh như chùa Bà Đanh, ngoại trừ anh trai và chị dâu của chú tài xế ra thì không có một ai khác. Thực ra hai người này đã cố tình làm như vậy để ẵm trọn khoản tiền bảo hiểm khổng lồ của em trai mình. Bọn họ còn dự định sẽ dùng khoản tiền này để đi du lịch. Lúc này bà chị dâu vô tình nhắc tới con trai của chú tài xế. Jongju đứng gần đó đã nghe được toàn bộ câu chuyện của hai người. Ông anh trai nghĩ bản thân sắp giàu ú ụ nên đã ném điện thoại của mụ vợ sang một góc rồi mua cho vợ điện thoại xịn sò con bò hơn. Jongju liền bước tới chỗ chiếc điện thoại dùng chân đá nó sang một góc khuất. Cô cố gắng tìm kiếm thông tin con trai của chú tài xế trong mục tin nhắn nhưng không có tác dụng. Chính vì vậy Jongju đã sử dụng phương pháp tìm kiếm truyền thống nhất. Jongju đã treo bảng thông báo tìm kiếm con trai người đã khuất ngay trước nhà tang lễ. Jipsa, người sáng lập công ty quản gia 100 won vô tình đi ngang qua đã nhìn thấy bảng thông báo Jongju treo trước nhà tang lễ. Tối đó anh trai và chị dâu chủ chú tài xế rời khỏi nhà tang lễ từ sớm. Bọn họ thậm chí còn không nghĩ tới việc ai sẽ là người thức canh linh cữu của chú tài xế. Sau đó Jongju đã tới tìm gặp cha xứ. Jongju cảm thấy việc tìm kiếm con trai của chú tài xế không khác gì mò kim đáy biển. Thế nhưng cha xứ lại nói với cô rằng chỉ cần cô có niềm tin thì điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Jongju dường như đã hiểu ra điều gì đó, lập tức quay trở về nhà tang lễ. Đúng lúc này cô bỗng nhìn thấy một chàng trai đang đứng trước cửa phòng tang lễ của chú tài xế. Người đàn ông cúi gằm mặt dường như anh ta đang khóc. Jongju bước từng bước về phía anh. Chàng trai cảm nhận được có người phía sau cũng quay người lại. Không ngờ anh chính là người sáng lập công ty quản gia 100 won Kim Jipsa. Hàn Quốc này thật nhỏ bé. Chàng trai chạy vặt lại nhận được nhiệm vụ tới trông linh cữu của chú tài xế. Thế nhưng Jipsa lại có cảm giác người đã khuất nhìn rất quen mắt. Jipsa vốn không muốn nhận những đơn hàng như này, thế nhưng người đặt đơn đã trả cho anh số tiền cao hơn giá bình thường gấp 10 lần. Jipsa không hề hay biết rằng số tiền đó lại là tiền bảo hiểm của người đã khuất. Tiền cũng đã nhận, mặc dù không muốn nhưng Jipsa vẫn phải hoàn thành công việc này. Tối đó Jipsa mặc một bộ vest đen đứng trước cửa nhà tang lễ do dự không dám bước vào. Đã 25 năm Jipsa không bước tới những nơi u ám lạnh lẽo như vậy. Cuối cùng Jipsa bước những bước đi nặng nề tới phòng tưởng niệm của chú tài xế. Hành lang tuy rất ngắn nhưng Jipsa lại mất rất nhiều thời gian để đi tới đó. Nhìn gương mặt vừa quen vừa xa lạ trước mặt, Jipsa bất giác bật khóc nức nở. Đúng lúc này sau lưng Jipsa xuất hiện một người con gái. Tên của cô là Jongju, người có thể nhìn thấy và lắng nghe tâm nguyện cuối cùng của người đã khuất. Sau khi được đưa tới nhà tang lễ, chú tài xế đã nhờ Jongju giúp ông tìm lại đứa con trai thất lạc của mình. Khoảnh khắc Jongju nhìn thấy vết sẹo trên tay Jipsa, cô tin chắc anh chính là con trai của chú tài xế. Jipsa chợt nhận ra Jongju chính là cô gái bị bạn trai đá ngày hôm qua. Thế nhưng giữa hai người dường như có chút hiểu lầm nào đó. Jipsa lầm tưởng Jongju chính là người đặt đơn, còn Jongju lại nghĩ Jipsa đang nói đến tấm biển thông báo tìm người cô treo trước cửa nhà tang lễ. Cứ như vậy Jipsa chìm đắm trong sự hoài nghi, còn Jipsa thì lại tươi cười rạng rỡ khi có thể giúp chú tài xế hoàn thành tâm nguyện cuối cùng. Để xoa dịu bầu không khí ngột ngạt, Jongju đã mang lên cho Jipsa một bát mì tương đen do chính tay cô nấu. Bởi lẽ Jongju từng nghe chú tài xế nói con trai chú rất thích ăn món mì tương đen. Sau đó Jongju còn cẩn thận đeo băng tang giúp Jipsa để bày tỏ lòng thành kính với người đã khuất. Lúc này Jongju bỗng nhận được một cuộc điện thoại từ bố. Đã muộn như vậy rồi mà chưa thấy bình rượu mơ về nên ông khá lo lắng. Có thể thấy Jongju đang giấu giếm bố chuyện bản thân đang làm việc tại nhà tang lễ. Đêm đó Jipsa ngồi ngủ gục bên linh cữu của chú tài xế. Jongju ngồi cạnh bên rất vui vì đã đưa Jipsa quay về đưa cha mình đi nốt chặng đường cuối cùng của cuộc đời. Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju ngẩn ngơ ngắm nhìn vẻ đẹp của Jipsa. Jipsa đột nhiên mở mắt khiến cả hai bối rối không nói nên lời. Để xoa dịu bầu không khí xấu hổ, cả hai hỏi han qua quýt đôi lời. Đúng lúc này đội trưởng chạy tới thông báo với hai người một tin động trời. Tang lễ sắp diễn ra nhưng họ không thể liên lạc với anh trai của chú tài xế. Jongju đã sớm đoán được sẽ có kết quả như vậy. Ta nói nhìn mặt của anh trai chú tài xế đã thấy không phải hạng người tốt đẹp gì rồi. Cũng may mà Jongju đã tìm được con trai ruột của chú tài xế. Thế nhưng vừa mới quay qua quay lại, Jongju đã không thấy bóng dáng Jipsa đâu. Đã tới 7 giờ sáng, đơn hàng của Jipsa cũng đã hoàn thành, anh không còn gì lưu luyến ở chốn này nữa. Jongju nói rằng cô rất hiểu tâm trạng của Jipsa lúc này. Dù sao Jipsa cũng đã bị bỏ rơi suốt 25 năm, bây giờ bắt anh quay lại nhận cha là một điều rất khó chấp nhận. Nhưng suy cho cùng người chết cũng đã chết rồi. Jongju hy vọng Jipsa có thể tiễn đưa cha mình nốt chặng đường cuối cùng của cuộc đời. Không ngờ Jipsa lại nói rằng anh không phải con trai của chú tài xế. Jongju thắc mắc vì sao tối qua Jipsa lại khóc lóc thảm thiết như vậy. Chỉ là chân chạy vặt thôi mà có cần tận tâm đến như vậy không? Bất ngờ chưa bà già, Jipsa khẳng định anh không hề khóc, anh chỉ ngáp mà thôi. Đã vậy khi Jipsa nhìn thấy thông tin người thân của chú tài xế bị bỏ trống, anh lại cảm thấy vô cùng tức giận. Mọi dấu hiệu đều cho thấy Jipsa chính là con trai của chú tài xế. Jipsa bỏ ngoài tai những lời nói vô nghĩa của Jongju, cứ như vậy quay người rời đi. Tuy nhiên trên đường quay về cửa hàng, Jipsa đã thay đổi suy nghĩ. Suy cho cùng hoàn cảnh của chú tài xế cũng vô cùng đáng thương, không con không cái không người thân. Cuối cùng Jipsa vẫn quay xe quay lại nhà tang lễ.
Đội trưởng cũng không hiểu mấy người trẻ này đang nghĩ cái gì trong đầu. Rõ ràng Jibsa chỉ là một chân chạy vật, không hiểu vì sao anh có thể diễn chuyên nghiệp đến như vậy. Lúc này Jibsa đang ngồi trên một chiếc xe khác ôm di ảnh của chú tài xế. Trên đường đi, Jibsa được đồng nghiệp của chú tài xế tâm sự về hành trình tìm con của chú. Chú tài xế đã vất vả nửa đời người để tìm kiếm người con trai bị thất lạc. Lúc nào ông cũng mang theo bảng thông báo tìm con bên mình. Thậm chí ông còn dán ở khắp xe để khách hàng đi xe có manh mối thì mách cho ông. Thế nhưng mãi tới tận bây giờ ông chú vẫn chưa tìm thấy con trai mình. Sau khi tang lễ kết thúc, Jongju lại tới tìm Jibsa nói ra những lời vô cùng khó hiểu. Jongju hết hỏi ngày hôm nay Jibsa đã ăn gì, lại hỏi đến nguyên nhân khiến mẹ anh ra đi mãi mãi. Jibsa nghe mà cũng không hiểu Jongju đang muốn nói cái gì. Tới khi hai người chuẩn bị rời đi, Jongju đã không kiềm chế được mà nói ra sự thật. Anh trai của chú tài xế không những không tới dự đám tang mà còn có ý định chiếm đoạt số tiền bảo hiểm khổng lồ của em trai. Jongju muốn Jibsa nhận lại bố mình để đòi lại số tiền bảo hiểm vốn thuộc về anh kia. Thế nhưng cho đến tận lúc này Jibsa vẫn khẳng định anh không phải con trai của chú tài xế. Đúng lúc này đội trưởng tới gọi Jongju lên xe quay về. Cuộc trò chuyện còn dang dở của hai người cứ như vậy mà kết thúc. Trên đường về, Jibsa vô tình nhìn thấy một chiếc xe màu be đi ngang qua. Jibsa chợt nhớ vào ngày anh nhìn thấy tấm bảng thông báo tìm người, anh cũng đã từng nhìn thấy chiếc xe này. Trên quãng đường tới nghĩa trang, Jibsa cũng thấy chiếc xe này lẽo đẽo theo sau. Người trong xe rốt cuộc là ai? Hôm nay là sinh nhật 25 tuổi của Jongju. Thế nhưng cô lại tỏ ra khó chịu vào ngày hạnh phúc nhất trong năm của cô. Người cha đang tất bận nấu nướng trong bếp cũng liên tục thở dài. Ngày này 25 năm trước là ngày đáng nhớ nhất cuộc đời ông. Ông còn nhớ mãi khoảnh khắc ông bế trên tay cô con gái mới lọt lòng của mình mà khóc lóc nức nở. Ngày định mệnh đó là ngày ông nhận được 2 tờ giấy chứng nhận, một là giấy khai sinh của Jongju, cái còn lại là giấy chứng tử của vợ ông. Người đàn ông đã ngoài 30 tuổi đứng trong bệnh viện mà nước mắt không ngừng tuôn rơi. Jongju ngày một lớn, cô cũng ngày một hiểu chuyện hơn. Mỗi năm cứ tới ngày sinh nhật, Jongju lại nhốt mình trong phòng tắm. Jongju đứng trước gương hết lần này tới lần khác oán trách bản thân. Jongju cho rằng sự xuất hiện của bản thân đã dẫn đến cái chết của mẹ. Chính vì vậy mỗi lần tới ngày sinh nhật, Jongju đều kiếm cớ để không phải ăn cơm ở nhà. Thấy Jongju chuẩn bị ra khỏi nhà, bố cô vội vàng đóng hộp canh rong biển cho con gái mang đi. Không hiểu vì lý do gì mà Jongju lại cảm thấy hộp cơm ngày hôm nay vô cùng nặng nề. Sau khi Jongju đi khỏi, bố cô ngồi thẫn thờ trước bàn ăn. Ông ngồi đó lẩm bẩm với chiếc ghế trống đối diện. Ông cho rằng Jongju bị ám ảnh hình bóng của mẹ ở khắp mọi nơi. Dù sao thì ông cũng đã giữ đúng lời hứa khi xưa. Mỗi năm tới ngày sinh nhật của Jongju, ông đều chăm chỉ nấu canh rong biển cho cô. Chỉ có điều ông không biết Jongju có ăn món canh đó hay không. Một ngày trước, Jongju vô tình nhìn thấy một chiếc xe màu be kỳ lạ. Anh đi theo chiếc xe tới trước di ảnh của chú tài xế. Trước di ảnh của chú tài xế là một cậu thanh niên khá điển trai. Không sai, anh chàng này chính là đứa con trai chú tài xế đã vất vả tìm kiếm biết bao năm qua. Jibsa bỗng rút ra nửa bức ảnh đã cũ đưa cho chàng trai trẻ. Hóa ra ngày này 25 năm trước anh đã bị bác mình bỏ rơi trước ga tàu. Bác hứa chỉ đi một lát rồi sẽ quay lại đón anh, nhưng ông đã không quay trở lại. Không những vậy, bác còn nói với anh rằng chính cha anh mới là người nhẫn tâm vứt bỏ anh. Sau nhiều lần bị bỏ rơi, chàng trai bắt đầu oán hận cha mình. Chính vì vậy anh luôn mong cha anh phải chịu nỗi đau đến tột cùng khi bị người thân bỏ rơi giống anh. Mãi cho tới khi cảm thấy khá hài lòng, anh mới lấy hết dũng khí ngồi lên chiếc xe taxi cho cha mình lái. Khi đó chú tài xế đã cố gắng miêu tả con trai mình hồi nhỏ trông như thế nào. Ông cũng không quên dặn nếu chàng trai có nhìn thấy người như vậy thì nhất định phải gọi báo cho ông. Chú tài xế luôn có niềm tin một ngày nào đó chú nhất định sẽ tìm lại được con trai mình. Chú tài xế hy vọng trước khi đi chầu Diêm Vương có thể gặp lại con trai mình. Ông luôn tâm niệm rằng chỉ cần bản thân nỗ lực thì phép màu sẽ đến. Lúc này con trai ruột của ông ngồi phía sau xe đã rơi nước mắt. Chú tài xế cũng cho biết ông đã không ăn mì tương đen kể từ khi con trai ông mất tích, bởi vì ông muốn cùng con trai đi ăn mì tương đen khi cả hai gặp lại. Chàng trai không hề hay biết rằng đây lại là lần gặp gỡ cuối cùng của cha và anh. Chiếc ảnh bị xé làm đôi cuối cùng cũng được khôi phục lại hình dáng ban đầu. Cuối cùng mọi nỗ lực tìm kiếm con trai của chú tài xế đã được đền đáp. Chàng trai quỳ xuống đất khóc lóc trong đau đớn. Lúc này anh mới cảm thấy hối hận vì không tới tìm cha mình sớm hơn. Sau khi chú tài xế tìm được con trai, con số trên chuông gió trước cửa phòng trang điểm của Jongju bỗng chuyển sang số 14. Có lẽ chú tài xế trên thiên đàng cũng đang rất vui vì đã tìm thấy con trai. Sau đó Jibsa đã dẫn chàng trai trẻ tới một quán ăn gần đó thưởng thức món mì tương đen. Chàng trai vừa khóc vừa ăn từng miếng thật lớn. Đúng lúc này Jibsa bỗng nhận được một tin nhắn của Jongju. Jibsa muốn nhắc nhở Jongju phải đấu tranh đòi lại quyền hưởng số tiền bảo hiểm khổng lồ kia. Jibsa lập tức gọi điện thoại cho Jongju cố gắng giải thích anh không phải con trai của chú tài xế. Vậy tại sao Jibsa lại đứng trước cửa phòng tang lễ của chú tài xế mà rơi nước mắt? Bởi ta nói duyên phận là một thứ gì đó vô cùng diệu kỳ. 8 năm trước Jibsa cũng tới nhà hàng này dùng bữa nhưng lại quên mang theo ví. Khi đó chính chú tài xế là người đã giúp anh trả tiền cho bữa ăn. Có lẽ khi đó chú tài xế đã nhìn thấy vết sẹo trên tay Jibsa mà nhầm tưởng anh là con trai mình. Chiều hôm đó Jibsa tới nhà tang lễ thăm cậu em trai đã mất của mình. Không ngờ đứa trẻ này lại chính là vị khách đầu tiên của Jongju. Đúng lúc này Jibsa vô tình gặp mặt ông Bích, cha của Jongju. Trên đường về, Jibsa tiện đường cho ông Bích quá giang về thành phố. Hai người từ hai người xa lạ chỉ vì một người đã khuất mà trở nên thân thiết. Dọc đường cả hai tâm sự như hai người bạn thân đã lâu không gặp. Thấy Jibsa có chút buồn khi nhắc tới em trai mình, ông Bích hết lời an ủi anh. Vợ ông Bích cũng đã qua đời cách đây 25 năm. Vợ ông Bích là một người phụ nữ có trái tim nhân hậu.
Bà luôn hy vọng ông Bách có thể đi bước nữa sau khi bà qua đời. Mãi cho tới tận bây giờ nỗi đau mất vợ của ông Bách mới nguôi ngoai đi một chút. Ông Bách cũng tâm sự con gái ông đang bận tối mắt tối mũi vì cuộc thi công chức. Trên thực tế Jong Du đang tất bận phục vụ khách hàng tại nhà tang lễ. Đêm đó sau khi đưa ông Bách về tới nhà, Jipsa tới một quán ăn bên đường định uống một vài chén cho ấm bụng. Người đàn ông ngồi bàn bên cạnh đã say ngoác cần câu đột nhiên ngã sõng xoài ra đất. Không còn cách nào khác, Jipsa đành phải lái xe chở ông về nhà. Trên xe người đàn ông say rượu vừa khóc vừa cười tâm sự. Ông cười vì bản thân vừa mới trúng 1 triệu won. Thế nhưng ông lại bật khóc khi biết vợ mình là một người phụ nữ hám tiền. Ông dự định sẽ tặng vợ số tiền này vào ngày sinh nhật. Sau đó không biết bởi vì quá mệt hay quá say rượu mà ông đã ngủ gục trên xe. Thế giới của người trưởng thành là như vậy, cho dù là niềm vui hay nỗi buồn thì cũng phải tự mình vượt qua. Cuộc sống của mình có hạnh phúc hay khổ đau cũng chỉ có bản thân mình rõ nhất. Mỗi khi gần như sụp đổ, con người ta lại phải tự chữa lành cho chính bản thân mình. Tôi đã từng nghe có người nói rằng khi họ cảm thấy buồn, đồ ngọt sẽ giúp họ cảm thấy hạnh phúc. Liệu đó có phải do đồ ăn hay do những người cùng ta thưởng thức món ăn đó? Hôm đó là sinh nhật của Jong Du. Cô đang cầm trên tay hộp canh rong biển bố nấu tung tăng trên đường thì gặp Jipsa đứng trước vạch qua đường. Jong Du ngập ngừng bước đến hỏi Jipsa rốt cuộc anh đã lấy lại được tiền bảo hiểm hay chưa. Khi Jipsa cố gắng giải thích rõ ràng rằng anh không phải con trai của chú tài xế thì đèn đường bỗng chuyển xanh. Đúng lúc này một cậu bé nghịch ngợm chạy mà không để ý đường đi đã va phải Jipsa. Theo quán tính, Jipsa lại va vào Jong Du. Túi đựng đồ ăn chưa rơi xuống đất, hộp canh rong biển cũng theo đó mà đổ hết ra đường. Jipsa không hề hay biết hộp canh này đối với Jong Du có ý nghĩa quan trọng như thế nào. Thế nhưng một người qua đường đã vô tình đá phải hộp canh. Lúc này đèn đường lại chuyển sang màu đỏ. Tiếng còi xe inh ỏi thúc giục Jong Du phải rời đi ngay lập tức. Thấy Jong Du không chịu đứng dậy, Jipsa vội vàng chạy ra đường cúi người cầu xin những chiếc xe phía trước dừng lại một chút. Hai người cứ như vậy đứng giữa dòng người qua lại tấp nập. Sau đó Jipsa không ngừng nói lời xin lỗi với Jong Du. Jong Du thấy Jipsa chân thành liền chấp thuận lời xin lỗi của anh. Tuy nhiên Jipsa vẫn muốn bồi thường cho Jong Du. Lúc này Jong Du đột nhiên nóng tính như kem. Jong Du quát lớn, trên đời này có những món đồ không phải cứ có tiền là mua được. Jong Du cảm thấy Jipsa là một người hám lợi, có thể vì tiền mà làm tất cả mọi việc. Ngay cả việc chuyển lời chia tay giúp người khác Jipsa cũng dám làm, thì thử hỏi có việc gì anh không làm. Bảo sao sau khi nhận được tiền Jipsa mới đồng ý tới dự tang lễ của cha mình. Jipsa cảm thấy Jong Du nói như vậy là rất quá đáng. Cứ như vậy hai người đứng giữa đường cãi nhau như chó với mèo. Không ngờ cuộc cãi vã của hai người đã được đăng tải lên mạng xã hội. Có người nhận ra Jipsa chính là người sáng lập công ty quản gia 100 won. Giang Cư Mận cứ như vậy truyền tai nhau, một đồn 10 đồn trăm. Cuối cùng từ chuyện hai người cãi nhau chuyển thành Jong Du bị bạo hành. Nhờ vậy mà Jipsa bỗng trở thành kẻ cặn bã chỉ biết đến tiền tài dục vọng. Tin tức bùng nổ một cách nhanh chóng. Giang Cư Mật bắt đầu chỉ trích công ty quản gia 100 won không còn đáng tin cậy. Tin nhắn hủy đơn đổ về dữ dội như một cơn lũ. Ngày hôm đó họ nhận được hàng trăm cuộc gọi hủy đơn. Sau khi tìm hiểu rõ ngọn nguồn, ông chủ đồng thời cũng là chú của Jipsa lớn tiếng mắng anh không được cái tích sự gì, chỉ vì một bát canh rong biển mà giờ đây công ty của họ đang trên bờ vực phá sản. Ông yêu cầu Jipsa phải lập tức tới tìm Jong Du cầu xin cô tha thứ. Chỉ có như vậy thì hình ảnh của công ty quản gia 100 won mới được khôi phục. Thế nhưng Jong Du vẫn còn tức giận. Mặc cho Jipsa có gọi đến cháy máy thì Jong Du cũng không thèm nghe. Sau một hồi suy nghĩ, chú Jipsa cũng tìm được một nơi duy nhất họ có thể làm việc mà không bị hủy đơn. Jipsa nhanh tay nhanh chân cướp chìa khóa xe đi tới nơi đó thay chú. Bên này ông Bách, cha của Jong Du, vừa mới được nhận làm bảo vệ bán thời gian cho một tòa nhà. Ông chủ nhờ ông đỗ xe vào đúng nơi quy định giúp mình. Thế nhưng kỹ năng đỗ xe của ông Bách phải nói là trên cả thảm hại. Ông đánh xe đi đánh xe lại mấy lần vẫn không thể đỗ xe đúng chỗ. Đúng như dự đoán, tai nạn đã xảy ra. Chiếc xe bị xước một mảng lớn ở phía sau. Để xin lỗi, ông Bách đã mang một hộp nước ép tới tận cửa nhà mong chủ xe tha thứ. Ông cũng sẵn sàng chịu mọi chi phí đền bù cho chủ xe. Cũng may mà chủ xe cũng không làm khó làm dễ ông Bách. Bà chỉ mắng mỏ ông Bách vài câu rồi nhờ ông vứt rác giúp mình. Đúng lúc này ông Bách vô tình gặp Jipsa. Trước đây hai người đã từng có cơ hội gặp gỡ tâm sự trong một lần tới nghĩa trang thăm người thân. Khi hai người đứng chờ thang máy để xuống dưới, ông Bách bỗng nhận được điện thoại từ con gái. Lúc này Jipsa mới phát hiện con gái của ông Bách chính là Jong Du. Qua lời nói của ông Bách, Jipsa mới biết hôm nay chính là sinh nhật của Jong Du. Hộp canh rong biển anh làm đổ là hộp canh do ông Bách vất vả làm ra. Jipsa bỗng cảm thấy vô cùng ăn năn hối hận. Đêm đó sau khi hoàn thành đơn hàng chuyển phát nhanh, Jipsa bỗng nghĩ ra một ý tưởng vô cùng độc đáo. Cùng lúc đó Jong Du cũng đang lang thang trên đường vì không muốn về nhà. Jong Du nói dối bố rằng cô đang đi ăn cùng bạn bè, nhưng thật ra cô đang cô đơn trong một nhà hàng. Vào ngày này Jong Du cũng không muốn gặp mặt bạn bè, cô chỉ muốn được ở một mình trong không gian tĩnh lặng. Jong Du chợt nhìn thấy một chú gấu bị đám trẻ vây quanh trêu đùa, thậm chí lũ trẻ nghịch ngợm còn thẳng tay kéo đứt đuôi chú gấu. Sau khi bị đám trẻ bắt nạt chán chê, chú gấu quỳ xuống đất tìm chiếc đuôi của mình rồi gắn vào. Đúng lúc này chú gấu cũng nhìn thấy Jong Du, không ngờ bên trong chú gấu lớn lại là Jipsa. Jipsa chợt nhớ ông Bách từng nói hôm nay là sinh nhật Jong Du. Thế là Jipsa chạy tới cửa sổ nơi Jong Du đang ngồi nhiệt tình nhảy múa. Thế nhưng quá nhiều người kéo tới xem khiến Jong Du cảm thấy xấu hổ nhẹ. Cuối cùng cô chọn cách rời đi. Jipsa vội vàng đuổi theo Jong Du rồi đưa cho cô một phiếu giảm giá của một cửa hàng bán kẹo. Sau đó anh vội vàng chạy đi.
Ông chú đã sớm phát hiện Jipsa không làm đúng nhiệm vụ mình được giao mà lại đi nhảy múa trước mặt mấy cô gái trẻ. Jipsa giải thích anh làm như vậy cũng chỉ vì muốn gây sự chú ý của người qua đường. Tối đó về đến nhà, Jongju nằm trên giường ngắm nhìn tờ phiếu giảm giá trên tay. Hóa ra Jongju đã nhìn thấy vết sẹo trên tay chú gấu, đoán rằng chú gấu chính là Jipsa. Cô cũng dần tha thứ cho anh. Đêm đó Jongju cùng ông Baek quây quần bên chiếc bàn nhỏ, ngồi trước chiếc bánh kem. Jongju cầu nguyện bố có thể sớm ngày tìm được bạn đời. Sau khi trở về nhà, Jipsa cũng đã nhận được tin nhắn tha thứ của Jongju. Ngày hôm sau, danh tiếng của công ty quản gia 100 won đã được khôi phục. Họ cũng bắt đầu nhận được đơn đặt hàng chạy việc vặt. Ngày hôm đó, một người phụ nữ đã thuê Jipsa tới nhà dọn dẹp đồ đạc của người chồng đã mất. Nhưng khi Jipsa mở cửa tủ ra, anh sợ hãi tới mức ngồi bệt xuống đất. Không hiểu vì sao Jongju lại ngồi chình ình một đống trong tủ quần áo của gia chủ. Jongju vội vàng ra tín hiệu im lặng cho Jipsa rồi nhanh chóng đóng cửa tủ lại. Hóa ra Jongju đang giúp vị khách thứ 14 của mình thực hiện tâm nguyện cuối cùng. Người đàn ông đó đã nhờ Jongju tới nhà mình tìm một khoản tiền lớn rồi đưa cho vợ mình. Thậm chí ông ấy còn đưa cho Jongju mật mã cửa nhà mình để tiện cho việc tìm kiếm. Dựa theo lời căn dặn của ông chú, Jongju lén lút lẻn vào nhà ông. Jongju vốn định bắt đầu tìm kiếm từ tủ quần áo. Ai ngờ đúng lúc này cô bỗng nghe thấy âm thanh phát ra từ phía cửa nhà. Cùng lúc đó Jipsa cũng nhìn thấy bức ảnh gia đình treo ở phòng khách. Jipsa chợt nhận ra người đàn ông trong bức ảnh chính là người đàn ông say xỉn anh đã trở về nhà vài ngày trước. Vợ của người đàn ông đó vô cùng tự trách bản thân. Bà cứ ngồi đó lẩm bẩm với chính mình. Bà trách bản thân đã không kiếm được tiền lại còn hay trách mắng chồng. Lúc này bà mới nhận ra bản thân quả là một người vợ tồi. Cô em gái thấy vậy vội vàng chạy tới an ủi chị. Mặc dù bà không kiếm ra tiền nhưng bà đã chăm sóc gia đình rất chu toàn. Hơn nữa chồng bà tới khi chết cũng đâu để lại cho vợ con xu nào. Jipsa chợt nhớ người đàn ông từng khoe ông đang nắm trong tay một số tiền rất lớn. Khi đó ông đã nói nhất định ông sẽ đưa 10 triệu won này cho vợ. Thế nhưng khi ông nói với vợ chuyện này, bà lại cho rằng ông đang say mà nói nhảm. Sau đó cô em gái đưa Jipsa tới phòng của người đàn ông để thu dọn đồ đạc. Nhờ vậy mới có cảnh tượng hết hồn chim én ở phía trên. Cô em gái nghe thấy tiếng hét thất thanh của Jipsa còn tưởng sàn nhà chưa được lau sạch nước khiến anh bị ngã. Cô vội vàng chạy đi tìm khăn lau để lau sàn. Nhân cơ hội này Jipsa liền hỏi Jongju đang làm cái quái gì ở đây. Jongju sợ hãi không dám lên tiếng, vội vàng lôi điện thoại ra gõ chữ. Jongju khẳng định bản thân không phải kẻ xấu cũng không có ý đồ đen tối gì. Không hiểu vì sao nhìn dáng đứng của Jipsa tôi lại nghĩ đến một chú đà điểu. Mắt thấy chủ nhà sắp quay lại phòng mà Jipsa vẫn đứng hỏi những câu hỏi vô nghĩa. Jongju tàn nhẫn thẳng chân đạp Jipsa ngã lăn quay ra đất. Có chuyện gì vậy? Trời ơi, bạn lại ngã nữa sao? Đúng lúc này cô em gái kêu Jipsa mở cửa tủ thu dọn đồ đạc. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông, chân Jipsa bất lực cào mạnh lên cánh cửa. Jongju cũng nói rõ cho Jipsa nghe mục đích thật sự của mình. Lúc này cô em gái muốn đưa chị gái ra ngoài hít thở không khí thư giãn đầu óc. Trước khi đi cô còn tận tình hỏi xem Jipsa có thể dọn dẹp nhà cửa một mình không. Ai mà có thể từ chối một cô gái với hành động đáng yêu như thế này cứ. Thế là Jipsa nghiến răng nghiến lợi quyết định lấp liếm sự thật rằng Jongju cũng đang ở đây. Sau khi em gái cùng vợ của người đàn ông đã khuất rời đi, Jongju bắt đầu lục tung cả căn phòng lên. Jongju cho biết bên trong một chiếc hộp đựng áo sơ mi màu trắng có một tấm séc trị giá 10 triệu won. Lần này Jongju tới đây là để tìm tấm séc, sau đó đưa cho vợ của người đàn ông đã khuất. Jipsa không hiểu vì sao Jongju lại biết số tiền này. Jongju không muốn cho ai biết bản thân có khả năng giao tiếp với người đã khuất. Cô không giải thích nhiều, chỉ nhấn mạnh việc họ cần nhanh chóng tìm được chiếc hộp áo sơ mi màu trắng. Thấy Jongju cứ tỏ ra thần thần bí bí, Jipsa còn cho rằng cô muốn ăn cắp số tiền siêu to khổng lồ kia. Đúng lúc này Jipsa bỗng nhận được điện thoại của chú mình. Hôm nay ngoài đơn hàng dọn dẹp đồ đạc cho người đã khuất, tất cả những đơn hàng khác của công ty họ đã bị hủy. Nói cách khác, nếu đơn hàng này không được hoàn thành xuất sắc thì công ty quản gia 100 won chắc chắn sẽ phá sản. Thế nhưng khi Jipsa quay đầu lại thì Jongju đã biến ngôi nhà thành một mớ hỗn độn. Jipsa thật sự không thể chịu nổi cái phong cách làm việc bừa bãi như vậy. Jipsa hết lòng hết dạ khuyên ngăn để Jongju chấm dứt chuỗi hành động điên rồ cô đang làm. Thế nhưng Jongju căn bản không để vào tai những lời Jipsa nói. Cô gồng cơ đít thít cơ mông lục lọi mọi ngóc ngách trong căn nhà cứ như không có những lời khuyên của Jipsa. Bên này cha xứ đã tìm tới chỗ của ông Baek. Không ngờ cha xứ lại chính là cậu của Jongju. Cùng lúc đó Jipsa đã vô tình tìm thấy chiếc hộp đựng áo sơ mi màu trắng. Thế nhưng bên trong chiếc hộp lại chẳng có gì cả. Lúc này Jipsa bắt đầu nghi ngờ Jongju đang ba hoa bốc phét. Anh nắm chặt cổ tay cô muốn tống cô ra khỏi cửa. Tới tận lúc này Jongju vẫn không chịu từ bỏ. Jongju hứa sau khi lục lọi nốt tủ giày cô sẽ rời đi ngay lập tức. Hết cách Jipsa đành phải gọi điện thoại cho chủ nhà nhờ bà quay về nhà một chuyến. Trùng hợp thay cô em gái cũng quên mang chìa khóa xe. Không bao lâu sau cô em gái đã đi gần tới cửa. Trong nhà Jipsa và Jongju cũng đã nghe thấy tiếng bước chân dồn dập của cô em gái. Jongju muốn chạy trốn nhưng Jipsa đã chặn đường lui của cô. Khoảnh khắc cánh cửa được mở ra, thứ rơi vỡ không chỉ là một chậu hoa mà còn là danh tiếng của công ty quản gia 100 won. Tương lai của công ty quản gia 100 won cũng theo đó mà vỡ tan. Nhìn ngôi nhà bừa bộn tới mức không thể bừa bộn hơn, cô em gái choáng váng không nói nên lời. Cô vừa dọn dẹp vừa oán trách bản thân. Đáng lẽ ra cô không nên tin tưởng tấm danh thiếp còn sót lại trong túi áo khoác của anh rể. Đáng lẽ ra họ nên tìm một công ty dọn dẹp nhà cửa chất lượng hơn. Jipsa nghe mà cảm thấy vô cùng hổ thẹn. Trong lúc dọn dẹp mảnh vỡ, Jipsa bất cẩn để mảnh vỡ cứa đứt tay.
Cô em gái định đứng dậy lấy băng cá nhân giúp Jipsa băng bó vết thương. Cô không hề hay biết rằng khung cảnh bừa bộn hơn còn chờ cô ở phía trước. Còn chưa có thời gian để tức giận, cô em gái đã nghe thấy tiếng động lạ. Mờ thanh được phát ra từ phía Jongju đang lục lọi đồ đạc. Cô em gái lo sợ Jipsa sẽ phá tan tành căn nhà, vì vậy cô quyết định tự mình đi kiểm tra xung quanh căn nhà một vòng. Đúng lúc này cô bỗng nhận được một cuộc gọi từ chị gái mình. Chị gái cho biết bản thân không còn muốn ra ngoài giải sầu nữa. Cuộc gọi này đã cứu Jongju một bàn thua trông thấy. Suýt chút nữa thì cô đã bị em gái của chủ nhà phát hiện rồi. Khi Jipsa chuẩn bị bóc mẽ Jongju thì cô bất ngờ tìm thấy tấm séc 10 triệu won của người đàn ông đã khuất. Jongju chỉ mong Jipsa có thể giúp cô giữ kín những gì đã xảy ra ngày hôm nay. Sau đó Jongju đưa Jipsa tấm séc nhờ anh giao lại cho vợ của người đàn ông đã khuất. Cầm trên tay tấm séc, vợ của người đàn ông đã khuất bỗng cảm thấy vô cùng chạnh lòng. Hóa ra trong lúc dọn dẹp, cô em gái đã vô tình ném tấm séc vào sọt rác. Sau khi biết được chân tướng sự việc, cô vội vàng xin lỗi cũng như cảm ơn Jipsa. Tuy nhiên Jipsa vẫn còn có lời muốn nói với vợ của người đàn ông quá cố. Đó là tất cả những gì Jongju đã nói với anh. Trước khi lên thiên đàng, người đàn ông vẫn cảm thấy bản thân mắc nợ vợ mình quá nhiều. Ông cảm thấy vô cùng có lỗi khi không thể đền đáp vợ mình sớm hơn. Vợ của người đàn ông quá cố vừa nghe xong đã biết đó là những lời nhắn nhủ cuối cùng của chồng mình. Các cụ vẫn thường nói vợ chồng nghèo hèn thì suốt đời phải chịu khổ. Khi ông chồng còn sống, bà vợ suốt ngày phàn nàn chồng kiếm được quá ít tiền. Bà luôn ao ước sẽ có một ngày bản thân nắm trong tay 10 triệu won. Ông chồng chỉ là tài xế lái xe taxi, nghe xong liền cười như đời ươi ăn phải bà. Ông cũng không quên hỏi vợ sẽ chi tiêu như thế nào sau khi có được số tiền siêu to khổng lồ đó. Bà vợ muốn mua một chiếc đàn piano cho con gái. Bà còn muốn vứt hết đống quần áo cũ như rẻ chùi chân của chồng, sau đó thay thế bằng toàn bộ quần áo mới. Bà cũng sẽ mua dăm 3 cân dâu tây thượng hạng ăn cho đã đời. Ước mơ giản dị của người vợ khiến hai vợ chồng bật cười khanh khách. Nếu như thật sự có số tiền lớn như vậy, bà vợ vẫn muốn trả hết nợ nần trước. Ông chồng bỗng nắm chặt bàn tay vợ mình. Trước đây ông vay số tiền này chỉ vì muốn tìm được động lực kiếm tiền mà thôi. Ông nhất định sẽ nhanh chóng hoàn trả khoản vay này. Tình yêu đẹp nhất chính là như vậy. Trong tình yêu nhất định sẽ có một người thích bày trò, còn một người luôn cười nắc nẻ với những trò con bò đó. Khi đó bà vợ chỉ nghĩ chồng mình đang nói đùa cho vui, ai ngờ hiện tại mong ước của bà đã thành hiện thực. Đáng tiếc là người cùng cô đi qua mọi gian khó, người đã thề hẹn sẽ cùng cô chung sống tới khi đầu bạc răng long nay đã không còn nữa. Cầm trên tay tấm séc trị giá 10 triệu won, cô bật khóc nức nở. Người đàn ông nhìn có vẻ thô kệch này lại là người luôn đem đến những điều nhỏ nhặt nhưng vô cùng lãng mạn. Khi người đàn ông bước từng bước lên thiên đàng cũng là lúc con số trên chiếc chuông gió chuyển thành số 13. Cuối cùng ông cũng đã hoàn thành lời hứa với vợ. Ông mang theo tình yêu vô bờ bến với vợ mình mà đi tới một nơi xa mãi xa. Ông ra đi mà không có chút luyến tiếc nào cả. Jipsa cũng cảm động đến rơi nước mắt trước tình yêu của hai người. Khi Jipsa xuống dưới lầu, anh vẫn thấy Jongju đang đứng ngẩn tò te ở đó. Jipsa thắc mắc không hiểu vì sao Jongju lại biết đến sự tồn tại của tấm séc kia. Hơn nữa hai người đã gặp nhau vô số lần nhưng lần nào cũng phải xảy ra biến cố nào đó. Jongju cho biết bố cô từng dạy cô rằng đàn ông chưa 40 tuổi thì vẫn còn là một đứa trẻ không hiểu sự đời. Vì vậy trên đời này có rất nhiều thứ Jipsa không thể hiểu được. Jipsa rất muốn Jongju giải thích rõ ràng mọi chuyện nhưng cô đã từ chối thẳng. Jongju hứa sẽ nói cho Jipsa mọi chuyện nếu hai người còn duyên gặp lại. Nhưng khi Jipsa quay người bỏ đi, Jongju đã gọi anh lại rồi đưa anh một miếng băng cá nhân. Đêm đó Jipsa nằm ngắm nhìn miếng băng cá nhân mà vẫn đắn đo suy nghĩ về những biểu hiện kỳ lạ của Jongju. Thế nhưng chú của Jipsa lại thấy cháu mình mới là người kỳ lạ khi cứ mãi suy nghĩ về một người con gái như vậy. Bên này cha xứ đang ngồi tâm sự với Jongju. Cha xứ đã vô tình nói chuyện dạo gần đây hai người thường xuyên gặp nhau cho ông Beck biết. Thật ra ông Beck đã sớm cảm thấy có gì đó sai sai khi mở tủ quần áo của con gái. Jongju lo sợ nếu chuyện cô làm việc tại nhà tang lễ bị lộ thì cô sẽ không sống yên thân với ông Beck. Cha xứ nghe xong cũng toát mồ hôi hột theo cô cháu gái. Có thể thấy Jongju và cậu của mình giống nhau từ tính cách cho tới hành động. Cùng lúc đó cô em gái đã tung tin Jipsa nhặt được số tiền lớn nhưng không nảy sinh lòng tham lên mạng xã hội. Tin tức này lập tức trở thành chủ đề bàn tán của các bà mẹ bỉm sữa. Tất cả những tin đồn không hay trước đây của Jipsa đều đã được chuyển thành lời hay ý đẹp. Mọi người đều cho rằng Jipsa vừa có vẻ bề ngoài vừa có tâm hồn lương thiện, đúng là tâm sinh tướng. Nhìn Jipsa đẹp trai người người như vậy đã biết là người tốt rồi. Số lượng đơn đặt hàng của công ty quản gia 100 won cũng theo đó mà tăng một cách chóng mặt. Người của công ty quản gia 100 won cũng tất bận tiếp đón điện thoại của khách hàng suốt cả ngày. Sau một ngày bận rộn, chú cháu Jipsa liền chạy tới gánh đồ ăn vặt bên đường để ăn mừng. Không ngờ đúng lúc này chú Jipsa bỗng nhận được điện thoại của mẹ. Người ở đầu dây bên kia lo sợ anh sẽ khiến Jipsa vướng vào rắc rối. Bà đã trách mắng chú Jipsa rất nhiều. Lúc này Jipsa chợt nhìn thấy miếng băng cá nhân trên tay mình. Bằng một cách thần kỳ nào đó, Jipsa đã nhấc máy lên gọi điện cho Jongju. Jipsa muốn mời Jongju một bữa thịt nướng thay cho lời cảm ơn vì cô đã giúp anh tìm thấy tấm séc 10 triệu won. Tới quán ăn, Jipsa lấy chứng minh thư của mình ra để Jongju nhìn kỹ mà ghi nhớ lấy tên anh. Jongju vẫn thắc mắc vì sao Jipsa có nhiều biểu hiện giống con của chú tài xế như vậy. Jipsa cũng cho biết anh đã tìm thấy con trai thật sự của chú tài xế. Hơn nữa con trai của chú tài xế cũng đã lấy lại được số tiền bảo hiểm khổng lồ vốn thuộc về mình. Nhìn thấy miếng băng cá nhân trên tay Jipsa đã cũ, Jongju muốn đưa anh một cái mới nhưng trong túi lại chẳng còn cái nào. Hai người vừa ăn vừa tâm sự vui vẻ. Jongju đã làm việc tại nhà tang lễ được 3 tháng ròng. Cô dự định sẽ nghỉ việc vào mùa thu rồi tham gia kỳ thi công chức đúng như kế hoạch.
Ông Beck vẫn luôn nghĩ Jongju đang tất bật ôn thi cho kỳ thi công chức. Mặc dù hai người không thân thiết gì cho cam nhưng họ lại biết rất nhiều bí mật của nhau. Cuối cùng hai người chốt kèo sẽ giữ kín như bưng chuyện Jongju đang làm việc tại nhà tang lễ. Sau bữa ăn này, Jipsa dường như đã có cái nhìn khác về Jongju. Sau đó Jipsa lấy lý do phải nghe điện thoại để ra ngoài một chút. Sau khi hai người ăn uống no say, Jipsa tặng Jongju một hộp băng keo cá nhân. Jipsa đã đặc biệt mua tặng Jongju khi anh ra ngoài nghe điện thoại. Thế nhưng khi Jongju hỏi, Jipsa lại nói rằng anh nhặt được ở bên đường. Ăn nói xà lơ như vậy thì chừng nào Jipsa của chúng ta mới tán được con gái nhà người ta đây? Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju bất ngờ phát hiện toàn bộ lễ phục đen của cô đều đã không cánh mà bay. Hóa ra ông Beck đã thay con gái ném chúng vào sọt rác. Ông làm như vậy cũng chỉ vì lo sợ Jongju sẽ tiếp tục làm việc tại nhà tang lễ. Trong giờ làm việc, đội trưởng mới liếc qua một cái đã biết Jongju vừa mua quần áo mới. Cũng không quá khó để nhận ra bởi lẽ Jongju còn chưa kịp cắt mác. Jongju ngại ngùng nói cô đặc biệt mua quần áo mới vì hôm nay nhà tang lễ có nhân viên mới. Bên này ông Beck vô tình nhìn thấy Jipsa tại nơi làm việc. Ông Beck đã tặng Jipsa một hộp dưa hấu thay lời cảm ơn vì chiếc bánh sinh nhật. Ông cũng tâm sự bình thường Jongju không thích ăn bánh kem nhưng vào ngày sinh nhật cô lại ăn chúng một cách vui vẻ. Cùng lúc đó, đội trưởng đội bảo an của tòa nhà cũng thông báo cho ông Beck biết tin từ tuần tới ông sẽ phải tăng ca vào buổi đêm. Thế nhưng ông Beck vẫn chưa nói chuyện này cho Jongju biết. Đêm đó Jongju vừa về đến nhà đã thấy bố ngồi trên sofa lặng lẽ lau nước mắt. Ông Beck nhìn bộ đồ màu đen trên người Jongju liền cảm thấy có gì đó sai sai. Sau đó Jongju đã tới nhà của bạn mình tâm sự những gì cô đã phải trải qua. Jongju cũng nói ra hết bí quyết sinh tồn của bản thân khi làm việc tại nhà tang lễ. Thế nhưng Jongju không biết nên nói chuyện này với ông Beck như thế nào. Cuối cùng ba người vẫn không thể tìm ra được giải pháp hoàn hảo. Khi Jongju đứng dậy ra về, bà nội mắc chứng Alzheimer của bạn cô luôn miệng nhắc nhở Jongju phải mang theo ô. Thế nhưng Jongju đã từ chối lòng tốt của bà nội rồi quay người bỏ đi. Trên đường về nhà, Jongju nhìn thấy hai cậu học sinh cuối cấp đang bắt nạt bạn học. Thấy việc bất bình, Jongju liền ra tay thay trời hành đạo. Vốn tưởng rằng hai đứa trẻ kia sẽ sợ hãi nhưng không. Jongju cũng không ngờ bọn chúng lại cao lớn như vậy. Thấy hai đứa trẻ bước về phía mình, Jongju sợ hãi lùi lại vài bước. Khi một trong hai cậu nhóc định động tay động chân với Jongju, anh công an đẹp trai đã kịp thời xuất hiện ngăn chúng lại. Thế nhưng hai thằng nhóc xấu xa này còn đi trước một bước. Chúng tố cáo Jongju đã đánh vào đầu chúng trước. Jongju nghe xong liền co giò bỏ chạy như bản thân vừa làm chuyện xấu. Hai thằng nhóc xấu xa kia cũng nhân cơ hội này mà tẩu thoát. Không ngờ hành động vô tri của Jongju lại va phải sự chú ý của anh cảnh sát, bởi lẽ gu của anh chính là những cô gái vô tri. Trong quá trình bỏ chạy thoát thân, Jongju đã nhìn thấy tờ rơi quảng cáo cho thuê nhà. Về tới nhà, Jongju liền cầu xin bố cho ra ở riêng vì lý do học tập. Thật ra trong lòng ông Beck cũng đã từng suy nghĩ tới chuyện này. Thời gian sắp tới ông Beck sẽ phải tăng ca trực đêm. Bây giờ Jongju đòi ra ở riêng, ông cũng không cần phải kiếm lý do để giải thích với con gái nữa. Ngoài mặt thì ông Beck tỏ ra không muốn nhưng trong lòng thì lại mừng rỡ hơn bao giờ hết. Thế nhưng điều khiến chúng ta ngỡ ngàng là nơi Jongju thuê nhà lại là tầng trên của công ty quản gia 100 won. Hơn nữa anh cảnh sát đẹp trai đêm hôm trước cũng tới đây thuê nhà. Nhưng khi Jongju chuyển tới, Jipsa lại có việc cần phải ra ngoài. Chính vì vậy Jipsa không hề hay biết Jongju chính là người thuê nhà mới. Ngày hôm sau có một người phụ nữ bụng bầu vượt mặt muốn ăn táo vì ốm nghén. Đồ ăn dự trữ trong nhà cũng đã hết sạch sành xanh. Thấy vậy anh chồng liền lấy ví ra ngoài mua thêm đồ ăn cho vợ. Thế nhưng anh chồng vừa đi chưa được bao lâu, bà bầu đã nghe thấy tiếng mở cửa. Bà bầu cứ nghĩ rằng chồng mình quên mang theo đồ gì đó nên quay lại lấy mà không hề hay biết nguy hiểm đang rình rập con cá mập. Sau đó khắp nơi lan truyền tin tức vụ án kẻ trộm đột nhập vào nhà giết người cướp của. Người phụ nữ bụng mang dạ chửa kia lại chính là vị khách thứ 13 của Jongju. Đội trưởng đội quản lý nhà tang lễ bỗng từ đâu xuất hiện nói cho Jongju biết chuyện thai phụ và chồng quen biết nhau từ trại trẻ mồ côi. Chính vì vậy hai người không hề có người thân hay bạn bè gì cả. Thấy hoàn cảnh của người đã khuất vô cùng đáng thương, Jongju đích thân tới cửa hàng bà bầu và trẻ em chọn một vài bộ trang phục xinh xắn nhất cho em bé. Giống như bao vị khách khác, thai phụ cũng hỏi Jongju những câu hỏi quen thuộc. Sau khi biết tin bản thân đã không còn sống, thai phụ không quan tâm bản thân mình sẽ ra sao. Điều duy nhất cô quan tâm là chỉ còn 2 ngày nữa là đứa trẻ trong bụng cô sẽ chào đời. Jongju nghe xong cũng chỉ biết khóc lóc nói lời xin lỗi. Thai phụ nắm chặt tay Jongju cầu xin cô hãy giúp cô hoàn thành di nguyện cuối cùng. Thai phụ muốn được sinh con, muốn đứa trẻ được chào đời. Trước đây bác sĩ đã từng nói với cô rằng con cô nhất định sẽ khỏe mạnh. Em bé đã nặng khoảng 3 cân và chu vi vòng đầu khoảng 10 cm. Tuy nhiên trước những nguyện vọng có phần phi lý của thai phụ, Jongju thật sự không thể giúp đỡ. Thấy Jongju như vậy, thai phụ lập tức cảm thấy sụp đổ mà bật cười thành tiếng. Sau đó thai phụ ngồi sụp xuống đất bật khóc nức nở. Chồng cô cũng chìm trong nỗi đau mất vợ mất con cùng một lúc. Anh ngoái nhìn di ảnh của vợ rồi lặng lẽ rời khỏi nhà tang lễ. Bên kia thai phụ vẫn đang khóc lóc cầu xin Jongju gọi điện thoại cho chồng mình, bởi vì thai phụ tin chắc rằng sau khi mất đi vợ con, chồng cô sẽ đi chầu Diêm Vương theo mẹ con cô. Trong lúc đó Jipsa vẫn đang đi làm chân sai vặt. Trên đường đi, Jipsa vô tình nhìn thấy một người phụ nữ bụng mang dạ chửa làm rơi túi táo. Jipsa thấy vậy liền vội vàng chạy tới giúp đỡ. Vụ án giết người cướp của này cũng thu hút sự chú ý của đông đảo các tầng lớp trong xã hội, bởi lẽ khi xảy ra vụ án, chồng của thai phụ đang đi mua táo cho vợ. Chính vì vậy mọi người đã mang rất nhiều táo tới nhà tang lễ để chia buồn với gia đình. Jipsa cũng tình cờ nhận được đơn hàng giao táo tới nhà tang lễ. Sau khi bày tỏ lòng thành kính với người đã khuất, Jipsa đã bị đội trưởng gọi với lại. Hôm nay nhà tang lễ bận tới mức không có thời gian nghỉ ngơi ăn uống, vì vậy đội trưởng muốn nhờ Jipsa mang cháo tới cho Jongju.
Jipsa nghe xong cũng vui vẻ đồng ý. Cùng lúc đó chồng của thai phụ vừa mới qua đời đang cảm thấy vô cùng tự trách bản thân. Nếu anh có thể ở nhà khi xảy ra vụ án thì vợ con anh đã không có cái kết bi thảm như vậy. Nghĩ đến đây anh bỗng bật khóc không thành tiếng. Cho tới khi bình tĩnh lại anh bỗng nhìn vào chiếc đồng hồ trên cổ tay. Đó là món quà vợ anh đã tặng vào ngày kỷ niệm 100 ngày yêu nhau của hai người. Khi đó hai người đã từng hẹn ước sẽ không bao giờ rời xa cho tới khi rời xa nhân thế. Ngồi trong phòng chờ anh chồng khóc cạn nước mắt. Sau đó anh thất tha thất thểu bước tới phía trước lễ đường. Sau khi nhìn ngắm di ảnh của vợ, anh quyết định sẽ giữ đúng lời hẹn ước năm xưa. Anh quyết định sẽ đi chầu Diêm Vương cùng vợ con. Tuy nhiên thai phụ cũng đã đoán được chồng cô nhất định sẽ làm những chuyện dại dột như vậy. Vì vậy thai phụ cầu xin Jongju tìm cách liên lạc với chồng mình. Đúng lúc này Jipsa cũng mang đồ ăn tới cho Jongju. Nghe thấy âm thanh phát ra từ phía phòng thay đồ, Jipsa liền chậm rãi mở cửa phòng. Thấy Jongju đang trang điểm cho người đã khuất, thậm chí Jongju còn nhấc người đã khuất ngồi dậy rồi liên tục gọi tên người đó. Jipsa nhìn mà ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Hai người nhìn nhau đứng hình mất khoảng chừng là 10 giây. Thời gian cùng không gian xung quanh cứ như lắng đọng lại. Jipsa là người phản ứng đầu tiên. Anh vô cùng tức giận trước hành động không tôn trọng người đã khuất của Jongju. Chính vì vậy Jipsa đã giận dữ quay người bỏ đi. Jongju vội vàng đuổi theo nắm chặt lấy đôi bàn tay Jipsa. Cô cũng giải thích cho anh biết cô đang hoàn thành di nguyện cuối cùng của người đã khuất. Thế nhưng Jongju có giải thích đến rát cổ mỏi miệng thì Jipsa cũng không tin những gì cô nói. Thậm chí Jipsa còn cho rằng Jongju có vấn đề thần kinh. Đúng lúc này đội trưởng đội quản lý nhà tang lễ chạy tới. Thấy Jipsa chuẩn bị bỏ đi, Jongju vội vàng nắm chặt tay anh giải thích. Jongju cho biết cô có khả năng đặc biệt. Cô chỉ cần chạm tay vào người đã khuất là có thể giao tiếp với người đó. Jongju còn chưa kịp nói hết chuyện, đội trưởng đã thông báo cho cô biết tin chồng của thai phụ mới qua đời đã mất tích. Chính vì vậy bọn họ cần nhanh chóng tìm người. Nghe xong Jongju vội chạy như điên tới phòng hóa trang. Tuy nhiên lúc này năng lực đặc biệt của Jongju dường như đã biến mất. Cho dù Jongju có cố gắng sờ nắn như thế nào cũng không thể kết nối với linh hồn của thai phụ. Đúng lúc này một người đồng nghiệp dày dặn kinh nghiệm đi tới nói cho Jongju biết một tin quan trọng. Chính vì người nhà của người đã khuất đột nhiên biến mất cho nên bọn họ phải tạm hoãn việc nhập quan. Hiện tại bọn họ cần đưa thi thể của người đã khuất tới nhà xác ngay lập tức. Tới quá nửa đêm, đội trưởng mới nhận được điện thoại từ cấp trên. Từ camera an ninh có thể thấy chồng của thai phụ đã rời khỏi nhà tang lễ. Cuối cùng hai người cũng có thể tan ca. Jongju thay quần áo thường ngày, sau đó lững thững đi về phòng trọ. Báo đài đã đưa tin việc chồng của thai phụ quá cố đã mất tích hơn 10 tiếng đồng hồ. Khi Jongju về tới căn hộ mới thuê thì trời cũng đã sáng. Chú Jipsa thấy Jongju liền nhiệt tình giới thiệu cô với cháu trai mình. Tới tận lúc này hai người mới biết bọn họ cùng sống trong một tòa nhà. Bởi vì chuyện xảy ra tối qua mà Jipsa vẫn còn hiểu nhầm Jongju. Cả hai giả vờ như đây là lần đầu tiên hai người gặp mặt. Jongju nhiệt tình bắt tay chào hỏi Jipsa lấy lệ. Đúng lúc này anh cảnh sát đẹp trai cũng vừa mới đi làm về. Việc He-an đứng nói liến thoáng không ngừng cũng phần nào xoa dịu bầu không khí căng thẳng giữa hai người. Thế nhưng Hyang-bok lại muốn tạo điều kiện cho đứa cháu trai đã độc toàn thân lâu năm của mình tìm bạn gái. Để Jipsa và Jongju có không gian riêng, Hyang-bok đã cố ý kéo He-an rời khỏi đó. Hai người vừa mới rời đi, Jongju cũng quay người đi lên lầu. Jipsa đột nhiên gọi Jongju lại yêu cầu cô rời khỏi đây. Lý do của Jipsa rất đơn giản, anh không thích, thậm chí là rất ghét phải hít chung bầu không khí với Jongju. Không ngờ Jongju lại thản nhiên đồng ý cái yêu cầu ngớ ngẩn của Jipsa. Sau khi bị đuổi ra khỏi nhà, Jongju liền chạy tới nhà thờ tâm sự với ông cậu của mình. Tuy nhiên cậu Jongju lại tìm đủ lý do thoái thác không muốn tiếp chuyện với cháu gái. Jongju sớm đã thuộc nằm lòng mấy cái lý do của cậu. Điều Jongju quan tâm nhất hiện giờ là chồng thai phụ đã bỏ đi đâu. Hơn nữa cô muốn biết câu nói chồng tôi nhất định sẽ đi cùng mẹ con tôi của thai phụ có ý nghĩa gì. Jongju cũng muốn biết vì sao thai phụ lại nhắc tới bàn chân của em bé. Rốt cuộc mọi chuyện có ý nghĩa như thế nào. Chính vì vậy Jongju đã đích thân tới bệnh viện nơi thai phụ đăng ký sinh nở. Không ngờ đây cũng chính là nơi Sojako, bạn thân nhất của Jongju, đang làm việc. Lần này Jongju tới đây vì muốn nhờ Soja giúp mình tìm hiểu hồ sơ bệnh án của thai phụ. Thậm chí Jongju còn lấy hình anh đẹp trai ra để mua chuộc Soja. Ai mà có dè cái trò con bò này lại có hiệu quả thật sự. Cuối cùng Jongju đã thành công lấy được hồ sơ bệnh án của thai phụ từ phía Soja. Sau khi có được những gì bản thân mong muốn, Jongju lập tức co giò bỏ chạy. Đây cũng chính là lời cảnh tỉnh tới tất cả các bạn nữ. Ngoại trừ bố mẹ ra thì không được tin bất kỳ bố con thằng nào hết, kể cả con bạn thân. Jongju lần mò theo định vị trên Google Maps tìm tới nhà của thai phụ quá cố. Đây cũng chính là nơi đã xảy ra thảm án thương tâm của hai mẹ con thai phụ. Nơi này đã bị cảnh sát phong tỏa từ lâu. Đúng lúc này cảnh sát tuần tra quanh đó cũng đã phát hiện hành tung bí ẩn của Jongju. Cũng may mà He-an đi ngang qua đã giải vây giúp Jongju. Bởi vì đây là nơi xảy ra vụ án chấn động cả nước nên cảnh sát cần tăng cường tuần tra xung quanh khu vực này. Đó cũng chính là lý do vì sao Jongju lại gặp He-an tại đây. Suy cho cùng He-an cũng là cảnh sát. Chỉ cần nhìn thoáng qua He-an cũng có thể đoán được Jongju cố ý tới tận nơi này vì lo lắng cho khách hàng của mình. Thế nhưng với tình hình hiện tại thì hành động của Jongju là hết sức nguy hiểm. He-an hết lòng khuyên nhủ Jongju hãy tin tưởng cảnh sát, ngoan ngoãn ở nhà chờ đợi tin tức. Dù sao đi chăng nữa thì nơi này cũng là nơi xảy ra án mạng. He-an cũng nói chỉ cần Jongju đủ chân thành thì mọi điều ước của cô rồi cũng sẽ trở thành hiện thực. Người chồng bỗng nhiên biến mất của thai phụ kia nhất định sẽ quay trở lại. Tối đó Jongju đang ngồi trong quán ăn bên đường bỗng đọc được tin tức về chồng của thai phụ. Bên tai cô cứ văng vẳng những lời nói thai phụ đã từng nói với cô. Thai phụ khẳng định chồng cô sẽ đi theo vợ con về nơi chín suối. Jongju cũng vẫn nhớ cảnh tượng Jipsa đột nhiên mở cửa bước vào.
Nghĩ đến đây Jongju lại thở dài thườn thượt. Đúng lúc này Jipsa cũng tới quán ăn ven đường mua đồ ăn đêm. Nhìn thấy Jongju, Jipsa lập tức quay người bỏ đi. Không biết do Jongju đã uống quá nhiều rượu hay bởi vì cô quá lo lắng cho sự an nguy của người mất tích. Thấy Jipsa bỏ đi, Jongju lập tức đuổi theo phía sau để hai người ba mặt một lời. Jongju cũng không quan tâm Jipsa có nghĩ cô có vấn đề về thần kinh hay không. Thế nhưng nhờ ơn nhờ phước của Jipsa mà cấp trên của Jongju đã bị đình chỉ công việc. Hiện tại Jongju cái gì cũng không quan tâm. Điều duy nhất cô quan tâm là người chồng bỗng dưng biến mất của thai phụ. Bởi chỉ khi tìm thấy anh chồng cấp trên của cô mới có thể phục chức. Jongju cũng tuyên bố thẳng rằng bản thân cô có khả năng nói chuyện với người đã khuất. Nếu ngày đó Jipsa không đột nhiên xông vào thì Jongju đã có thể lắng nghe hết những gì thai phụ nói. Nếu không có sự cố đó có lẽ chuyện tìm kiếm người chồng mất tích của thai phụ đã dễ dàng hơn rất nhiều. Jipsa nghe xong liền ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Chuyện này thì có liên quan gì tới anh? Jipsa không hiểu vì sao Jongju đột nhiên đổ hết mọi tội lỗi lên đầu anh. Thế nhưng Jongju vẫn cho rằng chuyện thai phụ quá cố kia không thể nói hết tâm nguyện của mình đều do Jipsa. Suy cho cùng trăm sai vạn sai vẫn là Jipsa sai. Bản thân Jongju mới là người vô tội. Jongju khẳng định bản thân không phải kẻ quái dị bỗng dưng xuất hiện ngáng đường Jipsa. Ngược lại chính Jipsa mới là người phá hỏng mọi chuyện. Cuộc trò chuyện giữa hai người cứ như vậy mà kết thúc trong sự ấm ức của cả hai. Đêm đó Jongju chuyển tới câu lạc bộ bóng bàn của cô bạn thân. Trong câu lạc bộ không có giường ngủ, Jongju liền nằm vừa trên ghế sofa. Thế nhưng Jong Hoa lại khuyên Jongju quay về phòng trọ bởi câu lạc bộ của cô sẽ sớm cải tạo. Tới lúc đó Jongju sẽ phải sinh sống ở đâu? Không bao lâu sau, ông Beck đã gọi điện thoại hỏi thăm bình rượu mơ. Ông Beck lo lắng cho sự an toàn của Jongju nên mới gọi điện hỏi xem cô ra vào có đóng cửa nẻo cẩn thận hay không. Mặc dù cả cha và con gái đều nhớ đối phương ra diết, mặc dù cả hai đều gặp phải muôn vàn khó khăn vất vả trong cuộc sống nhưng họ đều giữ kín trong lòng, chỉ có thể nói với đối phương những điều tốt đẹp nhất. Jipsa đang đứng trên sân thượng xem những tin tức nổi bật trong ngày. Jipsa bỗng nhớ lại những lời Jongju từng nói với anh. Lẽ nào bản thân anh thật sự đã sai quá sai rồi sao? Ngày hôm sau Jongju cùng hai cô bạn thân ra ngoài hẹn hò một buổi. Đang đi trên đường, Jongju bỗng nhìn thấy tin tức cảnh sát đã vớt được thi thể của một nam thanh niên khoảng chừng 20 tuổi. Tuy nhiên ngay sau đó phía cảnh sát đã đính chính nam thanh niên kia không phải chồng của thai phụ mới qua đời. Jipsa nghe được tin tức này cũng bắt đầu cảm thấy bồn chồn nhẹ. Thêm với những gì Jongju đã nói vào tối ngày hôm qua, Jipsa cũng cảm thấy lo lắng cho sự an nguy của anh chồng mất tích kia. Sau đó Jipsa đã chủ động liên hệ với Hae-an để dò hỏi tin tức. Hae-an nói thẳng rằng thời gian vàng để tìm kiếm người cũng đã sắp trôi qua, cơ hội đang ngày càng thấp dần. Cùng lúc đó cấp trên cũng bắt đầu gây áp lực cho đội trưởng đội quản lý nhà tang lễ. Nếu phía cảnh sát không tìm thấy chồng của thai phụ thì tang lễ vẫn phải diễn ra bình thường. Chỉ có điều trong tang lễ của thai phụ sẽ không có người thân hay bạn bè gì hết. Thế nhưng Jongju vẫn có niềm tin mãnh liệt rằng cô sẽ tìm thấy chồng của thai phụ. Đáng lẽ hôm nay chính là ngày đứa trẻ chào đời vậy mà. Bên kia Jipsa đang vừa lái xe vừa nghe tin tức trên radio. Trùng hợp thay lúc này radio cũng đang phát một bức thư nói về chuyện tình cảm lạnh của hai vợ chồng thai phụ. Jipsa vừa nghe đã biết là chuyện tình của thai phụ bởi anh đã từng nhìn thấy tên cô tại nhà tang lễ. Hóa ra hai vợ chồng thai phụ đều là những đứa trẻ bị bỏ rơi bên bờ sông Hàn. Đối với cả hai, sông Hàn chính là nơi ám ảnh nhất cuộc đời họ. Đó không chỉ là nơi cả hai bị bỏ rơi mà tại đây họ còn có thể nhìn thấy thứ tình cảm gia đình mà họ không bao giờ có được. Đối với vợ chồng thai phụ, tình cảm bao la của cha mẹ là thứ gì đó quá đỗi xa vời. Nó cũng là thứ cả hai không bao giờ có được. Nhiều năm sau, hai đứa trẻ có hoàn cảnh tương tự nhau lại gặp được nhau. Thai phụ và chồng cũng đã cùng nhau xây dựng tổ ấm mới cho riêng mình. Thai phụ cũng đã mang trong mình đứa con của hai người. Đáng lẽ ra sẽ có một em bé đáng yêu gọi hai người là bố là mẹ. Trong bức thư có nhắc đáng lẽ hôm nay chính là ngày em bé chào đời. Nghe tới đây Jipsa bỗng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Tên của em bé sắp chào đời giống hệt cái tên Jongju từng nói với Jipsa. Lúc này Jipsa mới vỡ lẽ rằng tất cả những gì Jongju nói đều là sự thật. Sau khi nghe đoạn tin này, Jipsa càng tin chắc rằng Jongju thật sự có thể giao tiếp với linh hồn. Jipsa bỗng cảm thấy ân hận vì bản thân đã làm gián đoạn cuộc nói chuyện giữa Jongju và thai phụ. Lúc này radio vẫn đang phát bức thư nói về cuộc tình của vợ chồng thai phụ. Trong thư có nhắc tới cây cầu nơi lần đầu tiên trông vợ hài gặp gỡ. Cây cầu cũng là nơi lưu giữ vô vàn kỷ niệm đẹp của hai vợ chồng. Jipsa chợt nghĩ rất có thể anh chồng kia đang ở trên cây cầu được nhắc đến trong bức thư. Thế nhưng từ khi cha sinh mẹ đẻ tới giờ đây là lần đầu tiên Jipsa nghe thấy cây cầu có cái tên kỳ lạ như vậy. Trong khi Jipsa đang vắt óc suy nghĩ, điện thoại bỗng reo vang từng hồi. Nhìn thấy số điện thoại hiển thị trên màn hình, Jipsa bỗng nhận ra cây cầu được nhắc đến trong bức thư. Hóa ra người gửi bức thư này tới đài phát thanh lại chính là thai phụ quá cố. Ngày xảy ra thảm án, thai phụ đang miệt mài viết nốt bức thư kể về mối tình tuyệt đẹp của hai vợ chồng. Cùng lúc đó một đôi tay đang không ngừng run rẩy nắm chặt lấy lan can của một cây cầu. Tiếp đó người đàn ông bước từng bước đứng trên lan can của cây cầu. Không sai, người đàn ông này chính là người chồng đã mất tích của thai phụ. Nhìn dòng nước chảy xiết dưới cầu, anh quyết tâm hơn bất kỳ ai. Anh muốn nhảy xuống dưới để đi gặp vợ con ngay lập tức. Vào thời khắc ngàn cân treo sợi lông, chân Jipsa kịp thời xuất hiện ôm chặt anh từ phía sau. Thế nhưng ý anh chồng đã quyết, vợ con anh đã mất, anh không muốn sống đơn côi trên cõi đời này. Anh cầu xin Jipsa hãy để anh ra đi như những gì anh muốn. Jipsa cũng nói cho anh biết vợ anh đã để lại cho anh một bức thư. Thế nhưng tâm tình của anh chồng đã sớm suy sụp từ lâu. Giọng anh bỗng lạc hẳn đi khi nhắc tới vợ mình. Mặt hồ mênh mông vang vọng tiếng hét đau thương của người chồng bất hạnh. Trong thư, thai phụ đã cảm ơn chồng mình rất nhiều.
Cô hy vọng kiếp sau cô vẫn có thể được làm vợ của anh. Lúc này Jongju vẫn chưa biết chuyện gì đã xảy ra, vẫn đang âm thầm cầu nguyện cho chồng của thai phụ. Jongju vẫn đang chờ đợi kỳ tích xảy ra. Thật ra lần đầu tiên gặp mặt linh hồn của thai phụ đã tâm sự với Jongju chuyện cô đã viết một bức thư gửi tới chồng rồi gửi tới đài phát thanh. Thai phụ hy vọng bức thư của cô được phát để chồng cô có thể nghe được. Cái đêm Jongju ngủ lại câu lạc bộ bóng bàn, cô đã lướt khắp các nền tảng xã hội. Trong lúc lướt điện thoại, Jongju vô tình đọc được tin một vị khách tới quán cà phê đã được gặp MC nổi tiếng trong 3 ngày liên tiếp. Thế là Jongju viện cơ thèm trà sữa kéo hai cô bạn thân tới một tỉnh xa xôi chỉ để uống cà phê. Trên thực tế Jongju đang muốn thử vận may của mình. Jongju muốn thử xem bản thân có gặp được MC nổi tiếng kia hay không. Cuối cùng ông trời cũng đã nghe thấu nỗi lòng của Jongju. Anh MC nổi tiếng kia thật sự đã xuất hiện. Jongju vội vàng chạy tới nói ra nỗi lòng của mình. Cô hy vọng anh MC có thể phát bức thư của thai phụ trên đài phát thanh. Khi anh MC hỏi Jongju rằng ai là người đã viết bức thư đó, cô chỉ đáp rằng đó là một người hết sức đặc biệt. Khi chương trình phát thanh sắp kết thúc, MC chúc bà bầu vượt cạn thành công. Anh cũng chúc cho em bé có thể ra đời bình an nhất có thể. Bên này anh chồng cuối cùng cũng được Jimsa đỡ xuống đất. Anh quỳ trên cầu một hồi lâu, Jimsa nói như thế nào cũng không chịu rời đi. Đây là nơi vợ chồng anh gặp nhau, cũng là nơi lưu giữ nhiều kỷ niệm của cả hai vợ chồng. Sau đó anh chồng mang nước ép tới cho vợ rồi sửa lại mái tóc rối bù xù của cô. Trong lòng anh có rất nhiều điều muốn nói nhưng không thể thốt thành lời. Nếu còn duyên kiếp sau hai người nhất định sẽ gặp lại. Con số trên chuông gió cũng đã chuyển thành số 12. Đêm đó Jimsa đã nhìn thấy đứa trẻ luôn quấy nhiễu Jongju. Nhìn hai người có vẻ đã quen biết nhau từ lâu. Tên của đứa trẻ là Junho. Lần này cậu bé tới đây vì có chuyện muốn hỏi anh trai mình. Junho chậm rãi bước về phía Jimsa hỏi anh lý do anh tiễn cậu bé về nơi chín suối. Đây rốt cuộc là sự thật hay chỉ là Jimsa đang nằm mơ? Vài tháng trước khi Jongju mới tới nhà tang lễ làm việc, vị khách đầu tiên cô gặp chính là Junho. Đến cả đội trưởng dày dặn kinh nghiệm cũng cho rằng trường hợp của Junho là một trong những trường hợp khó giải quyết nhất. Khi Jongju chạm tay vào khuôn mặt của Junho, ngày bỗng hóa thành đêm. Nhà xác lạnh lẽo lúc này cũng biến thành một căn phòng trang điểm xa hoa lộng lẫy. Khi Jongju còn đang ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra, Junho đã chết bỗng ngồi bật dậy. Chị ơi, chính Junho cũng không biết đây là đâu. Junho đột nhiên nhớ tới chiếc nhẫn của mình. Cậu bé lo lắng chạy về phía cửa muốn đi tìm chiếc nhẫn. Thế nhưng Junho có cố gắng như thế nào cánh cửa cũng không thể mở ra. Jongju sợ hãi tới mức chân tay bủn rủn. Cô muốn chạy trốn khỏi cái nơi quái quỷ này ngay lập tức. Chị ơi, Junho không thể mở cửa, chỉ có thể nhờ Jongju giúp đỡ. Junho cũng nói cho Jongju biết chiếc nhẫn bị rơi gần nơi xảy ra tai nạn rất quan trọng đối với cậu bé. Jongju bị dọa tới mức gần như suy sụp. Cô đẩy Junho ngã xuống đất rồi co giò bỏ chạy. Junho cũng bị nhốt trong nhà xác, hay còn gọi là phòng trang điểm của chính mình. Kể từ ngày đó bên tai Jongju luôn vang vọng giọng nói của Junho. Jongju sợ hãi nhốt mình trong phòng từ ngày tới đêm. Trong một khoảnh khắc nào đó, Jongju chợt nhớ tới lời của Junho. Nơi Junho gặp nạn chỉ cách đây hơn 1 cây số. Trong đêm Jongju bỗng chạy ra ngoài như một người đàn bà điên. Cô cứ chạy mãi cuối cùng biến mất ở phía cuối con đường. Cuối cùng Jongju cũng chạy tới một cửa hàng nhỏ. Thế nhưng cửa hàng đã đóng cửa. Jongju bỗng lục lọi những túi rác ở dưới đất. Cô muốn thử vận may của mình một chút, nói không chừng có thể tìm thấy chiếc nhẫn mà Junho luôn nhắc đến. Thế nhưng Jongju có gồng cơ đít thít cơ mông tìm kiếm như thế nào cũng không thể tìm thấy nó. Jongju cảm thấy việc mình có thể nhìn thấy ma, thậm chí là giao tiếp với ma, là điều hết sức vô lý. Vậy mà Jongju còn chưa đi được 2 bước đã nhìn thấy một hộp trang sức mắc kẹt trên nắp cống. Jongju chậm rãi bước về phía đó. Cô ngồi xổm xuống đất nhưng không đủ dũng khí để nhặt chiếc hộp lên. Cuối cùng Jongju lấy hết dũng khí mở chiếc hộp ra. Bên trong thật sự là một chiếc nhẫn. Lúc này Jongju thật sự không biết bản thân nên vui mừng hay sợ hãi. Cảm xúc của Jongju lúc này lẫn lộn hơn bao giờ hết. Jongju vui vì có thể giúp Junho tìm thấy di vật. Thế nhưng cô lại lo sợ vì việc bản thân có thể giao tiếp với người đã khuất là sự thật. Việc Jongju tìm thấy chiếc nhẫn chứng tỏ những gì xảy ra với cô trong những ngày qua không phải là mơ. Đúng lúc này Jongju nhìn thấy biển báo đường treo trên tường. Jongju chợt nhớ đội trưởng từng nói với cô rằng Junho sống tại nhà số 79 đường số 3. Để ý một chút có thể thấy nơi Jongju nhặt được chiếc nhẫn là giữa ngã ba đường. Dựa theo bảng chỉ dẫn đường, Jongju lần mò tới nhà của Junho. Thím hàng xóm đối diện nhà Junho bỗng để mắt tới hành vi quái dị của Jongju. Jongju vội vàng giải thích cô đích thân tới tận đây vì muốn trả lại cho chủ nhân của căn nhà một món đồ họ đã làm rơi. Thế nhưng thím hàng xóm lại nói rằng gia đình này đã chuyển đi cách đây vài ngày. Thím hàng xóm cũng không biết gia đình họ đã chuyển đi đâu. Nghe vậy Jongju liền xin thím hàng xóm số điện thoại của chủ nhân căn nhà. Bà thím nhìn từ trên xuống dưới bộ dạng kỳ quái của Jongju tỏ ra nghi ngờ nhẹ. Cuối cùng bà vẫn nhấc máy gọi điện cho bố mẹ của Junho. Thế nhưng đáp lại bà chỉ là những tiếng kêu tít tít kéo dài. Bà thím nói với Jongju rằng bà không thể liên lạc được với bố mẹ của Junho, sau đó quay người bỏ đi. Hết cách Jongju đành phải mang hộp nhẫn về cất trong tủ đồ của mình. Sau đó cô đã tới tìm cậu mình để tâm sự. Vị khách đầu tiên của cháu là một cậu bé khoảng chừng 10 tuổi. Thế nhưng cháu đã không thể hoàn thành tâm nguyện cuối cùng của cậu nhóc. Thật ra sau khi từ nhà Junho trở về, Jongju đã tìm kiếm khắp nơi để tìm được nơi ở mới của bố mẹ cậu bé. Jongju còn tới tận trường học của Junho dò la tin tức. Thậm chí Jongju còn liên hệ với tất cả những công ty vận chuyển nhà xung quanh nhà cũ của Junho. Thế nhưng Jongju vẫn không tìm được manh mối nào. Cậu Jongju an ủi cháu gái không cần quá lo lắng. Chỉ cần Jongju làm hết sức mình thì mọi chuyện rồi cũng sẽ được giải quyết.
Trong khi đó, Jipsa cũng ngồi trong quán ăn bên đường mà rơi vào trầm tư. Cách đây vài tháng Jipsa còn là một bác sĩ, thế nhưng khi em trai gặp tai nạn Jipsa lại không thể cứu. Jipsa chợt nhớ tới những hành động kỳ lạ của Jongju những ngày qua. Jongju từng nói rằng cô có thể giao tiếp với người đã khuất. Mỗi khi Jongju chạm tay vào xác chết, linh hồn của họ sẽ xuất hiện trò chuyện với cô. Jipsa vừa nghĩ tới Jongju ngẩng đầu lên lại thấy cô đang lững thững đi về nhà. Jipsa vội vàng chạy tới gọi Jongju lại. Sau đó Jipsa hỏi Jongju những câu hỏi mà người bình thường khó mà hiểu được. Jipsa muốn biết Jongju bắt đầu công việc này kể từ khi nào. Kể từ khi làm việc tới nay Jongju đã nhận được bao nhiêu vị khách. Thế nhưng Jongju lại lầm tưởng rằng Jipsa muốn báo cáo chuyện của mình với nhà tang lễ. Jipsa còn chưa kịp nói gì, Jongju đã nói cô sẽ chủ động từ chức chỉ cần Jipsa đừng làm phiền cô nữa. Ngày hôm sau Jongju muốn tâm sự chuyện bản thân muốn từ chức với đội trưởng, nhưng Jongju còn chưa kịp mở lời đội trưởng đã nhận được điện thoại của khách hàng. Bên này tin tức Jongju bị đuổi khỏi tòa nhà của công ty quản gia 100 won đã bị lan truyền khắp nơi. Người buồn nhất vẫn là Hae-an. Anh có cố gắng suy nghĩ như thế nào cũng không thông. Vì sao người con gái anh thầm thương trộm nhớ mới chuyển tới sống gần anh được có một ngày đã lặng lẽ rời đi. Hae-an quyết định sẽ đi nài nỉ Jongju dọn về trước khi căn phòng đó có người khác thuê. Lúc này Jipsa cũng đã nhận ra bản thân vẫn luôn nghĩ xấu cho Jongju. Jipsa muốn gọi điện xin lỗi Jongju nhưng cô không nhấc máy. Hóa ra Jongju đang bận tiếp đón khách hàng tại nhà tang lễ. Mẹ của vị khách này đột nhiên qua đời khiến anh buồn rầu hơn bao giờ hết. Chính vì vậy vợ anh quyết định đứng ra đảm đương trách nhiệm tổ chức tang lễ cho mẹ chồng. Nếu Jongju có vấn đề gì thắc mắc có thể thảo luận với cô. Trong một lần làm chân sai vặt, Jipsa vô tình bắt gặp ông Beck. Thấy Jipsa, ông Beck liền tâm sự vô số chuyện bao gồm cả chuyện Jongju dạo gần đây phải vất vả học hành cho kỳ thi công chức. Ông Beck cũng nói cho Jipsa biết chuyện dạo gần đây Jongju đã dọn ra ngoài ở riêng. Ông cũng không quên nói cho Jipsa biết Jongju đang ở đâu. Nghe được tin này Jipsa liền vui ra mặt. Tại nhà tang lễ với thái độ làm việc vô cùng nghiêm túc, Jongju đã nhận được sự tán thành của con dâu người đã mất. Thấy Jongju tất bật làm việc đến nỗi chưa có cái gì bỏ bụng, cô còn đặc biệt mời Jongju và đội trưởng tới ăn tối cùng gia đình. Đây cũng là lần đầu tiên Jongju được người nhà của người đã khuất dùng bữa. Thông thường trong đám tang người ta chỉ quan tâm đến người làm tang lễ, rất ít người chú ý tới nhân viên phục vụ. Vất vả làm việc cho tới tận khuya, Jongju lại muốn bộc bạch nỗi lòng với đội trưởng thêm một lần nữa. Đúng lúc này con dâu của người đã khuất bỗng đuổi theo sau đưa cho Jongju một miếng băng quấn tay. Cũng may mà trong lúc tang gia bối rối, Jongju đã giúp cô bế con suốt cả một ngày. Cô con dâu của người đã khuất thật sự vô cùng cảm kích tấm lòng thơm thảo của Jongju. Ngày mai khi lễ khâm liệm của mẹ chồng cô diễn ra, gia đình cô nhất định còn làm phiền Jongju nhiều. Jongju vừa bước chân ra khỏi cửa nhà tang lễ đã thấy Jipsa đang nói chuyện gì đó với đội trưởng. Cô lập tức chạy như bay về phía trước. Jipsa nhắn nhủ đội trưởng hãy tin những gì anh nói. Jongju chưa hiểu chuyện gì nhưng vẫn vội phủ nhận những gì Jipsa nói. Hai chữ trong sạch Jipsa nói cũng đã chán rồi. Sau đó Jipsa đã hẹn đội trưởng đi cà phê cà pháo nói chuyện riêng. Jipsa cho rằng Jongju đang gặp rắc rối lớn. Jipsa biết Jongju đang gặp phải vấn đề gì nhưng anh không thể giải thích bằng lời. Dù sao mọi chuyện đều là lỗi của Jipsa. Mặc dù đội trưởng không hiểu chuyện quái quỷ gì đang xảy ra, nhưng anh biết rằng nếu Jipsa cảm thấy bản thân đã sai thì cần đi xin lỗi Jongju. Bên này Jongju vẫn không hề hay biết chuyện gì đang xảy ra. Cô lo lắng chủ động viết đơn xin thôi việc rồi tháo bảng tên trên áo của mình xuống. Sau đó Jongju đặt đơn xin thôi việc cùng bảng tên trên bàn làm việc của đội trưởng. Jongju vốn nghĩ Jipsa sẽ mách lẻo với đội trưởng chuyện cô không tôn trọng thi thể người đã khuất. Chính vì vậy cô mới chủ động từ chức trước cho đỡ xấu hổ. Đêm đó trên đường đi tuần tra, Hae-an không ngừng gọi điện thoại cho Jongju. Hae-an muốn nài nỉ Jongju quay lại nhà trọ, nhân tiện anh cũng muốn bày tỏ tình cảm với cô. Thấy có kẻ tình nghi bám đuôi mình, Jongju vội vàng di chuyển tới nơi bớt hoang vu vắng vẻ rồi nói cho Hae-an biết tình hình. Đến khúc cua, Jipsa bỗng từ đâu xuất hiện cứu Jongju một mạng. Hóa ra Jipsa đã dựa theo địa chỉ ông Beck cho lần mò tới khu phố Jongju đang sinh sống. Trùng hợp thế nào Jipsa lại bắt gặp Jongju đúng lúc cô đang bị kẻ xấu bám đuôi. Hae-an cũng đã tóm được một đám côn đồ. Lần này Jipsa đích thân tới tận đây vì muốn Jongju quay lại. Hai người ngồi bên một trạm chờ xe bus tâm sự dày tâm sự mỏng. Jipsa xin lỗi Jongju vì bấy lâu nay anh vẫn hiểu lầm cô. Đúng lúc này Jongju bỗng nhận được tin nhắn từ đội trưởng. Đội trưởng yêu cầu Jongju ngày mai phải tới làm việc từ sớm. Lúc này Jongju mới nhận ra Jipsa không tới tìm đội trưởng để mách lẻo tội của cô. Vừa đúng lúc xe bus tới, hai người vội vàng lên xe quay về công ty quản gia 100 won. Hai người vừa lên xe còn chưa kịp đứng vững, bác tài đã thắng gấp khiến cả hai ngã lộn nhào. Kể từ khoảnh khắc đó bầu không khí bỗng ngột ngạt hơn bao giờ hết. Jipsa tìm đủ mọi cách để bắt chuyện với Jongju nhằm xoa dịu bầu không khí. Lúc này Jongju ước gì Jipsa có thể im lặng hơn bao giờ hết. Tại nhà tang lễ, đội trưởng đã nhìn thấy đơn xin từ chức của Jongju. Đọc xong anh lập tức bật cười như đời ươi ăn phải bà. Đội trưởng cảm thấy Jongju đã nghĩ quá nhiều. Đương nhiên anh cũng không đồng ý để Jongju từ chức như vậy. Thế nhưng sau khi nhận được một cuộc điện thoại, mặt của đội trưởng bỗng trở nên căng thẳng. Có vẻ đội trưởng đang cố tình tránh mặt người ở đầu dây bên kia. Thế nhưng đội trưởng vừa bước chân ra khỏi cửa, một người phụ nữ bế trên tay một đứa trẻ đã chặn đường anh. Lần này người phụ nữ tới đây vì muốn mượn đội trưởng 30.000 won để đưa đứa bé đi khám bệnh. Jongju và Jipsa cũng đã về tới công ty quản gia 100 won. Mãi tới tận bây giờ Jongju mới nhận ra tối qua Jipsa tới tìm cô vì muốn xin lỗi cô. Theo những gì Jongju từng nói về thai phụ đã khuất, Jipsa đã không còn hoài nghi khả năng có thể giao tiếp với người đã khuất của Jongju. Jipsa cũng hỏi Jongju về một cậu bé khoảng 10 tuổi.
Thế nhưng lúc đó Jongju đã uống quá nhiều, từng mảng ký ức của cô gần như vỡ vụn. Hiện tại Jongju không thể nhớ được những chuyện đã xảy ra. Quay về phòng, Jongju bắt đầu đọc tin tức buổi tối. Không ngờ Jipsa chính là người hoàn thành tâm nguyện cuối cùng của thai phụ. Chính Jipsa là người dùng hết sức bình sinh để ngăn không cho anh chồng làm điều dại dột. Sáng hôm sau, Jongju dậy sớm đi làm như thường lệ. Trên đường đi, Jongju còn đặc biệt mua một bó hoa cúc lớn, bởi vì Jongju nhớ con dâu của người đã khuất từng nói mẹ chồng cô rất thích loài hoa này. Jongju vừa đi lên cầu thì vô tình bắt gặp một người phụ nữ. Người phụ nữ đối diện chỉ cần liếc nhìn ông lão ăn xin một cái đã có thể chẩn đoán ông bị đột quỵ. Jongju thấy vậy liền vội vàng gọi xe cứu thương. Cũng may mà ông lão ăn xin được sơ cứu kịp thời mới có thể thoát chết. Hóa ra người phụ nữ này là một bác sĩ có chuyên môn. Có lẽ người này có mối liên quan nào đó với Jipsa. Trên đường đi làm, Jongju lại vô tình gặp Jipsa. Mối quan hệ giữa hai người dường như đã dịu đi rất nhiều. Cùng lúc đó, đội trưởng cũng đưa người phụ nữ kia tới bệnh viện đăng ký khám bệnh cho đứa trẻ. Nhìn dáng vẻ đáng thương của người phụ nữ, đội trưởng vẫn không thể nhẫn tâm bỏ mặc mẹ con cô. Cuối cùng đội trưởng vẫn đưa người phụ nữ thẻ ngân hàng của mình để cô ấy cho chi phí chữa trị cho con. Theo như những gì tôi suy nghĩ thì người phụ nữ này chắc chắn là người đội trưởng yêu bằng cả sinh mệnh nhưng chẳng thể đến với nhau. Có lẽ vì tính chất công việc của đội trưởng mà người phụ nữ kia đã kết hôn với một người đàn ông khác. Tại phòng trang điểm, bà lão không ngừng cảm ơn Jongju rối rít. Bà cũng không quên khen con dâu của bà rất hiếu thuận, lúc nào cũng yêu thương bà. Cô con dâu lúc nào cũng chăm sóc bà chẳng khác gì con gái ruột. Bà cảm thấy bản thân phải may mắn biết nhường nào mới có thể nhận được bó hoa đẹp đến như vậy. Bà lão luôn nhớ bố mẹ của mình ra diết. Cuối cùng tới hôm nay bà cũng có thể đi theo bố mẹ mình. Bà cũng tự hỏi liệu bố mẹ bà có còn nhận ra cô con gái này không. Giờ đây bà đã là một bà lão với mái tóc bạc phơ cùng vô số nếp nhăn trên mặt. Sau khi tang lễ kết thúc, con dâu của người đã khuất không ngừng ca ngợi những cống hiến của Jongju và công việc cô đang làm. Cô cũng không quên cảm ơn Jongju rất nhiều. Khi nhắc tới chuyện cảm động, cô con dâu bỗng rơi nước mắt. Jongju thấy vậy liền tặng cho cô bó hoa cúc vàng còn sót lại. Cô con dâu được tặng hoa cúc cũng vô cùng ngạc nhiên. Trên đường quay về văn phòng làm việc, Jongju vô tình va phải cháu trai của người đã khuất. Cô con dâu nhìn thấy cảnh này vội chạy tới bế con trai lên. Sau đó cô vội vàng kiếm cớ để rời đi. Cô vừa lau tay cho con trai vừa dạy cậu bé không nên tiếp xúc với Jongju. Cô cảm thấy Jongju không được sạch sẽ vì thường xuyên tiếp xúc với xác chết. Khi cậu bé ngây thơ hỏi mẹ rằng xác chết có bẩn hay không, cô con dâu không ngần ngại mà trả lời rằng rất bẩn. Những lời nói khó nghe này lại vô tình bị Jipsa nghe được. Cô con dâu còn hết lần này tới lần khác nhắc nhở con trai mình không được chạm vào tay Jongju. Đã vậy cô còn thẳng tay ném bó hoa Jongju tặng vào thùng rác. Jipsa tới đây để giao đồ ăn nhanh cho cô con dâu. Sau khi đưa đồ ăn tận tay cho cô con dâu, Jipsa còn đặt lên trên bó hoa cúc cô vừa thẳng tay ném vào thùng rác. Cậu bé ngây thơ nói mẹ cậu đã vứt bó hoa vào thùng rác vì nó rất bẩn. Cô con dâu nghe vậy lập tức bịt miệng con trai lại. Thế nhưng sau đó cậu bé lại chạy tới chỗ bố mình mách lẻo. Mẹ nói với con rằng bà nội qua đời rồi sẽ thành xác chết, mà xác chết thì rất bẩn. Bố ơi, đây có phải là sự thật không ạ? Những người tới dự đám tang nghe được bắt đầu bàn tán xôn xao về chuyện này. Cô con dâu thấy chuyện đã đi quá xa vội vàng chạy tới giải thích. Jongju đứng một bên đã nghe thấy hết. Jipsa nắm tay Jongju kéo cô đi ra ngoài. Jipsa vốn muốn an ủi Jongju nhưng lúc này cô chỉ muốn ở một mình. Jongju ngồi bơ vơ trên bậc thềm suy nghĩ mông lung. Hóa ra ngay từ khi Jongju giới thiệu các dịch vụ tang lễ cho tới khi cô con dâu mời cô ăn tối cùng gia đình, kể cả khi Jongju chu đáo tặng cô con dâu một bó hoa nhỏ, cô con dâu của người đã khuất vẫn luôn tỏ ra né tránh kỳ thị Jongju, nói cô con dâu là đồ hai mặt quả không ngoa một chút nào. Mãi cho tới khi tan làm, Jipsa vẫn đứng bên ngoài đợi Jongju. Jipsa muốn đưa Jongju về nhà. Không biết có phải vì tính chất công việc của mình không mà Jongju vẫn có chút bẽn lẽn. Ban đầu Jongju chỉ dám nắm chặt áo của Jipsa, thế nhưng Jipsa lại cầm lấy tay Jongju nhắc cô phải ôm thật chặt nếu không muốn bị ngã. Suốt cả một quãng đường dài hai người không ai nói với ai câu nào. Trong vô thức Jongju ôm Jipsa chặt hơn một chút. Khi hai người về tới dưới tòa nhà, Jipsa khen Jongju có một đôi bàn tay rất đẹp. Jipsa cảm thấy Jongju là một người con gái rất giỏi, rất nghị lực. Hai tay Jongju bất giác nắm chặt. Hóa ra cuộc đời này vẫn còn nhiều người ấm áp đến như vậy. Sau đó Jipsa còn mời Jongju đi ăn tối. Jipsa thật sự không thể hiểu nổi vì sao Jongju lại để yên cho người khác bắt nạt mình như vậy. Vì sao Jongju lại chọn cách ngồi một góc tự trách chính mình thay vì mắng người phụ nữ kia một trận. Thế nhưng mắng người khác có giúp cuộc đời của chúng ta thay đổi không? Đương nhiên là không rồi. Thế nhưng đôi bàn tay bị chê là dơ bẩn của Jongju đã giúp tài xế gặp lại đứa con trai thất lạc đã lâu của mình. Đôi bàn tay đó đã giúp người vợ mất chồng tìm lại số tiền siêu to khổng lồ. Đôi bàn tay đó đã gián tiếp cứu anh chồng của thai phụ xấu số kia một mạng. Đây chính là ý nghĩa lớn lao mà một nhân viên phục vụ tại nhà tang lễ mang lại cho đời. Thế nhưng cũng chính vì lý do này mà Jongju luôn canh cánh trong lòng. Bởi vì không có ai để chút bầu tâm sự cho nên Jongju luôn phải tự gặm nhấm nỗi buồn. Jipsa nghĩ chắc hẳn Jongju đã và đang rất khó chịu vì chuyện đó. Sau khi uống say bí tỉ, Jipsa lại phải cõng Jongju về tận nhà. Mối quan hệ giữa hai người dường như đã thân thiết hơn xưa một chút. Tới khi về đến công ty quản gia 100 won, Jongju đã ngủ như chết. Jipsa cũng đã quá mệt mỏi sau khi phải cõng Jongju cả một quãng đường dài. Cộng thêm với tác dụng của rượu, hai người đều chìm vào giấc ngủ. Suốt cả một đêm hai người không ai nói với ai câu nào. Thậm chí cả hai còn không hề nhận ra điều bất thường. Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju mơ màng thức giấc chợt nhận ra có điều gì đó sai sai.
Jipsa bị đánh thức cũng không hiểu chuyện quái quỷ gì đang xảy ra. Chúng ta đã ngủ với nhau rồi sao? Đây quả thật là một chuyện khó có thể chấp nhận được. Khi Jipsa chuẩn bị rời đi, bên ngoài bỗng truyền tới tiếng gõ cửa của Hean. Hean nghe thấy tiếng hét của Jongju cho nên anh đã vội chạy tới đây xem có biến gì không. Jongju không dễ dàng gì mới có thể đuổi Hean đi. Đúng lúc này Jipsa lại nhận được điện thoại từ chú mình. Có lẽ ngày hôm nay Jipsa không thể bước ra khỏi cánh cửa này. Thế nhưng đã tới giờ Jongju phải đi vệ sinh cá nhân để đi làm. Bên trong truyền tới tiếng nước chảy do Jongju đang tắm rửa. Bên ngoài lại là tiếng chú Hyang Bok đang không ngừng mắng chửi Jipsa lười biếng. Không lâu sau, Jongju từ phòng tắm bước ra phát hiện Jipsa đã biến mất. Ngoài phòng khách còn có một tờ giấy nhắn. Jipsa muốn cổ vũ Jongju dù có khó khăn như thế nào cũng không được lùi bước. Tại nhà tang lễ, cô con dâu không ngừng giải thích mong Jongju đừng hiểu lầm. Dù sao con trai cô cũng chỉ là một đứa trẻ, chuyện cậu bé ăn nói xà lơ là khó tránh. Cô con dâu còn mặt dày nói rằng cô rất tôn trọng công việc cao quý của Jongju. Cô mong rằng sau này sẽ có cơ hội gặp lại Jongju. Ai mà có dè Jongju bóp lại rằng tốt nhất hai người không nên gặp lại. Câu nói này chẳng khác gì một cái tát thẳng mặt cô con dâu của người quá cố. Cùng lúc đó, Jipsa cũng đã nhận được tin nhắn phản hồi của Jongju. Cho dù chú Hyang Bok có mắng chửi như thế nào, Jipsa vẫn giữ trên môi nụ cười tỏa nắng như ánh mặt trời. Bên này, sau khi nhìn thấy thông báo biến động số dư trên điện thoại, đội trưởng suy nghĩ cái gì đó rồi vội vàng đi ra ngoài. Ngày hôm đó, cậu Jongju cũng tới nhà tang lễ thăm cô cháu gái. Thế nhưng đúng lúc này, Jongju bỗng nhận được một cuộc điện thoại từ phía ông Beck. Ông Beck muốn nơi Jongju đang học tập để thăm con gái một chút. Jongju lo lắng gọi điện cầu cứu Jipsa. Cô nhờ anh giúp mình mang quần áo và sách vở tới nơi ôn thi công chức. Thế nhưng khi Jongju chạy đến nơi, ông Beck đã đứng dưới chờ con gái từ lâu. May mà lúc này Jipsa đã kịp thời mang quần áo sách vở đến. Hai người sợ hãi chạy vội tới nhà vệ sinh nữ. Sau khi Jongju thay quần áo thường ngày, hai người vô tình gặp phải ông Beck. Jipsa giải thích anh và Jongju là bạn cùng lớp. Đó cũng chính là lý do vì sao Jipsa có mặt ở đây. Jongju thắc mắc vì sao Jipsa và bố cô lại có vẻ thân thiết như vậy. Jipsa giải thích anh và ông Beck mới chỉ gặp nhau một lần đã có ấn tượng tới mức không thể nào quên. Lần đầu tiên ông Beck và Jipsa gặp nhau là tại nghĩa trang. Vốn nghĩ bầu không khí xấu hổ này sẽ rất khó hóa giải. Ai ngờ đúng lúc này điện thoại Jongju bỗng reo vang từng hồi. Người gọi đến lại chính là đội trưởng. Jipsa nhanh mồm nhanh miệng giải thích rằng đó chỉ là số của bọn lừa đảo. Anh còn lấy điện thoại của mình ra để tạo niềm tin với ông Beck. Còn chưa dứt lời, chuông điện thoại của ông Beck cũng reo vang. Người gọi đến là đội trưởng đội bảo an tòa nhà. Jipsa nhanh chóng nắm bắt thời cơ nói đó cũng chỉ là một cuộc gọi của bọn lừa đảo. Jipsa lại cứu ông Beck một bàn thua trông thấy. Để tạo niềm tin, Jipsa còn nói trước đây anh từng bị rất nhiều cuộc gọi như vậy quấy nhiễu. Nói chung là bữa ăn này nhìn thì bình thường nhưng lại đầy rẫy những nguy hiểm. Ông Beck cũng rất hài lòng với màn biểu diễn xuất sắc khi nãy của Jongju. Đêm đó, Jongju và Jipsa ngồi trên xe bus quay về thành phố. Jipsa tò mò hỏi Jongju lý do cô chọn làm việc tại nhà tang lễ. Jongju thẳng thắn nói các công việc khác tuy ít vất vả hơn nhưng lại yêu cầu rất nhiều bằng cấp. Thế nhưng Jongju ngay cả bằng lái xe cũng không có. Làm việc tại nhà tang lễ không những không yêu cầu bằng cấp mà phúc lợi được hưởng cũng rất tốt. Làm việc tại đây, Jongju vừa được làm việc cả ngày vừa không phải lo lắng về vấn đề nghỉ hưu non. Jongju cũng rất hài lòng với công việc bản thân đã chọn. Jongju cũng thắc mắc vì sao Jipsa chịu đi làm chân sai vặt cho người khác. Jipsa dường như vẫn còn tâm sự gì đó khó có thể nói bằng lời. Trời đột nhiên đổ cơn mưa. Cơn mưa lớn khiến Jongju bỗng cảm thấy hoài niệm chuyện xưa. Mỗi lúc như vậy, Jongju đều nhớ về tuổi thơ của mình. Ngày nhỏ mỗi khi trời mưa, các bạn học khác đều được mẹ cầm ô tới đón về. Khi đó ông Beck cũng vì cuộc sống mưu sinh mà tất bật với con quay trong xưởng may. Khi đó Jongju chỉ biết cầu nguyện mẹ trên thiên đường phù hộ độ trì cho cô. Jongju đứng ở đó cầu mong cho mưa mau mau ngừng rơi. Có những lúc lời cầu nguyện của Jongju rất có hiệu quả. Chỉ một lát sau mưa đã ngừng rơi. Đương nhiên cũng có những lúc lời cầu nguyện của Jongju không thành hiện thực. Khi đó chỉ có bà Xô ra thay mẹ mang ô tới đón Jongju. Bà chậm rãi cầm ô tới cho Jongju còn cẩn thận lau nước mưa rơi trên trán cô. Sau đó cả ba cùng nhau vui vẻ về nhà. Hiện bà đã mắc chứng Alzheimer. Xô ra nghe đồn rằng việc may vá có thể cải thiện tình trạng bệnh cũng về nhà thuyết phục bà theo thùa may vá. Thế nhưng bà nội còn không thể nhận ra Xô ra. Bà cũng không nhớ mình đã may quần áo cho Jongju. Đương nhiên bà cũng không thể nhớ chuyện bà từng đưa đón hai cô cháu gái đi học. Thậm chí bà còn có đôi lúc nói năng loạn xạ. Xô ra nghe mà không thể hiểu nổi bà nội đang muốn nói cái gì. Bà thường khen Xô ra rất xinh đẹp, rất giống với cháu gái của bà. Bà còn nói nhìn Xô ra rất quen mắt. Xô ra tức cái mình lấy lại kim chỉ từ tay bà nội. Xem ra việc thêu thùa may vá chẳng có tác dụng gì với bà cả. Cứ như vậy hai bà cháu ngồi dựa vào nhau suốt một buổi tối. Bên này Jipsa đã đi mua một chiếc ô. Hôm nay Jipsa muốn thay bà đi đón Jongju. Sau đó cả hai vui vẻ cùng nhau quay về công ty quản gia 100 won. Hean có vẻ cũng không thích những ngày trời đổ cơn mưa cho lắm. Jipsa đứng nhìn ra bên ngoài qua khung cửa sổ cũng có vẻ đăm chiêu suy nghĩ. Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju vừa khóc nức nở vừa hớt hải chạy ra bên ngoài. Jipsa vội kéo tay Jongju lại hỏi rõ tình hình. Hóa ra đêm hôm qua bà của Soja đã đột ngột qua đời. Dọc đường đi Jongju không thể ngừng khóc, những giọt nước mắt cứ như vậy lan dài trên má cô. Tới nhà tang lễ, Jongju hớt hải chạy vào bên trong bỏ mặc Jipsa. Đúng lúc này một nữ bác sĩ của bệnh viện vô tình nhìn thấy bóng dáng Jipsa. Vào một đêm mưa cách đây vài tháng, Jipsa không biết vì chuyện gì mà đã nói lời chia tay với cô bác sĩ. Jipsa cảm thấy chán ghét bản thân.
Anh cảm thấy bản thân không môn đăng hậu đối với cô bác sĩ. Khi đó Jipsa chỉ cảm thấy mọi thứ xung quanh anh thật tệ. Bên này nhìn vào di ảnh của người bà mà mình yêu quý Jongju như muốn phát điên. Các con của bà cũng không thể ngờ người tiễn đưa bà đi nốt chặng đường cuối cùng lại là Jongju. Đội trưởng an ủi Jongju phải mạnh mẽ để làm điểm tựa cho Soja. Tới tận bây giờ điều Soja tiếc nuối nhất là cô chỉ muốn biết bà có nhớ mình là ai không mà không để tâm tới những chuyện khác. Thế nhưng đối với những người mắc bệnh Alzheimer mà nói ngày hôm trước luôn là những ngày trống rỗng. Tất cả những gì họ có thể nhớ chỉ là những chuyện xảy ra trong ngày. Soja chỉ muốn nhắc đi nhắc lại để bà nội không quên cô cháu gái này. Mỗi lần như vậy bà nội đều rất cố gắng nghĩ xem cô gái đang ngồi trước mặt bà là ai. Soja cố chấp hỏi đi hỏi lại, cho tới cuối cùng chờ đợi cô chỉ là sự thất vọng tràn trề. Bây giờ Soja mới nhận ra việc bà nội có còn nhớ mình là ai không quan trọng đến như vậy. Bà thậm chí còn quên mất cậu con trai bà yêu thương nhất thì Soja có là gì. Đáng lẽ ra khi đó Soja nên nói với bà rằng cho dù bà có quên chuyện gì đi chăng nữa thì cũng không quan trọng. Hiện tại Soja cảm thấy vô cùng hối hận khi đã cố chấp như vậy. Jongju hỏi Soja có còn chuyện gì muốn làm cho bà nội không. Soja chợt khóc nấc lên nói hôm qua bà đã nhờ cô cắt móng tay thế nhưng cô vẫn chưa kịp cắt giúp bà. Tại phòng trang điểm Jongju đã thay Soja cắt móng tay giúp bà. Jongju không ngừng cầu xin bà đừng bỏ bọn cô mà đi. Thế nhưng bà lại cho rằng thời gian của bà đã tận. Trên đường rời khỏi nhân thế có thể gặp được Jongju là bà đã vui lắm rồi. Bà vô cùng biết ơn Jongju vì cô đã tận tình chăm sóc bà suốt thời gian qua. Ngoài ra còn có Soja bé nhỏ của bà. Bà cảm thấy thời gian qua Soja cũng chẳng dễ dàng gì khi phải chăm sóc một bà già đãng trí lẩm cẩm. Nếu sớm biết như vậy bà đã đi chầu Diêm Vương sớm hơn. Như vậy thì con cháu của bà đã không phải chịu khổ. Bà cũng rất muốn nhìn thấy Soja kết hôn trước khi qua đời nhưng không thể. Bà dặn dò Jongju rằng bà đã chuẩn bị quà cưới cho Soja nhưng không thể tự tay đưa cho cháu gái. Bà hy vọng khi Soja kết hôn Jongju có thể thay bà trao món quà này cho Soja. Nếu bà có thêm thời gian bà nhất định sẽ làm thêm một cái tặng Jongju. Jongju cũng rất biết ơn bà vì bấy lâu nay bà vẫn luôn yêu thương cô bởi cô không có mẹ. Bà nội hứa với Jongju rằng khi bà gặp được mẹ cô bà sẽ nói cho mẹ cô biết Jongju bé bỏng đã lớn khôn như thế nào. Bà mong Jongju và Soja có thể sớm ngày tìm được ý trung nhân của mình. Tình yêu là một thứ cảm xúc vô cùng tuyệt vời. Mỗi khi chúng ta cảm thấy đau buồn hay mệt mỏi, tình yêu sẽ giúp ta chữa lành mọi thứ. Mọi ký ức về tình yêu cũng sẽ đi theo chúng ta đến hết cuộc đời. Jongju sớm đã bật khóc không thành tiếng. Sau khi tang lễ kết thúc, Jongju và Soja ôm nhau bật khóc nức nở. Tối đó khi mọi người đang dọn dẹp bát đũa, bác của Soja lại phàn nàn rằng rượu quá ít không đủ uống. Soja khuyên bác về nhà nghỉ ngơi sớm thế nhưng ông không nghe. Đội trưởng thấy vậy liền dỗ ngon dỗ ngọt lừa ông bác ra bên ngoài. Thế nhưng ông bác lại muốn động tay động chân với đội trưởng. Đối với loại người như thế này chúng ta phải đối xử với họ theo cách mà họ đối xử với người khác. Đúng lúc này bố con Soja vô tình nhìn thấy cảnh tượng này. Ngày hôm sau khi chôn cất, bà nội Jongju nhắn nhủ với Soja rằng bà nội đã chuẩn bị cho cô một món quà. Bà nội đã dùng đôi bàn tay thô ráp của mình đích thân may cho Soja một chiếc chăn cưới. Nhìn hoa văn tinh xảo trên chiếc chăn cùng với đường may thẳng thớm ở góc chăn, lúc này Soja mới hiểu hết ý nghĩa của câu nói nhìn vật nhớ người. Ngày hôm sau Jongju và Jipsa tới rạp chiếu phim đúng như đã hẹn với Hean. Đột nhiên Hean gọi điện báo tin anh có một vụ án cần phải giải quyết gấp nên không thể đến. Chú Hyang Bok cũng nhắn tin báo có việc bận không thể đến. Quả là đồng đội tốt mà. Cuộc hẹn của cả nhà bỗng biến thành buổi hẹn hò riêng tư của đôi chim di. Trong lúc xem phim, Jongju và Jipsa vô tình tay chạm tay vì cả hai cùng lấy bỏng ngô. Đây chắc hẳn là hương vị của tình yêu. Thực ra Hean không có vụ án gấp nào cần giải quyết hết. Hean chỉ muốn trốn trong phòng, không muốn ra khỏi cửa. Anh cũng không thể lý giải được lý do vì sao bản thân lại không thích trời mưa. Tới khi chuẩn bị về trời lại đổ cơn mưa. Hai người đứng ẩn tò te trước rạp chiếu phim nhìn màn mưa trắng xóa trước mắt. Kể từ ngày quen biết Jipsa, Jongju dường như không còn ghét mưa như xưa nữa. Hai người cùng nhau đội mưa chạy về phía công ty quản gia 100 won. Sau khi tắm mưa đã đời, cả hai cùng đứng trú mưa dưới mái hiên. Jongju nói cho Jipsa biết chuyện cô làm việc ở nhà tang lễ không khiến cô cảm thấy cô đơn. Mãi cho tới khi có người khuyên cô không được chùn bước, Jongju mới biết cảm giác cô đơn là như thế nào. Tôi tự hỏi đây liệu có phải là một lời tỏ tình của Jongju hay không. Đúng lúc này phía sau bỗng có người gọi tên Jipsa. Đây chẳng phải cô bác sĩ tốt bụng Jongju đã từng gặp trên đường tới nhà tang lễ hay sao? Chớ trêu thay, Jongju vừa mới tỏ tình chưa được bao lâu bạn gái cũ của Jipsa đã tìm tới. Jongju cũng nhận ra cô bác sĩ cô từng gặp trên cầu vượt. Thấy Jongju đứng ở đó, Trung Ha cũng bước tới nhiệt tình chào hỏi. Sau đó Trung Ha và Jipsa đi thẳng vào bên trong công ty quản gia 100 won, bỏ mặc Jongju đứng một mình bên ngoài. Về tới nhà, Jongju nhìn chú gấu bông yêu thích của mình cũng thấy khó chịu. Bên dưới lầu, Trung Ha nhẹ nhàng hỏi Jipsa dạo gần đây sống như thế nào. Cuộc sống của anh kể từ ngày không còn cô có ổn hay không? Kể từ ngày chia tay liệu có giây phút nào Jipsa nhớ đến Trung Ha hay không? Hóa ra trước đây khi Trung Ha và Jipsa còn cùng làm việc tại bệnh viện, cả hai cũng từng là một cặp đôi khiến bao người ngưỡng mộ. Thế nhưng không hiểu vì lý do nào đó mà Jipsa bỗng từ bỏ công việc của mình. Khi đó Jipsa cũng dứt khoát nói lời chia tay với Trung Ha. Không biết đã qua lâu nhưng Jipsa vẫn chưa thể buông bỏ gánh nặng trong lòng. Hôm sau mới sáng sớm, chú Hyang Bok đã hết hồn chim én khi thấy Jipsa đang nhét đầu vào tủ lạnh. Đây là một trong những cách hạ sốt ngớ ngẩn của Jipsa. Khi Jipsa ra ngoài mua thuốc, anh vô tình bắt gặp một nam thanh niên mặc đồng phục học sinh đang đi mua thuốc. Theo quy định trẻ vị thành niên người bán hàng không được phép bán thuốc lá cho người dưới 18 tuổi.
Tới khi Jipsa quay về công ty quản gia 100 won lại vô tình bắt gặp cha xứ cũng chính là cậu của Jongju. Hóa ra chú Hyang Bok đã mời cha xứ tới cầu nguyện. Hàn Quốc này quả thật quá nhỏ bé mà. Sau khi hoàn thành nghi thức cầu nguyện, cha xứ cũng chuẩn bị rời đi. Trong lúc bẩn cẩn, cha xứ vô tình làm đổ cốc nước trên bàn. Thấy Jipsa vội vàng lấy giấy ăn lau giúp Jongju, cha xứ đã nhìn thấu tâm tình của chàng trai trẻ nhưng không vạch trần. Chú Hyang Bok cao hứng cưỡi con chiến mã đưa cha xứ về. Cha xứ ngồi sau xe, chú Hyang Bok thì run như cầy sấy. Khi cha xứ và chú Hyang Bok biến mất cùng tiếng xe gào rú, Jipsa liền mời Jongju đi ăn trưa. Thế nhưng trước khi đi ăn, Jipsa muốn Jongju đổi mật mã cửa ra vào. Thấy Jongju đặt mật mã là 1234, Jipsa liền chê quá dễ đoán. Jongju có đổi thành 5678 thì cũng không khá khẩm hơn là bao. Jipsa quyết định giúp Jongju đổi sang mật mã 8 chữ số cho nó phức tạp hơn một chút. Ai mà có dè Jongju lại đặt mật mã là 12345678. Jongju tức giận hỏi mật mã cửa nhà Jipsa là gì. Jipsa không ngần ngại mà đáp rằng đó là ngày sinh nhật của anh. Dưới sự giám sát của Jipsa, cuối cùng Jongju cũng đã đổi được mật mã. Trong lúc nói chuyện, Jongju tranh thủ hỏi Trung Ha có phải là mối tình đầu của Jipsa hay không. Jipsa cũng không hề phủ nhận sự thật này. Quả nhiên đàn ông con trai ai ai cũng có tình đầu khó quên. Đúng lúc này Jipsa bỗng nhận được tin nhắn của ông Beck. Ông muốn hẹn Jipsa ra ngoài gặp mặt nói chuyện. Thế nhưng Jipsa vẫn muốn ăn trưa cùng Jongju. Jipsa không hề nhận ra Jongju đang canh cánh trong lòng về mối tình đầu của anh. Hóa ra ông Beck muốn gặp Jipsa để tặng anh một chiếc túi do chính tay ông làm. Món quà nhỏ này thay cho lời cảm ơn tới Jipsa vì anh đã giúp ông giấu giếm chuyện ông đang làm bảo vệ. Mặt khác, ông Beck muốn nhờ Jipsa chăm sóc Jongju giúp ông. Ông cũng không quên nhờ Jipsa để mắt tới Jongju để cô không tới nhà tang lễ làm việc nữa. Trong lúc đó, Jongju đang tỉ mẩn trang điểm để đến điểm hẹn với Jipsa. Thế nhưng khi nghĩ tới mối tình đầu của Jipsa, Jongju lại lau đi lớp son mới đánh. Thật ra Trung Ha cũng là một cô gái vô cùng đáng thương. Từ nhỏ tới lớn, Trung Ha lớn lên trong một gia đình không đầy đủ bố mẹ. Mặc dù mẹ Trung Ha là một bác sĩ, thế nhưng số lượng cha dượng của Trung Ha thì ngồi một ngày cũng không thể kể hết. Hôm nay bà gọi Trung Ha tới văn phòng là vì muốn giới thiệu cho con gái một anh bạn trai khá ra gì và này nọ. Thế nhưng từ trước tới nay Trung Ha chưa một lần nào ưng ý với những đối tượng mẹ chọn. Bởi lẽ tiêu chuẩn của mẹ Trung Ha chỉ là gia đình giàu có và không đánh phụ nữ, còn những cái khác bà không quan tâm. Suy cho cùng, những người mẹ Trung Ha đều thuộc tuýp người công tử bột điển hình. Mẹ Trung Ha đoán rằng con gái vẫn chưa thể quên người yêu cũ. Bà khuyên Trung Ha nên tìm một người tốt hơn Jipsa, càng sớm càng tốt. Thế nhưng bà không hề hay biết rằng trong lòng Trung Ha không một ai có thể vượt qua Jipsa. Khi Trung Ha cảm thấy bế tắc, khi Trung Ha cần tình yêu thương, chỉ có Jipsa luôn luôn ở bên cô. Jipsa là tất cả những gì Trung Ha từng có, cũng là tất cả những gì cô cần. Vừa mới ra khỏi cửa bệnh viện, Trung Ha đã nhấc máy alo cho Jipsa. Lúc này Jipsa vừa bước chân ra khỏi cửa hàng của ông Beck. Mặc dù Jipsa biết Trung Ha gọi mình nhưng anh không bắt máy. Ngay sau đó có một vị khách đặt đơn qua công ty quản gia 100 won muốn Jipsa dùng bữa cùng mình. Bên này Jongju đang đi mua thuốc cho Jipsa thì nhận được điện thoại từ anh. Jipsa báo anh đột nhiên có việc gấp nên không thể tới nơi đã hẹn. Khi Jongju lững thững quay về phòng thì vô tình bắt gặp Jipsa bước vào một nhà hàng. Điều đáng nói là người đang ngồi đợi Jipsa lại là Trung Ha, bạn gái cũ của anh. Hóa ra Trung Ha chính là vị khách đã đặt đơn để Jipsa ăn trưa cùng mình. Trung Ha làm như vậy vì muốn kể lể với Jipsa chuyện mẹ cô bắt cô đi xem mắt. Ngoài Jipsa ra, Trung Ha không biết phải tâm sự với ai. Thấy Jipsa quay người bỏ đi, Trung Ha liền thắc mắc lẽ nào anh không thể an ủi cô một chút hay sao? Chỉ cần đi thoáng qua cũng đã thấy mùi trà xanh tỏa ra từ phía Trung Ha. Jipsa cũng không thích cách cư xử của Trung Ha như hiện tại. Trên đường về, Jongju nhận được tin nhắn của Hae-an. Hae-an muốn hẹn Jongju cùng anh đi ăn trưa. Cùng lúc đó, đội trưởng cũng nhận được tin nhắn của người phụ nữ vài ngày trước đã bế con tới tìm anh. Hiện bác sĩ đã chẩn đoán con cô bị mắc bệnh tim. Không những vậy, gan, phổi và thận của cậu bé cũng không được bình thường. Cách duy nhất để có thể cứu sống cậu bé là tiến hành phẫu thuật cấy ghép. Thế nhưng hiện tại việc tìm được người hiến tặng cho con trai cô còn khó hơn lên trời. Người phụ nữ này cũng khá là mê tín. Cô muốn vay thêm 5 triệu won để mời thầy cúng về cúng bái cho con trai mình khỏi bệnh. Thế nhưng đội trưởng có gọi đến cháy máy thì đầu dây bên kia cũng không có ai trả lời. Đội trưởng vừa quay đầu lại đã bắt gặp Soja. Thật ra sau tang lễ của bà nội, Soja đã có ấn tượng sâu sắc với đội trưởng. Soja lo lắng đội trưởng ăn uống không đủ chất cho nên đã nấu một nồi canh xương bò lớn, sau đó đích thân mang tới nhà tang lễ cho anh. Hae-an và Jongju đang ngồi trong cửa hàng tiện lợi thì vô tình nhìn thấy cậu học sinh hay bắt nạt bạn bè. Tại Hàn Quốc, trẻ em dưới tuổi vị thành niên không được phép mua bán và sử dụng thuốc lá. Chính vì vậy nam thanh niên này đã đặt đơn nhờ Jipsa mua thuốc giúp mình. Hae-an thấy thế liền chạy ra xem xét tình hình. Lúc này cơn tức trong lòng Jongju vẫn chưa nguôi ngoai. Thấy vậy Jongju liền xin phép rời đi trước. Vì sự an nguy của Jongju, Hae-an đã nhờ Jipsa chở cô về. Bản thân Hae-an sẽ ở lại xử lý ông cãnh con này. Trên đường về, Jipsa than vãn rằng anh vẫn chưa có cái gì bỏ vào bụng. Thế nhưng Jongju lại cho rằng lời Jipsa nói chỉ toàn là dối trá. Mới đi được nửa đường, Jongju đã đòi xuống xe. Suốt cả buổi chiều hôm đó, Jongju không thể tập trung làm việc. Đã sắp tới giờ làm lễ khâm niệm cho bà cụ nhưng cháu trai của bà vẫn chưa xuất hiện. Không sai, cháu trai của bà chính là cậu nam sinh thuê Jipsa mua thuốc lá. Sau khi biết tin bà của cậu nhóc đã qua đời, Hae-an đích thân đưa ông nhãi này tới nhà tang lễ. Thế nhưng khi được đưa tới nhà tang lễ, cậu bé lại quay người bỏ đi. Tại phòng trang điểm, bà lão đã nói cho Jongju nghe tâm nguyện cuối cùng của mình.
Bà muốn đổi di ảnh hiện tại thành một bức ảnh khác bởi vì bức ảnh hiện tại không được đẹp như những gì bà mong muốn. Thế nhưng khi Jongju nói ra tâm nguyện này, con trai trưởng của bà nhất quyết không đồng ý. Đúng lúc này cháu trai bà bỗng xuất hiện cầu xin bác đổi di ảnh của bà thành một bức ảnh khác. Nhưng nhà của bà lão nằm tại một vùng nông thôn cách đây rất xa. Đội trưởng lo lắng Jongju đi một mình sẽ gặp nguy hiểm. Chính vì vậy anh đã thuê Jipsa của công ty quản gia 100 won tới đi cùng Jongju. Trùng hợp thay Trung Ha lại vô tình bắt gặp Jongju bước lên xe của Jipsa. Tình thế đảo ngược, Trung Ha bắt đầu nghi ngờ mối quan hệ của Jongju và Jipsa. Vừa lên xe, Jongju đã thắc mắc vì sao người tới đón cô lại là Jipsa chứ không phải chú Hyang Bok. Nguyên nhân rất đơn giản, chú Hyang Bok bị quáng gà không thể lái xe khi trời tối, vì vậy Jipsa phải đi thay chú. Trên đường đi, Jipsa cố gắng bắt chuyện với Jongju để xua tan bầu không khí căng thẳng hiện tại. Thế nhưng Jongju lại nhắc tới chuyện Jipsa đi ăn cùng Trung Ha khi sáng. Jipsa giải thích rằng anh bắt buộc phải gặp Trung Ha vì lý do công việc. Không những vậy, từ trưa tới giờ Jipsa còn chưa được ăn cái gì. Jipsa khẳng định bản thân không hề lừa dối Jongju. Ngoài việc nói dối rằng chú Hyang Bok bị quáng gà, Jipsa chưa bao giờ lừa dối Jongju. Khi nghe tin đội trưởng đặt đơn hàng, Jipsa đã vội vàng phóng xe tới nhà tang lễ. Nói trắng ra thì Jipsa tới đây cũng chỉ vì quan tâm Jongju. Jongju nghe vậy tâm tình cũng tốt hơn rất nhiều. Sau khi cả hai tới nhà bà lão, Jipsa không ngừng lục lọi tìm kiếm thứ gì đó. Cuối cùng Jipsa cũng tìm thấy một bao thuốc lá trong ngăn kéo tủ. Hóa ra sau khi nghe tin bà nội còn sống chẳng được bao lâu, cậu nhóc kia đã nhờ Jipsa mua thuốc lá để gửi cho bà. Khi cậu nhóc còn nhỏ, cậu luôn tỏ ra khó chịu bởi mùi thuốc lá vương vấn quanh bà nội. Kể từ ngày đó, bà nội không bao giờ động vào thuốc lá. Cũng chính vì vậy mà cậu nhóc luôn cảm thấy có lỗi với bà. Ngồi trước linh cữu của bà nội, cậu nhóc khóc hết nước mắt. Về phần bức ảnh được chọn làm di ảnh mới, bà lão cho rằng bức ảnh xinh đẹp nhất của bà là bức ảnh bà chụp cùng cháu trai. Sau khi giúp bà lão hoàn thành tâm nguyện cuối cùng, con số trên chuông gió cũng trở thành con số 9. Bà lão hy vọng đứa cháu trai yêu quý của mình nhất định phải có một cuộc sống hạnh phúc. Trên đường đi, Jongju không ngừng nhắc nhở Jipsa lái xe phải chú ý an toàn. Jipsa khẳng định kỹ năng lái xe của anh phải nói là tuyệt cả là vời. Không bao lâu sau, hiện thực đã vả bôm bốp vào mặt Jipsa. Bánh xe đã bị mắc kẹt vào một cái hố nào đó. Bất luận Jipsa có đánh lái như thế nào cũng chỉ là uổng công vô ích. Khi Jipsa chuẩn bị bước xuống xe kiểm tra tình hình, chiếc xe bỗng lật sang một bên. Jipsa khó khăn lắm mới có thể quay về chỗ ngồi của mình. Hiện giờ chiếc xe chắc chắn không thể di chuyển được. Jipsa muốn tháo dây an toàn để nhảy ra ngoài. Thế nhưng Jipsa vừa tháo chốt an toàn đã rơi thẳng vào người Jongju. Jongju sợ hãi hét lớn kêu cứu. Sau một hồi vật lộn vất vả, cuối cùng hai người cũng thành công thoát ra ngoài. Thế nhưng nơi cả hai gặp nạn quá xa, hơn nữa hiện giờ cũng đã quá nửa đêm, phải tới sáng mai đội cứu hộ mới có thể tới giải cứu hai người. Nhìn Jongju bước đi khập khiễng, trong lòng Jipsa bỗng cảm thấy tội lỗi vô cùng. Sau khi nhận được sự đồng ý của người đã khuất, hai người quyết định qua đêm tại nhà bà lão. Mọi thứ diễn ra cứ như duyên phận đã định trước. Lúc này Jongju mới bắt đầu bật chế độ phàn nàn. Tôi đã nói rồi, ở đây tối đen như mực, anh phải lái xe cẩn thận mà anh không có nghe tôi. Cú ngã vừa rồi khiến tôi sợ tái xanh mặt mày. Không những vậy, chân tôi hiện giờ cũng đang rất đau. Nghe vậy, Jipsa liền cõng Jongju trên lưng đi về phía nhà bà lão. Thực ra Jongju đã sớm quen với việc bản thân bị chấn thương chân. Đây cũng chính là lý do vì sao Jongju rời khỏi đội bóng bàn. Jipsa cẩn thận dặn dò Jongju dây thần kinh lân cận của cô đã thoái hóa, chính vì vậy vết thương có thể tái phát bất cứ lúc nào. Jipsa nhắc nhở Jongju phải nghỉ ngơi ít nhất là 2 tuần để vết thương lành lặn. Không những vậy, Jongju còn phải chườm đá lên vết thương để không bị sưng tấy. Jongju cảm thấy Jipsa dặn dò chẳng khác gì bác sĩ của cô. Mãi tới tận ngày hôm nay, Jongju mới biết Jipsa và Trung Ha quen biết nhau vì từng học cùng tại trường y. Nói cách khác, Jipsa là bác sĩ thật sự. Thế nhưng tất cả chỉ là hai chữ đã từng. Hiện tại Jipsa đã ra khỏi ngành, không còn là bác sĩ nữa. Nhìn bộ dạng khó xử của Jipsa, Jongju nghĩ anh không muốn nhắc đến chuyện này. Thế nhưng Jongju vẫn còn rất nghi ngờ nhân sinh về việc Jipsab là bác sĩ. Bác sĩ kiểu gì mà khi sốt lại nhét đầu vào tủ lạnh cơ chứ? Nhắc đến chuyện này, Jipsa lại cảm thấy xấu hổ không hề nhẹ. Sau đó Jongju đưa Jipsa một hộp đồ ăn nhanh rồi ép anh uống thuốc cho mau khỏi. Jongju còn tận tình trải giường trải chiếu cho Jipsa ngủ. Jongju làm như vậy cũng chỉ vì Jipsa đang bị bệnh. Hơn nữa ngày mai Jipsa còn phải lái xe suốt một chặng đường dài. Bên kia Trung Ha đang gọi điện thoại cho chú Hyang Bok. Chú Hyang Bok cũng xác nhận rằng Jipsa chính là người đưa đón Jongju. Trước khi chìm vào giấc ngủ, Jongju quay sang an ủi Jipsa. Thật ra kể từ khi 10 tuổi, Jongju đã tham gia vào đội tuyển bóng bàn quốc gia. Sau này vì lý do khó nói mà Jongju đã phải rời khỏi đội tuyển. Chính vì vậy Jongju hoàn toàn có thể hiểu được cảm giác khó chịu của Jipsa khi nhắc tới công việc bác sĩ trong quá khứ. Mặc dù Jipsa không muốn nhắc tới chuyện này, thế nhưng Jipsa có một thói quen xấu là sẽ kể hết những khó khăn vất vả cho người con gái anh tin tưởng. Sau đó Jipsa sẽ bắt đầu dựa dẫm vào người con gái đó. Jipsa rất lo sợ chuyện đó sẽ xảy ra, anh lo sợ bản thân sẽ dựa dẫm vào Jongju. Sáng sớm ngày hôm sau, Jipsa mang xe đi sửa. Bệnh tình của Jipsa đã thuyên giảm đi rất nhiều. Chấn thương ở chân của Jongju cũng không còn là vấn đề nghiêm trọng. Hai người quyết định lái xe quay về Seoul. Tối đó khi ba cô gái tập trung tại câu lạc bộ, Soja cười như đời ươi ăn phải bả khi nhắc tới người trong mộng của mình. Soja khẳng định con người ta chỉ quan tâm lo lắng cho người khác khi và chỉ khi bản thân đã thích người kia. Jongju chợt nhớ lại cảm giác khó chịu khi cô gặp bạn gái cũ của Jipsa hay cảm giác lo lắng khi Jipsa bị ốm. Mỗi khi ngồi sau xe Jipsa, cô cũng cảm thấy con tim dạo dực.
Lẽ nào Jongju thật sự đã đem lòng yêu mến Jibra? Sau đó Jongju lấy hết dũng khí đi tới trước cửa công ty quản gia 100 won. Khi Jongju chuẩn bị nói chuyện này với Jibsa thì lại có biến xảy ra. Đúng lúc này Trung Ha bỗng từ đâu xuất hiện. Vừa mới vào cửa Trung Ha đã nói cô muốn đưa ai đó đi chầu Diêm Vương để Jibsa không còn cảm thấy dằn vặt bản thân. Rốt cuộc người Trung Ha muốn tiễn đi chầu Diêm Vương là ai? Trong một đêm mưa như chút nước có một cậu bé cầm ô đi đón anh trai đi làm về. Liệu có ai còn nhớ ngã ba đường nơi Jongju đã nhặt được chiếc nhẫn hay không? Tại đây một vụ tai nạn xe hơi bất ngờ xảy ra. Vụ tai nạn này đã thay đổi số phận của cả hai gia đình. Cậu bé bị đánh chính là người đã quấy rầy Jongju, người gặp nạn chính là Jun Ho, vị khách đầu tiên của Jongju. Không những vậy, Jun Ho còn là em trai ruột của Jibra. Tình cảm giữa hai anh em vốn rất tốt, thế nhưng tai nạn đã cướp đi đứa em trai bé bỏng của Jibra. Điều đáng ngạc nhiên hơn là tài xế trong vụ tai nạn xe hơi đó lại chính là bố của Hean. Đó cũng là lý do vì sao mỗi khi trời mưa tâm trạng của Hean rất nặng nề. Người tài xế này cũng chính là người Trung Ha muốn tiễn đi chầu Diêm Vương. Nghe đến đây Jongju liền đứng bật dậy. Đến lúc này Trung Ha mới nhận ra trong phòng còn có người khác ngoài cô và Jibra. Trung Ha còn chưa kịp phản ứng, Jongju đã chào hai người rồi rời đi. Trung Ha cũng nhận ra cô chính là vị khách không mời mà đến của Jibra. Trung Ha không hiểu vì sao Jibsa cứ mãi sống trong dằn vặt đau khổ như vậy. Chính chuyện này cũng đã gián tiếp ảnh hưởng tới mối quan hệ của Jibsa và Trung Ha. Có lẽ hiện giờ người tài xế kia vẫn đang trong trạng thái hôn mê sâu. Trung Ha cho rằng chỉ khi người tài xế kia ra đi mãi mãi thì Jibsa mới vực dậy được. Thế nhưng mọi chuyện đều đã đâu vào đó cả rồi. Chuyện đã xảy ra thì có cố gắng như thế nào cũng không thể thay đổi kết quả. Trước khi rời khỏi công ty quản gia 100 won, Trung Ha đã khóc rất nhiều. Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju đang chuẩn bị ra ngoài đi chạy bộ thì bắt gặp Jibra. Không cần nói cũng biết lần gặp mặt này khó xử như thế nào. Thật ra Soja là một người có thể nhìn thấu sự đời. Soja cho rằng đại đa số các bạn nữ khi có người trong mộng đều sẵn sàng từ bỏ món ăn mình yêu thích. Họ cũng sẽ chăm chỉ tập thể dục để bản thân trở nên hoàn hảo hơn. Không những vậy, họ cũng sẽ sẵn sàng làm tất cả mọi chuyện vì người mình yêu. Jongju nghe xong liền nghĩ tới Trung Ha, bạn gái cũ của Jibra. Em sẽ tiễn người đàn ông đó đi chầu trời. Lẽ nào Trung Ha thật sự dám làm chuyện dại dột như vậy chỉ vì người mình yêu hay sao? Soja cho rằng Trung Ha sẽ không dám làm như vậy. Căng lắm là sẵn sàng chết vì nhau chứ ai mà dám tiễn người khác về nơi chín suối. Hơn nữa không phải ai cũng sẵn sàng làm mọi thứ vì người mình yêu. Bên này chú Hyang Bok thấy Jibsa rảnh rỗi sinh nông nỗi liền rủ anh tới nhà thờ cầu nguyện. Cùng lúc này Jongju cũng tới nhà thờ xin lời khuyên của cậu mình. Jongju thắc mắc tình đầu có thật sự là tình để nhớ hay không? Đối với cha xứ mà nói, trái tim anh từ lâu đã trao cho Chúa. Chính vì vậy hồi ức về mối tình đầu không thể nào khiến con tim ông rung động. Thế nhưng cha xứ cũng rất muốn biết mối tình đầu mà Jongju nhắc tới là ai. Thái độ khẩn thiết của Jongju lúc này chẳng khác nào một đứa trẻ. Jongju vốn định rời đi ngay lập tức, thế nhưng khi nghe cha xứ nói trưa nay bếp ăn của nhà thờ có món thịt heo xào cay, Jongju lập tức thay đổi quyết định. Lúc này Jibsa và chú Hyang Bok cũng đang dùng bữa tại bếp ăn của nhà thờ. Sau khi ăn uống no say, bốn người tình cờ bắt gặp một đám trẻ đang nô đùa trong nhà thờ. Đúng lúc đó có một cô phụ huynh mang kem tới cho lũ nhóc thưởng thức. Trong số đó có một cậu bé vô cùng nhút nhát, lúc nào cũng cảm thấy mặc cảm tự ti. Nhìn thấy cậu bé, Jongju lại nhớ tới bản thân khi còn bé. Khi còn ở đội tuyển bóng bàn, Jongju cũng từng ở trong hoàn cảnh như vậy. Jongju vô cùng ghen tị với bạn bè trong đội tuyển bởi ai ai cũng có tình yêu thương của mẹ. Mỗi lúc như vậy Jongju chỉ có Soja ở bên. Jibsa nhìn đám trẻ cũng nhớ cậu em trai đáng thương của mình. Trước khi tai nạn xe hơi xảy ra, Jibsa và Jun Ho đã hứa sẽ cùng nhau ngắm bầu trời sao vào buổi đêm. Giờ đây Jibsa đã không còn khả năng thực hiện lời hứa với em trai mình. Tại nhà thờ, Soja sẵn sàng đánh phủ đầu một ông chú chỉ vì ông chú này dám lớn tiếng với anh đội trưởng. Soja còn để lại số điện thoại của mình để ông chú muốn kiện lúc nào thì kiện. Hóa ra đội trưởng đã tới tìm bạn gái cũ. Thế nhưng cô đã tiêu hết số tiền đội trưởng đưa cô để chữa bệnh cho con. Đương nhiên cô cũng đã tiêu hết tiền trong thẻ tín dụng. Khi đội trưởng biết chuyện này, anh liền khuyên người yêu cũ nên nói cho bố đứa trẻ biết chuyện để cùng nhau xử lý. Thế nhưng người phụ nữ này biết cho dù cô có nói với bố của đứa trẻ thì hắn ta cũng không thèm quan tâm. Đội trưởng nghe mà tức cái mình liền xin số điện thoại của bố đứa trẻ. Đúng lúc này bố của người phụ nữ đột nhiên xuất hiện. Ông trách con gái rằng cháu ông thì đang ôm đau bệnh tật mà cô còn tới tìm nhân viên của nhà tang lễ. Thậm chí ông còn mắng đội trưởng có gian tình với con gái ông. Cũng chính vì đội trưởng là nhân viên của nhà tang lễ, cũng chính vì con gái ông tới gặp đội trưởng mà gia đình ông mới gặp xui xẻo, cháu trai ông mới bị bệnh nặng. Đây cũng chính là lý do vì sao Soja quyết thay trời hành đạo. Mạnh miệng là vậy nhưng sau khi đi khỏi, Soja sợ muốn thoát tim. Thế nhưng điều Soja quan tâm nhất hiện tại là đội trưởng đã kết hôn hay chưa. Sau khi Jongju xác nhận rằng đội trưởng vẫn là trai tân, Soja mới có thể thở phào nhẹ nhõm. Bên này sau khi trở về từ nhà thờ, Jongju liền nhận được tin nhắn từ đội trưởng. Vì nhà tang lễ có việc gấp cho nên Jongju phải xuống xe giữa đường. Trên đường về nhà tang lễ, Jongju vô tình gặp mặt Trung Ha. Trung Ha thấy Jongju liền vội vàng đuổi theo. Sau khi nói cho đối phương biết công việc hiện tại của bản thân, hai người mới nhận ra nơi làm việc của cả hai rất gần nhau. Trung Ha còn cố tình nhắc lại đoạn tình cảm sâu đậm giữa cô và Jibsa. Câu nói này khiến Jongju khó chịu suốt cả một ngày trời. Tối đó Jibsa vô tình gặp ông Beck tại nơi làm việc. Cùng lúc đó Jibsa cũng nhìn thấy cậu bé nhút nhát anh gặp ở nhà thờ khi sáng. Hóa ra bố của cậu bé đã qua đời cách đây không lâu. Mẹ của cậu bé vì chạy cơm từng bữa mà phải làm việc suốt ngày suốt đêm. Dù sao cũng đang trong thời buổi khó khăn, kiếm tiền thật sự rất vất. Chính vì vậy cậu bé suốt ngày lủi thủi một mình.
Trong mắt Jipsa anh càng nhìn càng thấy cậu nhóc giống với Junho. Ngày hôm sau trong khi đọc nhật ký của các bạn nhỏ, cha xứ đã chú ý tới nguyện vọng của cậu nhóc. Sau đó cha xứ đã gọi cậu nhóc tới sân chơi hỏi xem cậu bé có muốn làm cái gì hay không. Cha xứ sẽ cố gắng hết sức để thực hiện điều ước của cậu nhóc. Ngày hôm đó chú Hyang Bok cũng nhận được điện thoại của cha xứ. Cha xứ muốn nhờ chú Hyang Bok giúp mình tổ chức một buổi dã ngoại. Thế nhưng khi chú Hyang Bok chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng, người yêu cũ của chú lại gửi cho chú một tin nhắn. Người yêu cũ muốn gặp chú Hyang Bok ngay lập tức. Không còn cách nào khác, chú Hyang Bok đành phải giao lại nhiệm vụ này cho Jipsa. Khi cha xứ nhận được tin Jipsa sẽ tới thay chú Hyang Bok, ông lập tức gọi điện thoại cho Jongju. Ngoài mặt cha xứ lấy lý do là ông lo lắng Jipsa không biết cách chăm sóc trẻ con. Thế nhưng thực chất cha xứ muốn tạo điều kiện để Jipsa và Jongju có không gian riêng với nhau. Trên đường đi, Jipsa để ý thấy cậu nhóc muốn đi vệ sinh nhưng lại ngại nói ra. Tới điểm cắm trại, Jongju không để cậu nhóc phải động tay động chân vào một việc gì. Thế nhưng cậu nhóc lại không muốn bị đối xử như một đứa trẻ. Cậu muốn giúp đỡ mọi người được chút nào hay chút nấy. Trong khi ba người cùng nhau dựng trại, Jipsa vụng về làm hỏng hết việc này đến việc khác. Nhìn bộ dạng lóng ngóng của Jipsa, không ai có thể đoán được anh thường xuyên chạy việc vặt. Ngược lại, Jongju lại cẩn thận hoàn thành mọi thứ một cách có trật tự. Những người cắm trại xung quanh nhìn vào còn tưởng Jongju và Jipsa là một cặp vợ chồng trẻ, còn cậu nhóc chính là con trai của hai người. Cậu nhóc nghe vậy liền cho biết Jipsa không phải bố cậu mà là anh trai của cậu. Hai tiếng anh trai của cậu nhóc đã làm tan chảy trái tim của Jipsa. Lâu rồi chưa có ai gọi Jipsa như vậy cả. Tối đó, Jipsa buộc dây vào chiếc răng lung lay của cậu nhóc. Jipsa hứa chỉ cần cậu nhóc đếm từ 1 tới 3 anh sẽ giúp cậu bé nhổ chiếc răng này. Hóa ra trong lúc ba người cùng nhau ăn thịt nướng, Jipsa nhận thấy cậu bé không ăn một miếng thịt nào. Jipsa nhìn qua cũng biết răng của cậu bé đang có vấn đề. Sau khi được sự cho phép của mẹ cậu nhóc, Jipsa mới dám nhổ răng của cậu. Thật mà nói, khi còn là một đứa trẻ tôi cũng đã từng bị lừa như vậy rất nhiều lần. Đương nhiên cách nhổ răng này cũng không mang lại cảm giác đau đớn đến tột cùng. Đúng lúc này dì lều bên tới nhờ Jongju giúp đỡ. Hồi chiều dì đã thấy Jipsa khá vụng về nên không muốn nhờ anh giúp đỡ. Khi chỉ còn lại mình Jipsa và cậu nhóc, anh hỏi cậu có muốn làm điều gì không. Thế nhưng cậu nhóc vốn không phải một người thích nói nhiều. Nhìn vẻ mặt của cậu nhóc, Jipsa liền đoán được vấn đề. Jipsa dẫn cậu nhóc ra bên ngoài rồi ném chiếc răng mới nhổ của cậu lên mái lều. Jipsa nói tiên răng sẽ tới mang chiếc răng của cậu nhóc đi, sau đó sẽ trả cho cậu một chiếc răng mới khỏe hơn, đẹp hơn rất nhiều. Hành động quái gở của Jipsa khiến cậu nhóc vô thức nắm chặt lấy hai ngón tay anh. Jipsa bỗng nhớ về Junho, đứa em trai quá cố của anh. Bởi vì mỗi khi Junho muốn Jipsa làm cho cậu một việc gì đó, cậu cũng sẽ nắm chặt tay anh như vậy. Cái cách nắm tay đặc biệt này khiến Jipsa nhớ Junho rất nhiều. Đôi mắt Jipsa chợt đỏ hoe như muốn khóc. Đêm đó, Jipsa và Jongju đã dẫn cậu nhóc tới dưới một gốc cây. Họ đến đây để ngắm bầu trời đầy sao. Đây cũng chính là mong ước lớn nhất của cậu nhóc. Mỗi lần ngồi dưới hiên nhà hay ngồi trong công viên, cậu nhóc đều không thể nhìn rõ bầu trời đầy sao như vậy. Nghe thiên hạ đồn rằng chỉ có thể nhìn ngắm rõ những vì sao ở một nơi tối cao thật cao. Chính vì vậy cậu nhóc luôn ước ao được đi cắm trại một lần trong đời. Jipsa thắc mắc vì sao cậu nhóc lại khao khát được ngắm sao đến như vậy. Bởi vì mẹ từng nói với cậu nhóc rằng bố cậu đã hóa thành một trong những ngôi sao trên bầu trời. Bố không bỏ mặc hai mẹ con cậu mà luôn ở trên trời cao dõi theo hai người. Mẹ cũng từng nói mỗi khi cậu nhóc nhớ bố hãy ngồi ngắm sao trên trời. Thế nhưng khoảng cách quá xa khiến cậu nhóc không thể nhận ra vì sao nào mới là bố cậu. Không biết vì lo lắng hay vì quá nhớ bố, cậu bé bỗng nhìn lên trời cao mà bật khóc nức nở. Jongju thấy vậy liền đứng dậy nhẹ nhàng an ủi cậu nhóc. Jongju chỉ vào những ngôi sao trên cao nói mẹ cô cũng đã trở thành một trong những vì sao kia. Bố của cậu nhóc chắc chắn cũng là một trong những vì sao sáng đó. Ở trên cao ông nhất định sẽ luôn dõi theo và phù hộ độ trì cho cậu nhóc. Không biết cậu nhóc còn nhỏ như vậy có hiểu hết được ý nghĩa những lời Jongju nói hay không. Sau khi cho cậu nhóc đi ngủ, Jipsa và Jongju cùng nhau đi dạo. Hai người cảm thấy không chỉ riêng mình cậu nhóc mà đại đa số mọi người đều tin rằng người đã khuất sẽ biến thành một vì sao. Thật ra người đau khổ nhất là những người ở lại. Bất kể họ có đau khổ như thế nào, có dằn vặt ra sao thì họ vẫn phải sống tiếp. Jipsa đột nhiên dừng bước. Jipsa thú nhận với Jongju chuyện anh có một cậu em trai. Vào ngày em trai gặp nạn, Jipsa vì có việc gấp mà quên mang theo chiếc nhẫn anh muốn tặng bạn gái cũ. Chính vì vậy Jipsa đã nhờ Junho mang nhẫn ra ngã ba đường đứng đợi anh. Khi Junho gặp nạn cũng là lúc giám đốc bệnh viện gọi Jipsa tới thảo luận một vài vấn đề. Chính vì vậy Jipsa đã không nghe điện thoại của Junho. Đợi đến khi Jipsa gọi điện lại thì chuyện không may đã xảy ra. Cũng vì chuyện này mà Jipsa đã tự dằn vặt bản thân rất nhiều. Jipsa cho rằng cái chết của Junho trăm sai vạn sai đều là do anh sai. Junho nhất định rất cực kỳ ghét Jipsa. Thấy Jipsa tự trách bản thân như vậy, Jongju cũng kể cho anh nghe về bí mật của mình. Lần đầu tiên Jongju tới nhà tang lễ làm việc, cô đã gặp một cậu bé. Cậu nhóc đó lúc nào cũng chỉ nghĩ đến người khác mà không nghĩ cho bản thân mình. Jongju cảm thấy vị khách đầu tiên của cô có rất nhiều điểm giống em trai Jipsa. Jongju tin rằng em trai Jipsa không cảm thấy ghét anh mình một chút nào. Sau khi được Jongju an ủi, Jipsa bỗng cảm thấy nhẹ lòng hơn một chút. Jipsa rất biết ơn Jongju vì đã luôn ở bên cạnh anh, lắng nghe anh tâm sự. Sáng hôm sau, Jipsa chuẩn bị bữa sáng trong lúc Jongju còn đang say giấc nồng. Trong lúc thưởng thức bữa sáng, Jipsa cố ý nói những người ở xa đến đều ở lại 2 đêm. Jongju cũng tán thành với ý kiến ở lại chơi thêm một hôm của Jipsa. Thế là hai người liền hỏi ý kiến cậu nhóc.
Dù sao ba người cũng mang theo rất nhiều đồ ăn ngon đã vậy còn đang chơi rất vui. Việc ở lại chơi thêm một hơn nữa là over hợp lý. Thế nhưng đáp lại hai người là một chữ không, bởi cậu nhóc muốn về nhà với mẹ. Mặc dù cậu nhóc cũng rất muốn ở lại chơi, thế nhưng cậu không muốn mẹ ở nhà một mình quá lâu. Sao lại có một cậu bé ngoan ngoãn hiểu chuyện như vậy chứ? Sau chuyến đi này, Jipsa và Jongju cũng đã thân thiết hơn rất nhiều. Sau đó ba người cùng nhau quay về nhà thờ. Đã từ rất lâu rồi cha xứ mới thấy cậu nhóc vui cười rạng rỡ như vậy. Khi biết tin mẹ không hề sợ cảm giác phải ngủ một mình, cậu nhóc đã tỏ ra vô cùng tiếc nuối. Nếu biết trước như vậy, cậu nhóc đã gọi điện thoại hỏi ý kiến mẹ. Bởi lẽ cả Jipsa, Jongju và cậu nhóc đều muốn ở lại chơi thêm một đêm nữa. Hai anh chị nghe xong thì bỗng chốc ngượng ngùng không thôi. Cha xứ thì lại bật cười như đời ươi ăn phải bà. Tối đó Jongju và Jipsa ngồi trên xe tâm sự với nhau. Nhân cơ hội này hai người cũng nói ra tiếng lòng của mình. Những lời cần nói cả hai đều đã nói hết cả rồi, chỉ điều quan trọng nhất là chưa nói thôi. Sau khi về nhà, Jipsa hết lòng khen ngợi Jongju. Theo như những gì Jipsa nói thì Jongju từ đầu đến chân chỗ nào cũng thuộc hàng đỉnh của chóp. Trên tầng lầu, Jongju dường như cũng đang chờ đợi tin nhắn của Jipsa. Nghe thấy chuông điện thoại reo, Jongju lập tức kiểm tra tin nhắn. Thế nhưng thứ Jongju nhận được lại là tin nhắn hỏi han quan tâm của cậu mình. Jongju vừa mới oán trách Jipsa được mấy câu đã nhận được tin nhắn chúc ngủ ngon của anh. Nhìn dáng vẻ của Jongju lúc này hạnh phúc biết bao. Lúc này Hae-an cũng vừa mới đi làm về. Hae-an rất vui khi có thể hòa hợp với các thành viên của công ty quản gia 100 won như một gia đình. Đã vậy lại còn có thể cùng sống dưới một mái nhà với Jongju. Hae-an cũng không ngần ngại chia sẻ rằng anh đã đắm chìm trong đôi mắt của Jongju. Nói chung là Hae-an đã mê Jongju quá rồi. Jipsa thích cái dáng vẻ hồn nhiên ngây thơ của Jongju. Anh thích cách cô đi thong dong trên đường phố, đặc biệt là cái cách Jongju cười nhìn vô cùng đáng yêu. Hae-an cũng không biết anh đã đắm chìm trong tình yêu của Jongju như thế nào. Thế nhưng đây cũng là cảm xúc của Jipsa khi nhìn thấy Jongju. Jipsa không dám chắc đó có phải là tình yêu hay không. Anh cũng không dám khẳng định bản thân đã phải lòng Jongju. Sáng sớm hôm sau, Jongju ngồi trước hiên nhà buộc dây giày, đi buộc dây giày lại không biết bao nhiêu lần. Jongju làm như vậy không phải vì nhìn dây buộc không đẹp, cũng không phải vì cô không biết buộc dây giày. Jongju làm như vậy vì muốn gặp gỡ Jipsa một cách tình cờ đến bất ngờ. Nghe thấy tiếng mở cửa phát ra từ dưới lầu, Jongju lập tức úp tai lên cửa lắng nghe động tĩnh. Thế nhưng người tính không bằng trời tính, người mở cửa là chú Hyang Bok chứ không phải Jipsa. Đúng lúc này Jipsa cũng hớt ha hớt hải mở cửa bước ra ngoài. Có lẽ Jipsa và Jongju đều có chung một ý tưởng lớn. Jipsa muốn được đưa Jongju tới chỗ làm. Suốt đường đi hai người nói cười không ngớt. Mối quan hệ giữa Jongju và Jipsa đã thân thiết hơn xưa rất nhiều. Sáng ngày hôm đó, Jipsa đang làm việc thì bắt gặp một chiếc ô tô kỳ lạ. Người phụ nữ trên xe thắc mắc vì sao bây giờ Jipsa lại đi chạy việc vặt như vậy. Đang yên đang lành lại gặp mẹ người yêu cũ, Jipsa cũng không biết phải xử lý như thế nào. Mẹ Trung Ha cảm thấy Jipsa hoàn toàn không xứng với con gái mình. Bà không hiểu vì sao Trung Ha vẫn còn vấn vương một chàng trai thất bại thảm hại như Jipsa. Thật ra hoàn cảnh của Trung Ha cũng vô cùng đáng thương. Từ khi còn nhỏ, Trung Ha đã không có bố. Mẹ Trung Ha thì thay người yêu nhanh như thay áo. Đã vậy Jipsa vừa nói chia tay là chia tay mà không cho Trung Ha một lời giải thích hợp lý nào. Xung quanh chẳng còn một ai có đủ kiên nhẫn lắng nghe Trung Ha chút bầu tâm sự. Thế nhưng mẹ Trung Ha lại khẳng định Jipsa đã có tình mới. Cũng vì chuyện này mà Trung Ha và mẹ cãi nhau một trận long trời lở đất. Trung Ha cho rằng mẹ và cô về cơ bản không hề giống nhau một chút nào. Trung Ha thừa nhận bản thân vẫn luôn mang chấp niệm với người yêu cũ, thế nhưng cô cũng không cần tình yêu thương của mẹ. Thế nhưng mẹ cô lại là một người phụ nữ không biết xấu hổ khi dám dẫn người yêu mới tới nhà con gái của mình. Một người phụ nữ lúc nào cũng chỉ biết đến đàn ông. Trận cãi vã của hai mẹ con kết thúc bằng một cái tát như trời giáng của mẹ Trung Ha. Trung Ha ngồi trong xe khóc nức nở. Lúc này Trung Ha cảm thấy tủi thân hơn bao giờ hết nhưng không có ai để chút bầu tâm sự. Tối đó Jongju vừa về đến nhà đã thấy Jipsa đứng ở trước cửa. Khi Trung Ha và Jipsa còn đang mải nghĩ xem tối nay sẽ ăn món gì thì Trung Ha dừng xe trước mặt hai người. Sắc mặt của cả hai lập tức thay đổi. Trung Ha tới đây vì muốn ở nhờ vài ngày. Jipsa nghe vậy lập tức ngăn Trung Ha lại. Đừng từ chối em như vậy. Em biết anh đã gặp lại mẹ em. Jongju không biết nói gì đành lê bước lên phòng. Hóa ra người đàn ông cô thích vẫn thường xuyên liên lạc với người yêu cũ. Dường như không một người con gái nào có thể chấp nhận được chuyện này. Hóa ra trước đó Trung Ha đã liên lạc với chú Hyang Bok xin phép ở nhờ vài hôm. Jipsa tức giận yêu cầu Trung Ha chuyển tới khách sạn sống. Thế nhưng đêm hôm khuya khoắt như vậy chú Hyang Bok không yên tâm khi để Trung Ha ở ngoài một mình. Jipsa nghe xong dứt khoát nhường phòng của mình cho Trung Ha, còn anh sẽ ngủ ngoài cửa hàng. Trung Ha lập tức đuổi theo Jipsa. Trung Ha thắc mắc vì sao Jipsa có thể buông bỏ mối tình 10 năm của hai người dễ dàng như đưa nàng đi ẻ như vậy. Mặc dù hai người đã chia tay nhưng Trung Ha không thể nào quên Jipsa. Cô vẫn còn nhớ sở thích dáng vẻ cũng như cái cách Jipsa nói chuyện. Đối với Trung Ha thì Jipsa vẫn là một thứ gì đó không thể tách rời. Thật lòng Trung Ha rất muốn hai người gương vỡ lại lành. Trung Ha cũng không hiểu vì sao Jipsa nỡ đối xử với cô như vậy. Ngày Jun Ho gặp nạn, viện trưởng đã sắp xếp Trung Ha phẫu thuật cho tài xế. Đốt sống cổ của tài xế bị thương vô cùng nghiêm trọng, hơi thở cũng rất yếu. Khi đó Trung Ha đã làm hết sức có thể để đưa tài xế từ cõi chết trở về. Bên ngoài Jun Ho được tuyên bố là đã không còn hy vọng của sự sống. Jipsa không hiểu vì sao không một ai cứu em trai anh. Jipsa đã phải tận mắt chứng kiến cậu em trai duy nhất của mình từ từ lịm đi. Sau khi rời khỏi phòng phẫu thuật, Trung Ha mới phát hiện nạn nhân là em trai của Jipsa. Jipsa ngồi bệt bên giường nắm tay Jun Ho khóc như chưa từng được khóc.
Thế nhưng Jipsa cho rằng nếu anh gặp phải trường hợp tương tự Trung Ha, với tư cách của một bác sĩ anh cũng sẽ đưa ra lựa chọn giống như Trung Ha. Vì vậy Jipsa mong Trung Ha không còn cảm thấy tự trách bản thân như vậy. Vậy lý do Jipsa nói lời chia tay Trung Ha là gì? Liệu còn bí mật nào vẫn còn đang ẩn giấu hay sao? Trung Ha cũng không hiểu vì sao hai người lại chia tay. Thế nhưng Trung Ha vẫn luôn mong sẽ có một ngày Jipsa quay đầu là bờ. Bất luận là bao lâu thì Trung Ha cũng vẫn chờ. Dẫu vậy Jipsa vẫn khẳng định hai người không hề hợp nhau, không hề môn đăng hậu đối. Thật ra chú Hyang Bok cũng đã sớm đoán được vấn đề. Jipsa vẫn chưa thể thoát khỏi nỗi ám ảnh trong lòng mình. Jipsa luôn tâm niệm rằng Junho gặp chuyện không may đều vì anh, vì ngày hôm đó anh đã nhờ cậu bé mang nhẫn ra ngã ba đường cho mình. Thế nhưng Trung Ha đâu có làm gì sai trái. Dù sao Trung Ha cũng chỉ làm những việc mà một bác sĩ nên làm. Vậy tại sao hai người lại đường ai nấy đi? Đã vậy Jipsa còn không nói cho Trung Ha biết lý do vì sao hai người chia tay. Sau đó Jipsa đã đem tất cả những điều khó nói chuyển thành những lời quan tâm hỏi han Jongju. Bọn họ cứ như vậy tự gặm nhấm nỗi đau của riêng mình, không muốn chia sẻ cho ai. Tối đó chú Hyang Bok gọi Jipsa tới quán nhậu tâm sự. Kể từ sau buổi dã ngoại, chú Hyang Bok thấy Jipsa đã cười nhiều hơn. Cuối cùng chú cũng đã thấy được cậu cháu trai hồn nhiên ngây thơ hay nói hay cười năm xưa. Thế nhưng Jipsa lại thấy bản thân vẫn chưa khá khẩm hơn là bao. Jipsa vẫn chưa thể sống một cuộc đời thoải mái bởi anh cảm thấy bản thân không có tư cách. Hôm sau Jongju vừa ra khỏi cửa đã bắt gặp Trung Ha đang đứng dưới lầu. Trung Ha chủ động đề nghị đưa Jongju tới nhà tang lễ. Trên xe Trung Ha cảm thán Jipsa là một chàng trai tốt. Cứ như vậy Trung Ha liên tục nhắc tới Jipsa một cách có chủ ý. Lúc này Trung Ha bỗng nhận được điện thoại từ phía nhà hàng. Hóa ra Trung Ha đã lấy tên Jipsa đã một bàn ăn tại nhà hàng vào tối nay. Thế nhưng đó vẫn chưa phải là tất cả. Trung Ha thản nhiên thừa nhận lần này cô lặn lội tới tận đây vì muốn thuyết phục Jipsa quay về bên cô. Hơn nữa hai người đã yêu nhau 10 năm, có lẽ Trung Ha nghĩ Jipsa vẫn chưa quên được cô. Jongju sau khi nghe xong thì có chút kinh ngạc. Cùng lúc đó Jipsa cũng nhận được tin nhắn Trung Ha hẹn anh cùng đi ăn tối. Jongju trong lòng có chút hụt hẫng, lê từng bước mệt mỏi đi tới nơi làm việc. Tới nơi Jongju tình cờ nhìn thấy Soja mang một quả dưa hấu lớn tới tặng đội trưởng. Jongju thấy vậy liền khuyên Soja nên từ bỏ, bởi lẽ đội trưởng và tình đầu của anh từng bên nhau hơn 20 năm. Hơn nữa tình đầu của đội trưởng cũng đã quay trở về. Thế nhưng Soja lại cực kỳ hứng thú với kiểu yêu đương như vậy. Mẫu người đàn ông lý tưởng của Soja chính là những người đàn ông từng có tình yêu sâu đậm như vậy. Jongju khuyên Soja không nên dính líu tới đội trưởng. Soja không hiểu vì sao Jongju phải kích động như vậy. Đây chẳng phải tình cảnh Jongju cũng đang gặp phải hay sao? Ngày hôm nay nhà tang lễ tổ chức lễ tang cho một cô bé tên Lim. Cô bé cũng chính là vị khách thứ 9 của Jongju. Lim vốn dĩ đang ở cái độ tuổi đẹp nhất của cuộc đời, vậy mà bệnh tật đã mang cô đi xa mãi xa. Lim muốn có được một mái tóc thật dài. Khi còn sống Lim phải truyền rất nhiều hóa chất, bởi vậy cô thường xuyên phải đội tóc giả. Từ khi bị bệnh Lim không được ăn đồ ăn ngon, cũng chẳng được ăn quá nhiều. Đã vậy cô bé còn thường xuyên phải tiêm các mũi tiêm vô cùng đau đớn. Bây giờ thì tốt rồi. Cuối cùng Lim cũng đã thoát khỏi sự hành hạ của bệnh tật. Vì bệnh tật mà Lim cũng chẳng có bạn bè. Mỗi lần tới tiết thể dục cô bé lại phải lủi thủi trong lớp một mình, cứ như một kẻ ngốc. Quan trọng là cuối cùng bố mẹ cũng không còn phải lo lắng về viện phí của Lim nữa. Chỉ vì Lim bị bệnh mà bố cô đã phải bỏ công việc lính cứu hỏa của mình. Mỗi ngày bố mẹ Lim đều rơi nước mắt bên giường bệnh của con gái. Lúc nào bố mẹ cũng nơm nớp lo sợ bản thân không thể chi trả viện phí cao ngút trời của Lim. Lim hy vọng sau khi cô qua đời bố mẹ cô có thể có được một cuộc sống thoải mái hơn. Thế nhưng vẫn còn một chuyện khiến Lim cảm thấy hối tiếc. Lim muốn nhờ Jongju lấy lá thư trong tủ đồ của mình đưa cho người tình trong mộng của cô. Bởi vì ốm đau bệnh tật, Lim thường xuyên bị bạn bè đồng trang lứa bắt nạt. Và một ngày họ chàng hoàng tử của đời Lim đã xuất hiện giải vây giúp cô. Kể từ ngày đó Lim luôn âm thầm đi theo quan sát cậu bạn kia. Thế nhưng Lim lại không có đủ dũng khí để tự tay trao bức thư tình của mình cho đối phương. Bởi vì Lim cho rằng bản thân không có đủ tư cách để có được thứ tình cảm như vậy. Lim chỉ có thể gửi gắm tình cảm của mình qua từng câu chữ trong bức thư. Thật tình mà nói, tôi vô cùng ghen tị với tình yêu trong sáng hồn nhiên của Lim. Đó cũng chính là lý do sau khi rời khỏi nhân thế Lim mới cảm thấy hối hận. Lim hối hận vì khi còn sống cô đã không có đủ dũng khí để nói ra tình cảm trong lòng mình. Đáng lẽ ra Lim nên tỏ tình cho dù có được đối phương đáp lại hay không. Dù sao đi chăng nữa chúng ta cũng nên dũng cảm bộc bạch với đối phương. Chẳng phải Jongju cũng đang mang trong mình những cảm xúc khó nói giống như Lim hay sao? Jongju vô tình gặp gỡ Jipsa hết lần này tới lần khác. Sau đó hai người lại hiểu lầm nhau. Cũng có rất nhiều lần Jipsa bất chấp mọi thứ để bảo vệ Jongju. Cho tới hiện tại trong tim của Jipsa vẫn luôn có hình bóng của mối tình đầu. Đây cũng chính là lý do khiến Jongju do dự không dám bày tỏ tình cảm của mình. Thế nhưng nếu không thử thì làm sao biết được đối phương có để mắt tới mình hay không? Vì vậy Jongju đã lấy hết can đảm mở cửa văn phòng công ty quản gia 100 won. Vậy mà Jipsa lại không có ở công ty. Jongju cho rằng Jipsa đã đi ăn tối cùng Trung Ha. Khi Jongju buồn bực lê bước về phía cổng, cô bất ngờ nhìn thấy Jipsa. Thấy Jipsa chuẩn bị rời đi, Jongju đã kéo tay anh lại rồi nói ra tình cảm chôn sâu trong tim mình. Thật ra cậu bạn kia vẫn luôn để mắt tới Lim. Trước khi nhận được thư của Lim, cậu cũng đã viết một bức thư rồi để nó trong ngăn tủ của cô. Khi Jongju tới trường giúp Lim thực hiện tâm nguyện, cuối cùng cô đã nhặt được bức thư kia. Jongju đã cẩn thận mang bức thư tỏ tình của cậu bạn về đặt trước di ảnh của Lim. Nếu như đã có người trong lòng thì chúng ta phải dũng cảm nói ra. Thế nhưng đáp lại sự bày tỏ của Jongju lại là lời nói từ chối lạnh lùng của Jipsa. Vừa nói Jipsa vừa đẩy tay của Jongju.
Jipsa thú nhận bản thân anh chưa từng có tình cảm với Jongju. Chính vì vậy việc Jongju bất ngờ tỏ tình khiến anh vô cùng khó chịu. Jipsa hy vọng kể từ nay về sau những chuyện tương tự như vậy sẽ không xảy ra. Nói đoạn Jipsa quay người cất bước rời đi. Dẫu vậy Jongju vẫn quyết tâm không chịu từ bỏ. Jongju lớn tiếng gọi Jipsa để xác nhận anh có thật sự không có tình cảm với cô hay không. Jipsa nghe thấy nhưng không thèm quay người lại rảo bước thật nhanh về phía trước. Sau đó Jipsa đi tới một văn phòng bỏ trống. Hóa ra mẹ của Trung Ha đã đứng đây đợi Jipsa từ chiều. Mẹ Trung Ha biết bản thân bà cũng chẳng ra gì nhưng tình yêu bà dành cho con gái thì không ai sánh bằng. Nếu Jipsa đồng ý quay lại bên Trung Ha, bà sẵn sàng tặng anh văn phòng rộng lớn này. Thế nhưng chuyện tình của Trung Ha và Jipsa đã kết thúc. Jipsa khẳng định bản thân không còn muốn dây dưa dính dáng gì với Trung Ha. Nếu biết trước ý định của mẹ Trung Ha thì Jipsa cũng đã không tới nơi này. Jipsa rất mong Trung Ha có thể rời khỏi công ty quản gia 100 won và kể từ nay về sau đừng liên lạc với anh nữa. Thân làm mẹ của Trung Ha, bà nghe Jipsa nói như vậy mà tức muốn ói máu. Bà hét lớn gọi tên Jipsa. Bà không hiểu vì sao Jipsa lại đổ hết mọi tội lỗi về cái chết của Jun Ho lên đầu Trung Ha. Bà còn khẳng định Jipsa đã có người mới thế nhưng vẫn dám lên mặt với Trung Ha. Jipsa cũng chẳng ngại ngùng mà thừa nhận bản thân đã có người trong lòng. Câu nói này quả nhiên đã chạm tới giới hạn của mẹ Trung Ha. Mặc dù tức muốn chết nhưng bà cũng chỉ có thể mắng chửi sau lưng Jipsa. Lúc này Trung Ha đang không biết chuyện gì thì đột nhiên nhận được tin nhắn của mẹ. Trung Ha không nghĩ nhiều mà vội vàng gọi điện thoại cho mẹ. Vừa mới bắt máy bà đã nói cho Trung Ha biết toàn bộ cuộc trò chuyện giữa bà và Jipsa. Trung Ha không thể chấp nhận được sự thật, đau đớn ngồi sụp xuống bật khóc nức nở. Trong khi đó sau khi bị từ chối, Jongju cũng rủ hội chị em đi uống rượu giải sầu. Không ngờ Soja cũng vừa mới thất tình. Đội trưởng thật sự không thể yêu thêm một người nào khác. Thế nhưng Soja vẫn có niềm tin vào một câu nói bà nội từng nói với cô: nếu người bạn thích cũng thích bạn thì đó quả là một điều kỳ diệu. Không biết câu nói này có động chạm tới nỗi lòng của Jongju hay không mà cô đột nhiên trầm tư. Ngày hôm đó Jongju đã nạp rất nhiều rượu vào người. Trên đường về nhà trong đầu Jongju cứ lặp đi lặp lại cảnh tượng vừa mới xảy ra. Bên tai Jongju văng vẳng lời từ chối của Jipsa. Không biết là do Jongju đã uống quá nhiều hay do cảm xúc bên trong cô bộc phát. Jongju bỗng ngồi sụp xuống đất bật khóc không thành tiếng. Đúng lúc này Hae-an vô tình đi ngang qua đây. Chỉ cần liếc mắt nhìn một cái Hae-an đã nhận ra cô gái mình thích. Suốt cả đoạn đường Hae-an cẩn thận dìu Jongju. Hae-an lo sợ Jongju vì quá say mà ngã lăn quay ra đất. Hae-an vừa tận tình chăm sóc vừa lo lắng không biết Jongju đã gặp chuyện gì mà uống nhiều như vậy. Cuộc nói chuyện của hai người đã bị Jipsa ngồi trong phòng nghe được. Sáng sớm ngày hôm sau, Jipsa và Jongju lại vô tình gặp nhau trước cửa văn phòng. Jongju hy vọng Jipsa không vì chuyện ngày hôm qua mà cảm thấy xấu hổ với cô. Không những vậy, Jongju còn chủ động xin lỗi Jipsa. Suy cho cùng việc từ chối người khác cũng chẳng phải điều dễ dàng. Nói đoạn Jongju thong dong đi bộ tới nơi làm việc. Chú Hyang Bok thấy hai người như vậy thì cảm thấy có điều gì đó sai sai. Cầm túi thuốc giải rượu trên tay, chú Hyang Bok thắc mắc vì sao mọi thứ có liên quan tới Trung Ha đều đã biến mất. Jipsa không muốn giải thích nhiều với chú. Anh vội vàng mặc đồng phục của nhân viên chạy vặt rồi quay người đi làm. Ngày hôm đó Jongju cũng tới tìm cha xứ để tâm sự. Cháu đã bị bỏ rơi rồi. Cái gì, cháu bị bỏ rơi sao? Jongju vốn cho rằng cho dù bản thân có bị từ chối thì cũng sẽ nhẹ nhàng mỉm cười mà chấp nhận. Bởi vì Jongju không muốn bản thân phải cảm thấy hối hận, vì vậy cô mới tỏ tình. Thế nhưng sau khi bị từ chối, sự thật lại tàn khốc hơn những gì Jongju tưởng tượng. Jongju cảm thấy sau khi bị từ chối cô còn thích Jipsa nhiều hơn trước. Cha xứ an ủi Jongju, nếu tình cảm của Jongju mãnh liệt như vậy thì cô hãy cứ mặc kệ nó. Jongju không nhất thiết phải mỉm cười đối mặt với những thứ cô không thích. Điều quan trọng nhất là đừng ép bản thân đi ngược lại với suy nghĩ của mình. Tại nhà tang lễ đang diễn ra một cuộc họp. Đội trưởng cho biết mặc dù nhà tang lễ của bọn họ đang được đánh giá cao nhất thành phố, thế nhưng về khoản ăn uống nhà tang lễ của bệnh viện đối thủ lại nhận được đánh giá tích cực hơn. Đó cũng chính là nhà tang lễ đứng thứ 2 toàn thành phố. Bên trên ra lệnh cho đội trưởng phải viết một bản báo cáo chi tiết về việc này. Một vị đồng nghiệp đề nghị cử một người qua nhà tang lễ đối thủ thám thính tình hình. Thế nhưng quản lý của nhà tang lễ đó đã làm việc tại đây 20 năm có lẽ. Hắn ta chỉ cần nhìn bóng lưng bọn họ là đã nhận ra kẻ địch. Chính vì vậy trách nhiệm này lại đổ dồn lên vai Jongju, người mới tới đây làm việc vài tháng. Đội trưởng còn chu đáo thuê người của công ty quản gia 100 won tới đón Jongju. Sau khi nhận được đơn hàng, Jipsa đã nhờ chú Hyang Bok đi thay mình vì anh không muốn gặp mặt Jongju. Đổi lại Jipsa sẽ làm tất cả mọi chuyện chú Hyang Bok mong muốn. Trên đường đi, chú Hyang Bok nhận ra gương mặt của Jongju có chút tiều tụy. Jongju nghĩ bản thân như vậy vì ngày hôm qua đã uống quá chén. Lúc này chú Hyang Bok mới nhớ ra trước khi đi Jipsa đã bỏ thuốc giải rượu vào trong xe. Hiểu được ý đồ của cháu trai, chú Hyang Bok kêu Jongju lấy thuốc uống cho đỡ mệt. Trong nhà tang lễ đối thủ, chú Hyang Bok cho rằng sự sống của con người là một chặng đường mà cái chết chính là điểm kết thúc. Chú Hyang Bok thật sự rất trân trọng sự hy sinh lớn lao của nhân viên nhà tang lễ, những người sẵn sàng đồng hành cùng người chết trên chặng đường cuối cùng. Hyang Bok cho biết lần này anh tới đây không chỉ vì muốn tìm hiểu về dịch vụ tang lễ xuất sắc mà còn vì muốn trải nghiệm những món ăn tuyệt vời. Sau khi nhân viên nhà tang lễ rời đi, Jongju nhanh tay chụp ảnh đồ ăn của đối thủ. Chú Hyang Bok cũng bắt đầu nếm thử đồ ăn thức uống. Hai người đã có một màn phối hợp vô cùng ăn ý. Đúng lúc này Jongju nhận được điện thoại của Soja. Hóa ra Soja đã tới bệnh viện nơi Jongju đang làm việc tham gia phỏng vấn. Thật tình Soja muốn tới đây làm việc cũng chỉ vì đội trưởng. Thế nhưng cuộc nói chuyện của hai cô gái đã bị nhân viên của nhà tang lễ đối thủ tình cờ nghe được. Cùng lúc đó ông Beck cũng tới công ty quản gia 100 won.
Ông Beck lo lắng con gái chú tâm học hành mà quên ăn quên uống, vì vậy ông đã mang vô số đồ ăn ngon tới đây cho Jeongju. Ông Beck còn đặc biệt chuẩn bị thêm cho cả Jipsa. Ông làm như vậy một phần vì nhờ Jipsa giao đồ ăn cho Jeongju. Quan trọng là ông muốn nhờ Jipsa thay ông chăm sóc Jeongju. Sau khi nhận đồ, Jipsa nằng nặc muốn đưa ông Beck về nhà. Trên đường về, ông Beck vô cùng vui vẻ. Mãi tới tận đêm, Jeongju và chú Hyang Bok mới quay về công ty quản gia 100 won. Lúc này một cô gái chuẩn bị kết hôn đang ngồi chờ trước cửa công ty. Hóa ra chính cha xứ đã giới thiệu cô tới công ty quản gia 100 won. Jeongju vừa nhìn đã nhận ra cô gái này. Cách đây không lâu, chính Jeongju đã tiễn anh trai cô gái đi nốt chặng đường cuối cùng. Hiện tại cô gái không còn người thân cũng chẳng có bạn bè. Lần này cô tới đây vì muốn nhờ người của công ty quản gia 100 won giả làm người nhà cô tới dự hôn lễ. Nghe xong, Jeongju và chú Hyang Bok vui vẻ nhận lời giúp đỡ cô gái. Jeongju vừa về đến nhà đã nghe thấy tiếng gõ cửa bên ngoài. Mở cửa ra, người đứng bên ngoài lại là Jipsa. Jipsa mang đồ ăn ông Beck gửi lên cho Jeongju. Anh cũng không quên chuyển lời của ông Beck cho cô. Đưa đồ ăn xong, Jipsa quay người bỏ đi mà không thèm nói thêm một câu nào. Tối đó, chú Hyang Bok rủ Jipsa tới tham dự hôn lễ cùng ông và Jeongju. Jipsa không muốn đi nhưng chú Hyang Bok không đáp ứng yêu cầu của anh. Trước đây Jipsa từng hứa rằng chỉ cần là điều chú Hyang Bok muốn thì anh nhất định sẽ làm. Chính vì vậy lần này Jipsa nhất định phải tới tham dự hôn lễ. Bên này ông Beck đang gọi điện thoại hỏi thăm con gái. Nếu Jeongju muốn về nhà, ông Beck luôn chào đón cô. Nếu Jeongju nhớ đồ ăn bố nấu thì cũng có thể về nhà bất cứ lúc nào. Mặc dù tình yêu của bố dành cho Jeongju không dịu dàng giống như mẹ, thế nhưng không thể nói ông không yêu Jeongju. Sáng sớm ngày hôm sau, Hae-an tới rủ Jeongju đi chạy bộ. Trên đường đi, Hae-an đã bày tỏ tình cảm chôn sâu trong tim mình đối với Jeongju. Thật lòng mà nói, Hae-an chưa từng thích ai như Jeongju. Tình cảm Hae-an dành cho Jeongju rộng lớn như tình cảm anh dành cho mẹ mình. Jeongju vừa mới trải qua cảm giác bị từ chối cho nên cô biết rất rõ cảm giác này. Mặc dù không muốn làm tổn thương Hae-an, thế nhưng Jeongju vẫn nói cho anh biết cô đã có người trong mộng. Hae-an ngoài miệng thì nói không sao, thế nhưng vừa quay người đi, nước mắt nước mũi đã chảy từ lưa. Hae-an thề rằng anh sẽ tìm được tên khốn khiến Jeongju say như điếu đổ. Lúc này Hae-an đã không còn quan tâm tới đạo đức nghề nghiệp của một cách xác. Điều duy nhất anh muốn làm là tiễn tên khốn kia đi chầu Diêm Vương. Câu nói đùa này khiến Hyang Bok và Jipsa có chút run nhẹ. Tại Hàn Quốc, những người làm việc tại nhà tang lễ đều nhận được ánh mắt khinh thường của người khác. Vậy mà ngày hôm nay Jeongju lại đóng giả làm bạn thân của cô dâu tới dự hôn lễ. Thấy Jeongju đi một mình, chú rể có chút ngạc nhiên. Không ngờ trước đó cô dâu lại nói với chú rể rằng bạn thân của cô sẽ tới cùng bạn trai. Rõ ràng giữa lời nói của Jeongju và cô dâu không có sự thống nhất. Jeongju còn chưa kịp phản ứng đã đứng chết lặng ngay tại chỗ. Hóa ra tất cả chuyện này đều do cha xứ và chú Hyang Bok sắp xếp. Từ lâu hai người đã biết chuyện Jipsa và Jeongju có tình cảm với nhau. Thế nhưng chờ mãi mà hai ông cháu cũng chẳng có tiến triển gì. Chính vì vậy hai người đã đồng tâm hợp lực nghĩ ra kế sách này. Nhìn cách hai người cười ngặt nghẽo có thể thấy cả hai đang vui vẻ biết nhường nào. Chú rể không có chút nghi ngờ gì về danh tính của Jeongju và Jipsa. Thế nhưng bạn trai cũ của Jeongju đã nhìn thấy cảnh hai người tay trong tay. Anh đứng nấp bên cửa phòng trang điểm của cô dâu lén nhìn Jeongju. Anh rất ngạc nhiên khi biết Jeongju lại là bạn thân của cô dâu. Đúng lúc này chú rể bước tới nói bạn thân của cô dâu mới đi du học về. Hơn nữa cô còn tới dự đám cưới cùng bạn trai. Nhìn Jeongju xinh đẹp dạng người trước mặt bạn trai cũ không khỏi tiếc nuối. Anh trai của cô dâu cũng chính là vị khách thứ 8 của Jeongju. Trước khi bước lên cánh cổng thiên đàng, anh hy vọng Jeongju có thể tới tìm em gái anh, lắng nghe mong muốn của cô ấy. Trùng hợp thay, nhờ có sự chỉ dẫn của cha xứ, cô em gái đã tới công ty quản gia 100 won. Cô muốn nhờ người của công ty quản gia 100 won giả làm bạn bè cô tới dự hôn lễ cho cô bớt tủi thân. Đây cũng chính là lý do vì sao Jeongju đóng giả làm bạn thân của cô dâu tới dự hôn lễ. Đám cưới diễn ra đúng như những gì đã sắp đặt. Jeongju cũng thành công bắt được bó hoa cưới. Mọi chuyện đáng lẽ đã kết thúc êm đẹp nếu không có sự xuất hiện của bạn trai cũ Jeongju. Người yêu cũ của Jeongju đã chặn Jipsa trước cửa nhà vệ sinh. Hắn ta còn nói đều Jipsa có anh em sinh đôi hoặc có khả năng phân thân. Nếu không thì làm sao Jipsa có thể đột nhiên trở thành người yêu của bạn thân cô dâu. Bởi vì gia thế của chú rể khá ra gì và này nọ cho nên vợ của anh cũng phải xứng đôi vừa lứa. Người yêu cũ của Jeongju đã từng thấy người đóng giả làm cha làm mẹ của cô dâu. Thế nhưng đây là lần đầu tiên anh thấy có người đóng giả làm người yêu của bạn thân cô dâu. Hôm nay vì tới dự hôn lễ mà anh ta đã được mở rộng tầm mắt. Jipsa nghe xong chỉ biết cúi người xin lỗi, bởi vì cô dâu có điều khó nói nên Jipsa cũng chẳng biết giải thích như thế nào. Thế nhưng điều bạn trai cũ của Jeongju thật sự quan tâm là Jipsa có quan hệ như thế nào với Jeongju. Jeongju nghe xong cũng không biết nói gì. Bạn trai cũ của Jeongju bỗng cảm thấy vô cùng nực cười. Chính anh là người đã thuê Jipsa tới nói lời chia tay với Jeongju, vậy mà quay qua quay lại hai người đã ở bên nhau. Anh thề thốt với Jipsa rằng Jeongju chỉ muốn lợi dụng Jipsa để chọc giận mình. Không những vậy, anh còn không ngừng chế nhạo chuyện Jeongju là nhân viên của nhà tang lễ. Jipsa vẫn y như cũ không mở miệng nói một lời nào. Thế nhưng anh chàng này lại không biết điểm dừng. Thật ra anh ta cũng có một chút tiếng núi, bởi vì ngoại trừ công việc của Jeongju thì anh ta cảm thấy cô chẳng có điểm gì để chê trách. Đã vậy Jeongju còn ngày càng xinh đẹp tuyệt vời. Nhìn thấy đôi bàn tay đang siết chặt của Jipsa, anh ta biết cái miệng của bản thân đã đi quá xa. Để không phá hỏng bầu không khí hạnh phúc của đám cưới, tên bạn trai cũ hứa sẽ không ăn nói bậy bạ. Sau đó hắn còn tiện tay vỗ vai Jipsa. Chính khoảnh khắc này đã hoàn toàn chọc giận Jipsa.
Tên bạn trai cũ của Jongju còn không biết điều đe dọa Jipsa đang tự chui đầu vào hang cọp. Sau đó anh ta đã gọi một vài người tới tham dự hôn lễ tới nhà vệ sinh. Tại đây anh ta lớn tiếng nói Jongju chỉ là nhân viên của nhà tang lễ, thế nhưng lại đóng giả làm một người bạn thân giàu có của cô dâu. Anh cho rằng Jongju chỉ là ngọn cỏ ven đường mà đòi với tới mây. Không những vậy, anh ta còn cho rằng những người gieo rắc xui rủi như Jongju không nên tới những nơi như hôn lễ. Vừa dứt lời, Jipsa đã dạy cho anh ta biết thế nào là lễ hội. Cũng may mà có những người xung quanh ra sức ngăn cản mới có thể tách hai người ra. Không bao lâu sau, tin đồn không hay đã truyền tới tai chú rể. Bên này Hae-an đang cùng tiền bối đi làm nhiệm vụ thì vô tình nhìn thấy Trung Ha. Từ ánh mắt thất thần của Hae-an có thể thấy dường như Trung Ha thật sự có liên quan tới vụ tai nạn xe hơi thảm khốc kia. Tại hôn lễ, mẹ chú rể không ngừng trách mắng cô dâu. Bà cho rằng cô dâu đã khiến cả gia đình bà mất mặt. Thấy vậy, Jongju vội vàng chạy tới xin lỗi cô dâu. Cô dâu không những không trách Jongju mà còn vô cùng cảm kích Jongju đã bớt chút thời gian tới dự hôn lễ của cô. Trên chiếc chuông gió giờ đây đã chỉ còn con số 7. Bên này Jipsa cũng kính cẩn nghiêng mình xin lỗi chú rể. Anh mong chú rể sẽ tha thứ cho sự dại dột nhất thời của cô dâu. Thế nhưng chú rể cũng không vì chuyện cô dâu nói dối mà hủy hôn. Ngược lại, anh sẵn sàng cùng vợ mình đối mặt với vấn đề. Cho dù đám cưới có chút loạn cào cào, thế nhưng chú rể vẫn vô cùng biết ơn Jipsa và Jongju bởi hai người đã bỏ công bỏ việc giả làm bạn gái của cô dâu tới tham dự hôn lễ. Cuối cùng anh mong Jipsa sẽ không làm những chuyện khiến bản thân phải hối hận muộn màng. Tối đó trên đường về, Jipsa không ngừng xin lỗi Jongju. Trước đó chỉ vì kiếm vài ba đồng bạc lẻ từ tên người yêu cũ mà Jipsa đã vô tình khiến Jongju tổn thương. Sau này anh lại để cô phải đối mặt với mọi khó khăn thử thách một mình. Jipsa khẳng định bản thân nói không thích Jongju là nói dối. Cuối cùng Jongju và Jipsa cũng đã chính thức xác nhận mối quan hệ. Jipsa vốn cho rằng đời này kiếp này anh sẽ không còn cảm nhận được hỉ nộ ái ố của cuộc đời. Jipsa muốn cứ như vậy lặng lẽ sống một cuộc đời tẻ nhạt. Thế nhưng kể từ khi Jongju xuất hiện, cuộc đời của Jipsa đã thay đổi hoàn toàn. Không biết từ bao giờ Jipsa lại cảm thấy trái tim của anh rộn ràng vì hạnh phúc thêm một lần nữa. Đã vậy, Jipsa còn bày trò để hôn trộm Jongju. Bên này chú Hyang Bok và cha xứ cũng không thể giấu nổi niềm vui của mình. Chú Hyang Bok vui mừng vì cuối cùng Jipsa cũng có thể buông bỏ quá khứ để bắt đầu một cuộc đời mới. Cha xứ vui mừng vì cô cháu gái của mình cũng đã tìm được một nửa hoàn hảo cho riêng mình. Trên đường về, Jipsa ngỏ ý tối mai anh muốn được đi hẹn hò cùng Jongju. Hai người sẽ cùng nhau thưởng thức bữa tối dưới ánh nến lãng mạn, sẽ cùng nhau đi xem phim như bao cặp đôi khác. Thế nhưng ngày mai Jongju lại phải đi công tác. Có rất nhiều người cao tuổi tới Seoul để chữa bệnh, thế nhưng khi qua đời họ lại muốn được chôn cất tại quê nhà. Ngày hôm đó có một bà lão vì tuổi cao sức yếu mà qua đời trong viện dưỡng lão. Chồng bà đang hái hồng nghe tin vợ qua đời cũng lên cơn nhồi máu cơ tim. Cuối cùng ông cũng đột ngột đi chầu Diêm Vương theo vợ. Câu chuyện của ông bà khiến người nghe không khỏi cảm thấy tiếc nuối. Sau khi qua đời, ông lão vẫn không ngừng càm ràm đòi bà lão nấu cơm cho mình ăn. Suốt cả một buổi ông luôn nói ra những lời lẽ vô cùng khó nghe. Bà lão oán trách vì sao ông lại lẽo đẽo theo bà tới tận nơi này. Suốt 80 năm bên nhau, bà đã nấu cho ông vô số món ăn ngon. Bà cảm thấy như vậy đã là quá đủ rồi. Bà muốn sau khi qua đời hai ông bà được chôn cất càng xa nhau càng tốt. Thế nhưng ông lão lại cảm thán giá đất tại nghĩa trang vô cùng đắt đỏ, hai ông bà phải được chôn cất gần nhau để tiết kiệm chi phí. Lúc này bà lão chợt nhận ra dây áo của chồng vẫn chưa được buộc gọn gàng. Thấy vậy bà vội vàng tiến lại gần ông, vừa mắng ông già cái đầu rồi mà vẫn không biết tự chăm sóc cho bản thân, vừa tự tay chỉnh lại dây áo giúp chồng. Trời ạ, không có tôi chắc ông không sống nổi mất. Đó cũng chính là lý do vì sao tôi đi theo bà đó. Thật ra ông lão cũng tự biết sức khỏe của bản thân không được tốt cho lắm. Thế nhưng chỉ vì vợ ông nói bà muốn ăn hồng mà ông không màng nguy hiểm trèo lên cây tự mình hái hồng cho bà. Cuối cùng ông đột ngột đi chầu Diêm Vương mà chẳng có bệnh tật gì. Không biết ngoài kia thế giới yêu nhau kiểu gì, thế nhưng tình yêu ông dành cho bà vẫn luôn mãnh liệt như vậy. Có những người ngoài miệng chưa bao giờ nói lời yêu thế nhưng lại luôn quan tâm tới bạn. Ông lão nhờ Jongju đặt một đĩa hồng trước di ảnh của hai ông bà bởi đó là thứ quả vợ ông thích ăn. Khi hai ông bà hạnh phúc nắm tay nhau đi lên thiên đàng, con số trên chuông gió đã chuyển thành con số 5. Nhìn hai ông bà có vẻ khắc khẩu, thế nhưng họ đã cùng nhau đi đến hết cuộc đời. Cuộc đời này có lẽ chẳng còn điều gì hạnh phúc hơn. Cuối cùng chuyến công tác của Jongju cũng đã kết thúc. Jipsa từ sớm đã đứng đợi cô ở bên ngoài nhà tang lễ. Jongju thắc mắc nếu cô muốn Jipsa đi hái hồng thì anh có tình nguyện đi hái cho cô hay không. Jipsa chỉ cười chứ không trả lời Jongju. Thế nhưng ngày hôm sau Jongju có nhắn tin như thế nào Jipsa cũng không trả lời. Khi Jongju đi làm, cô chợt phát hiện Jipsa đang hái hồng cho cô. Những cặp đôi mới yêu thường có vô số điều để nói với nhau. Suốt cả một ngày Jipsa và Jongju vừa cầm điện thoại vừa cười khúc khích. Tới chiều chú Hyang Bok dặn dò Jipsa nhất định phải quay về văn phòng trước 7 giờ tối. Jipsa có hỏi lý do nhưng chú Hyang Bok không nói. Bên này Jongju cũng nhận được điện thoại của Soja. Đúng như những gì Soja mong muốn, cô đã trúng tuyển vào bệnh viện gần nhà tang lễ. Đúng lúc này Soja vô tình nhìn thấy đội trưởng. Đội trưởng đã mất liên lạc với bạn gái cũ. Anh liền gọi điện tới bệnh viện hỏi xem con trai của bạn gái cũ đã xuất viện hay chưa. Thế nhưng khi phía bệnh viện muốn xác nhận thông tin, đội trưởng lại không biết đứa trẻ tên là gì. Sau khi biết tin, Soja tình nguyện giúp đội trưởng dò hỏi tình hình. Tối đó Jongju và Jipsa vừa mới về tới trước cửa văn phòng công ty quản gia 100 won đã bị hai ông chú già dọa hết hồn chim én. Hóa ra hôm nay chú Hyang Bok đã đặc biệt mời cha xứ tới dùng bữa. Sau khi ăn uống no say, bốn người lại cùng nhau chơi bài hoa. Cha xứ ngoài miệng thì nói không thích hơn thua, không thích chơi ăn gian. Thế nhưng ông lại liên tục giúp Jongju giành chiến thắng một cách trắng trợn.
Mặc dù vô cùng ấm ức thế nhưng không thể phủ nhận sự thật chú Hyang Bok là kẻ thua cuộc. Hết cách chú Hyang Bok đành cử Jipsa ra ngoài mua thêm đồ ăn. Jongju thấy vậy cũng vội vàng kiếm cớ đi theo sau. Hai người vốn cho rằng sẽ chẳng có ai phát hiện hành tung bí ẩn của họ. Cả hai đều không hề hay biết rằng mọi chuyện đều nằm trong sự tính toán của hai ông chú già. Cha xứ cảm thán tình yêu của Jongju và Jipsa đang tiến triển nhanh hơn những gì ông nghĩ. Sau đó Jipsa và Jongju tới một quán cà phê trên cao ngắm nhìn thành phố. Jongju muốn công khai mối quan hệ của hai người. Jongju cũng hy vọng Jipsa sẽ không đột nhiên biến mất giữa chừng. Khi hai người tay trong tay rời khỏi quán cà phê vô tình bị mẹ Trung Ha bắt gặp. Cuối cùng mẹ Trung Ha cũng đã tận mắt chứng kiến Jipsa thân mật bên người khác. Sáng sớm ngày hôm sau bà chặn Trung Ha ngay trước cửa bệnh viện. Kể từ khi bị đuổi khỏi công ty quản gia 100 won, Trung Ha vẫn luôn sống tại một khách sạn rẻ tiền. Trung Ha hoàn toàn không muốn nghe những gì người mẹ không đáng tin cậy của mình nói. Mẹ Trung Ha cho biết bà đã tận mắt nhìn thấy Jipsa vui vẻ bên người con gái khác. Bà đã nhìn thấy Jipsa vui vẻ lái xe đèo người con gái khác, đã vậy miệng còn cười đến tận mang tai. Câu nói này đã khiến Trung Ha thật sự tức cái mình. Không biết có phải vì Trung Ha cố chấp không muốn chấp nhận sự thật hay không. Thế nhưng Trung Ha vẫn nghi ngờ mẹ mình đang ủ mưu chia rẽ cô và Jipsa. Trung Ha thật sự không hiểu vì sao mẹ mình lại làm như vậy. Cho tới tận ngày hôm nay Trung Ha vẫn không thể hiểu nổi những gì mẹ cô đã và đang làm. Trung Ha biết mẹ vẫn luôn lén lút theo dõi cô và Jipsa, thế nhưng tình cảm của bà dành cho cô đang hơi quá lố. Trung Ha còn chưa kịp nói hết câu mẹ cô đã ngắt lời. Lẽ nào mẹ vẫn không biết vì sao con vẫn gọi mẹ một tiếng mẹ hay sao? Trung Ha cho biết cô vẫn gọi bà một tiếng mẹ cũng chỉ vì sự thương hại. Thế nhưng kể từ nay trở đi Trung Ha không muốn cảm thông cho bà nữa. Trung Ha hy vọng kể từ nay về sau mẹ sẽ không xuất hiện trước mặt cô. Nói đoạn Trung Ha mang theo tâm trạng tồi tệ quay người rời đi. Đúng lúc này mẹ Trung Ha đột nhiên cảm thấy đau đầu dữ dội. Bên này Jipsa vẫn đang đắm chìm trong con đĩ tình yêu. Khi Jipsa chuẩn bị lên đường đi làm, anh tình cờ gặp Soja và Jong Hoa. Thật ra hai cô gái đã sớm đoán được chuyện Jongju và Jipsa đã ở bên nhau. Sau khi được Jongju xác nhận sự thật, Soja lập tức đi vào vấn đề chính. Soja thật sự rất muốn biết hai người đã ăn cơm trước kẻng hay chưa. Jongju cẩn thận nhắc nhở cô bạn thân rằng con gái biết nhiều quá không tốt đâu. Đêm đó mẹ Trung Ha đột nhiên cảm thấy đau đầu dữ dội. Bà cố gắng lấy máy gọi điện thoại cho Trung Ha nhưng gọi đến cháy máy cũng không có ai nghe. Cuối cùng bà rơi vào trạng thái hôn mê bất tỉnh. Hôm nay Jongju lại chịu trách nhiệm tổ chức tang lễ cho một người phụ nữ. Không ngờ người đã khuất lại là mẹ của Trung Ha. Jongju vội vàng tìm người chủ trì tang lễ. Thấy Trung Ha ngồi thất thần, Jongju khuyên cô có thể nhờ nhân viên của nhà tang lễ đứng ra chủ trì buổi lễ nếu cảm thấy mệt mỏi. Trung Ha rất cảm kích tấm lòng thơm thảo của Jongju nhưng cô đủ sức để chủ trì tang lễ của mẹ. Ngày hôm sau Jipsa cũng nhận được tin mẹ Trung Ha đã đi chầu Diêm Vương. Chuyện xảy ra quá đột ngột, Jipsa cũng vô cùng bối rối khi biết tin. Tại nhà tang lễ Trung Ha thẫn thờ ngẩn ngơ ngồi nhìn di ảnh mẹ. Bên tai Trung Ha không ngừng vang vọng những câu nói tuyệt tình cô nói với mẹ trước khi qua đời. Cứ như vậy Trung Ha ngồi thu lu một góc suốt cả buổi trời. Lúc này Jongju cũng gọi điện báo cho Jipsa biết tin mẹ Trung Ha đã ra đi mãi mãi. Jipsa cũng đã sớm biết chuyện chẳng lành này. Anh cũng đã báo cho chú Hyang Bok biết tin dữ đó. Sau khi nghe tin, chú Hyang Bok cũng ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa. Chú Hyang Bok thở dài tiếc thương cho sự ra đi đột ngột của mẹ Trung Ha. Tại phòng trang điểm, mẹ Trung Ha đang tâm sự với Jongju. Ngày hôm đó bà đã tận mắt nhìn thấy Jipsa tay trong tay hạnh phúc bên Jongju. Bà tới bệnh viện với hy vọng Trung Ha có thể lắng nghe lời bà nói. Bà làm tất cả mọi chuyện cũng chỉ vì suy nghĩ cho Trung Ha. Với tư cách của một người mẹ, cho dù bà có lẳng lơ lăng loàn như thế nào thì bà cũng quan tâm con gái của mình nhất. Sau đó bà liền hỏi Trung Ha có ổn hay không. Jongju không lừa dối bà mà thú nhận rằng hiện tại nhìn Trung Ha vô cùng cô đơn. Bà hy vọng Jongju có thể thay bà xoa dịu nỗi đau của Trung Ha lúc này. Bà mong Trung Ha có thể quay trở về nơi cô vốn thuộc về. Bên này chú Hyang Bok thay mặt Jipsa tới tang lễ chia buồn với Trung Ha. Chú Hyang Bok hy vọng Trung Ha từ nay về sau có thể tự chăm sóc cho bản thân. Jongju đứng một bên đã nhìn thấy tất cả. Sau khi tang lễ kết thúc, Jongju mang một chút đồ ăn tới cho Trung Ha. Jongju an ủi Trung Ha dù có đau buồn đến đâu cũng phải ăn một chút. Jongju cũng đã làm tròn nhiệm vụ của một nhân viên tại nhà tang lễ. Tối đó Jipsa tới trạm dừng xe bus chờ Jongju đi làm về. Jongju thắc mắc lẽ nào Jipsa không tới dự đám tang vì cô là nhân viên của nhà tang lễ. Jipsa một mực từ chối. Đương nhiên Jipsa không tới dự tang lễ không phải vì Jongju. Jongju cho rằng nếu Jipsa không tới dự tang lễ anh sẽ cảm thấy áy náy suốt đời. Dù sao Jipsa và Trung Ha cũng đã có một khoảng thời gian dài bên nhau. Quan tâm người khác là một cảm xúc hết sức bình thường. Chỉ cần Jipsa và Trung Ha biết điểm dừng thì không gì là không thể. Jongju cổ vũ Jipsa lấy hết dũng khí tới đám tang của mẹ Trung Ha. Ngày hôm sau khi mọi nghi thức của một đám tang kết thúc, Jongju nhìn bóng lưng của Trung Ha mà không khỏi suy nghĩ mông lung. Trung Ha đã từng từ chối mọi mong muốn của mẹ mình cũng chỉ vì cô quá yêu Jipsa. Lúc này con số trên chuông gió vẫn chưa có sự thay đổi. Cho tới khi Jongju bình tĩnh trở lại, Jipsa khoác trên mình một bộ vest đen đã xuất hiện trước mặt cô. Jongju nhẹ nhàng nắm lấy tay Jipsa. Đây không phải là cái nắm tay nuông chiều của hai người yêu nhau mà là cái nắm tay động viên của những người bạn. Lẽ nào Jongju không bận tâm lo lắng một chút nào sao? Bên ngoài, đồng nghiệp của Trung Ha thi nhau đồn đoán rằng Trung Ha và Jipsa đã quay lại bên nhau. Tại Hàn Quốc, sau khi chia tay, nếu gặp phải những tình huống như thế này, đa số mọi người sẽ giả vờ như không biết chuyện. Đồng nghiệp còn nói nếu khi đó Trung Ha đồng ý lời cầu hôn của Jipsa thì chắc hẳn con của hai người đã biết đi. Những lời nói đùa vu vơ này lại vô hình chung làm tổn thương trái tim Jongju.
Vì vậy suốt cả ngày hôm đó Jongju đã cố tình tránh mặt Jipsa, mãi cho tới khi Jongju tan làm về nhà Jipsa mới có cơ hội nói chuyện với cô. Thật sự trong lòng Jipsa cảm thấy rất hổ thẹn khi đã tới tham dự tang lễ. Jipsa càng cảm thấy hổ thẹn hơn khi để Jongju nghe được những chuyện không hay. Jipsa mong Jongju không bận tâm tới những tin đồn thất thiệt kia bởi hiện tại người anh yêu chỉ có mình cô mà thôi. Không những vậy, Jipsa còn hứa kể từ nay về sau sẽ không để Jongju buồn. Cuối cùng Trung Ha cũng nhận ra tình yêu bao la như trời biển của mẹ mình. Trước mộ phần của mẹ, Trung Ha hứa cô sẽ sớm vực dậy. Trung Ha hy vọng mẹ mình có thể ra đi thanh thản. Lúc này trên chuông gió chỉ còn lại con số 4. Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju bắt gặp một bà lão đang chật vật mang theo một đống đồ rất nặng. Không ngờ bà lại là bà nội của Jipsa. Bà nội vừa vào nhà đã mắng chú Hyang Bok té tát bởi chú đã lớn rồi mà vẫn không có công việc ổn định, đã vậy còn kéo theo cả Jipsa. Thật ra dạo gần đây bầu không khí tại công ty quản gia 100 won không được ổn cho lắm. Jipsa ngồi ngoài sân hít thở không khí một chút. Bà nội thấy vậy liền bước ra thuyết phục Jipsa. Bà cho rằng mỗi người đều nên có một công việc đàng hoàng tử tế. Bà hy vọng Jipsa có thể quay trở về bệnh viện làm việc càng sớm càng tốt. Chỉ khi nhìn thấy Jipsa quay trở về bệnh viện làm việc, mẹ anh mới không còn bận tâm nữa. Trên đời này không có một người làm mẹ nào mà lại không yêu thương con cái của mình. Ngoại trừ chú Hyang Bok không đáng tin ra thì tất cả thành viên trong gia đình đều đồng cảm với nỗi đau của Jipsa. Mọi bí mật cũng đã dần được hé lộ. Chỉ còn một vài ngày nữa là tới ngày giỗ của Junho. Ngày hôm sau, Jongju đứng trước cửa chờ Jipsa để cùng đi tập thể dục. Tình cờ là bà nội Jipsa cũng muốn đi theo. Ba người vui vẻ đi dạo vòng quanh công viên. Ban đầu bầu không khí giữa ba người rất hài hòa, không có gì để bàn cãi. Jongju cảm thấy tính cách của bà nội rất ôn hòa, rất dễ gần. Jipsa nói với Jongju rằng vài ngày nữa mẹ anh cũng sẽ tới đây. Bà tới để tổ chức đám giỗ cho Junho, em trai của Jipsa. Đúng lúc này bà nội lại cảm thấy khát nước, Jipsa vội vàng đứng dậy đi mua nước cho bà. Mọi chuyện cũng bắt đầu từ đây. Nhân lúc Jipsa không có ở đây, bà nội tranh thủ hỏi han Jongju một chút. Bà liên tiếp đặt ra những câu hỏi như Jongju bao nhiêu tuổi, nhà cô có mấy người hay hiện cô đang làm việc gì. Jongju thẳng thắn thừa nhận cô đang làm nhân viên của nhà tang lễ. Bà nội Jipsa không dám tin vào tai mình. Nhìn Jongju xinh xắn đáng yêu như thế này làm sao có thể làm công việc đáng sợ như vậy được. Bà cho rằng Jongju và Jipsa đều nên tìm một công việc ổn định hơn. Bên này Hae-an xuống văn phòng mượn chú Hyang Bok chiếc tua vít. Trong lúc tìm tua vít, Hae-an vô tình nhìn thấy tập ảnh tốt nghiệp của Jipsa. Những bức ảnh này khiến Hae-an nhớ lại đêm mưa kinh hoàng năm xưa. Hae-an có chết cũng không ngờ cậu bé thiệt mạng trong vụ tai nạn năm xưa lại là em trai của Jipsa. Mặc dù Hae-an không phải là người đưa Junho về nơi chín suối, thế nhưng tài xế điều khiển chiếc xe gây ra tai nạn lại là anh trai của Hae-an. Trong công viên, sau một hồi tâm sự, bà nội lấy điện thoại ra xem giờ. Ảnh nên điện thoại của bà nội vô tình đập vào mắt Jongju. Đây chẳng phải cậu bé đã lẽo đẽo đi theo Jongju trong những ngày đầu cô làm việc tại nhà tang lễ hay sao? Cho đến tận lúc này Jongju mới biết Junho chính là em trai của Jipsa. Jongju bỗng cảm thấy cực kỳ có lỗi với Jipsa. Chuyện đã qua từ rất lâu nhưng mãi tới tận bây giờ Jongju mới tìm được người nhà của Junho. Cùng lúc đó Jipsa cũng nhận được tin nhắn của Jongju. Jongju muốn hẹn gặp Jipsa để tâm sự đôi điều. Bên này Hae-an mang theo cảm giác tội lỗi và bất an ngồi thẫn thờ trên giường. Hae-an cố tình xuống lầu nói chuyện với chú Hyang Bok. Anh muốn biết mối quan hệ giữa Jipsa và Junho là như thế nào. Chú Hyang Bok cho biết hai người chính là anh em ruột. Quả nhiên mọi chuyện đúng như những gì Hae-an dự đoán. Cậu bé gặp nạn trong vụ xe hơi đêm đó chính là em trai của Jipsa. Bên này Jongju cũng nói hết thảy toàn bộ sự thật cho Jipsa. Trước đây Jongju đã từng gặp linh hồn của Junho, thế nhưng khi đó vì quá sợ hãi cho nên Jongju đã bỏ chạy. Lúc này Jipsa mới nhớ Jongju đã từng kể cho anh nghe chuyện này. Khi mới làm việc tại nhà tang lễ, Jongju đã gặp một cậu bé lúc nào cũng chỉ biết nghĩ cho người khác. Jipsa chỉ muốn biết khi đó Junho có đau đớn, có sợ hãi hay có nhắc tới chuyện gì hay không. Cùng lúc đó Jongju cũng trao lại cho Jipsa chiếc nhẫn cô đã tìm thấy. Khoảnh khắc nhìn thấy chiếc nhẫn, Jipsa đã không thể khống chế cảm xúc của mình. Jipsa ôm chặt chiếc nhẫn trong lòng. Nỗi nhớ nhung cùng cảm giác tự trách chợt trào dâng trong lòng Jipsa. Trên thực tế vào cái đêm xảy ra tai nạn, Hae-an là người đầu tiên tới hiện trường. Khi đó chiếc xe tải bất ngờ mất phanh lao thẳng xuống dốc. Hơn nữa người ngồi trên xe lại chính là anh trai của Hae-an. Trong giây phút hoảng loạn, Hae-an không biết phải xử lý mọi chuyện như thế nào. Hai tai nạn kinh hoàng xảy ra cùng một lúc. Một cây gậy sắt đã đâm xuyên qua vai và cổ của anh trai Hae-an. Ngày hôm sau, Jipsa và chú Hyang Bok tiễn bà nội về quê. Trước khi lên xe về quê, bà nội không quên mắng cậu con trai vô tích sự của mình. Bà còn hết lần này tới lần khác dặn chú Hyang Bok không được dụ dỗ Jipsa vào con đường sai trái. Đêm đó sau khi tan làm, Jongju đã nhìn thấy một chị đồng nghiệp lén mang thức ăn cho cô con gái đợi sẵn ngoài cửa. Đúng lúc này Jipsa cũng tới nhà tang lễ đón Jongju. Vì vậy Jongju cũng không quá bận tâm tới chuyện này. Trên đường về, Jipsa tâm sự anh đã đưa bà nội về quê. Anh cũng nói cho cô biết chuyện ngày mai bố mẹ anh sẽ từ quê lên. Thực ra sau khi tìm được chiếc nhẫn, Jongju cũng từng tới vùng nông thôn. Thật không may là Jongju không thể tìm được địa chỉ nhà của Junho. Thế nhưng Jongju vẫn còn nhớ như in Junho từng nói với cô rằng nếu cô không thể tìm thấy chiếc nhẫn, cô có thể hỏi cảnh sát có mặt tại hiện trường vụ án. Junho tin rằng viên cảnh sát đó sẽ biết chiếc nhẫn ở đâu. Từ trước đến nay Jipsa không hề hay biết chuyện có tới tận 3 người xuất hiện tại nơi xảy ra án mạng. Tại sở cảnh sát, Hae-an được tiền bối rủ tới bệnh viện xử lý vụ án. Trên đường đi, Hae-an vô tình đụng trúng Soja. Soja hiện đang là y tá cấp cao tại phòng hồi sức đặc biệt.
Lúc này Soja cũng đang gọi điện báo tin mừng cho Jongju. Thế nhưng Jongju đang ngồi đợi xe bus cạnh Jipsa không tiện buôn chuyện với Soja. Trên xe Jipsa ngơ ngác ngắm nhìn cảnh vật bên ngoài cửa sổ. Cứ như vậy hai người không nói không rằng đi thẳng về nhà. Jongju không biết phải làm sao để an ủi Jipsa, chỉ có thể trao cho anh một cái ôm thật chặt. Thực ra đời người cũng giống như một chiếc cây, những chuyện xảy ra trong cuộc sống giống như rễ cây, mỗi một rễ cây lại có hàng ngàn hàng vạn nhánh nhỏ, có nhánh thì thô sơ, có nhánh thì gầy guộc, thế nhưng chúng vẫn cuốn chặt lấy nhau không thể tách rời. Cũng giống như một số chuyện trong đời người cố gắng như thế nào cũng không thể làm sáng tỏ. Sáng hôm sau Jongju lại gặp con gái của chị đồng nghiệp. Sau khi bắt chuyện, Jongju mời cô bé ăn món bánh gạo cô bé yêu thích. Bởi vì nhà quá nghèo nên cô bé không những không có tiền tiêu vặt mà còn không có bạn bè. Cô bé ao ước mai này lớn lên có thể trở thành ca sĩ nổi tiếng. Bên này bố mẹ Jipsa đã tới trước văn phòng công ty quản gia 100 won. Đã rất lâu rồi gia đình ba người Jipsa mới có cơ hội đoàn tụ. Trong khi đó cô con gái của chị đồng nghiệp muốn Jongju hứa sẽ không nói cho mẹ cô bé biết về cuộc gặp gỡ này. Cô bé còn nhờ Jongju quay video cô bé ca hát nhảy múa. Jongju thắc mắc vì sao cô bé lại muốn trở thành người nổi tiếng, thế nhưng cô bé không trả lời. Bên này Soja vô tình gặp người yêu cũ của đội trưởng trong nhà vệ sinh. Nhìn sắc mặt của người phụ nữ có thể thấy cô mệt mỏi đến nhường nào. Bàn tay của đứa bé chằng chịt vết tím do kim tiêm để lại. Sau khi ăn uống no say, Jongju tận tình đưa cô bé kia về tận nhà. Trên đường về cô bé tâm sự với Jongju. Cô bé thường cho bạn bè quay cóp bài tập. Chỉ cần không mắc quá hai lỗi, bạn bè sẽ cho cô bé mượn điện thoại để xem thần tượng biểu diễn. Mẹ cô bé mỗi ngày đều làm việc quần quật từ sáng đến tối để kiếm tiền. Mẹ cô bé chỉ biết đến tiền nên có rất ít thời gian dành cho con cái. Cô bé còn muốn nhờ Jongju quay video cô khoe giọng hát. Thế nhưng đã đến giờ Jongju phải tiếp tục công việc. Cả hai thống nhất sẽ quay video vào tuần tới khi hai người gặp lại. Bên này đang ngồi trên sân thượng, Jipsa chợt nhớ tới lời nói của Jongju. Jipsa chợt quay sang hỏi bố về người thứ ba xuất hiện tại hiện trường vụ án. Người đó có thể là cảnh sát hay đại loại vậy. Thế nhưng bố Jipsa cũng chỉ biết vụ tai nạn xảy ra vào tối muộn khi trên phố có rất ít người qua lại. Hơn nữa sau khi tai nạn xảy ra cũng không có ai đưa Junho tới bệnh viện ngay lập tức. Viên cảnh sát mà Jipsa nhắc đến chắc là một người đàn ông sống gần đó. Bố cũng không biết cảnh sát có còn tiếp tục điều tra vụ án này hay không. Tối đó Jipsa lại ngồi tâm sự dày tâm sự mỏng với Jongju. Jipsa cảm thấy vô cùng có lỗi với bố mẹ mình. Vào ngày tổ chức tang lễ cho Junho, thật ra Jipsa đã tới trước cửa nhà tang lễ. Thế nhưng cuối cùng Jipsa lại quay người bỏ chạy vì cảm giác tội lỗi. Khi đó bố mẹ sợ Jipsa nghĩ không thông. Jipsa cũng không đủ dũng khí để đưa Junho đi nốt chặng đường cuối cùng. Jongju liền lấy câu nói cô được nghe nhiều nhất ở nơi làm việc để an ủi Jipsa. Dù sao người đã khuất cũng đã lên thiên đường rồi, vì vậy người còn sống phải mạnh mẽ mà sống tiếp. Trước khi trở thành một nhân viên của nhà tang lễ, Jongju từng nghĩ câu nói này thật tàn nhẫn. Thế nhưng chỉ khi người còn sống sống tốt, sống khỏe, sống có ích cho đời thì người đã khuất mới có thể cảm thấy yên lòng. Sau khi về nhà, Jipsa ngồi trên ghế dài tâm sự cùng mẹ. Cuối cùng Jipsa cũng đã có thể gỡ được nút thắt trong lòng. Ngày mai Jipsa sẽ cùng bố mẹ tới chùa làm dỗ cho Junho. Mẹ nghĩ Junho ở trên trời cao sẽ rất hạnh phúc khi thấy Jipsa như vậy. Ngày hôm sau, mẹ vừa đứng vuốt ve di ảnh của Junho vừa không ngừng gọi tên cậu bé. Bà khóc nhiều tới nỗi không còn sức để đứng vững trên chính đôi chân của mình. Không biết qua bao lâu bà mới miễn cưỡng ra về. Chiều hôm đó, Jipsa và chú Hyang Bok tiễn bố mẹ ra xe để hai người về quê. Đúng lúc này Hae-an cũng ra ngoài đi làm. Chú Hyang Bok nhiệt tình giới thiệu hai bên với nhau. Hae-an biết rõ sự thật về vụ tai nạn nên có tật giật mình. Anh vội kiếm cớ còn bận công việc rồi cong đít bỏ chạy. Jipsa thấy trời lạnh như vậy mà Hae-an ăn mặc hết sức phong phanh, vì vậy anh đã mua cho Hae-an một chiếc áo khoác dày. Kể từ khi cha sinh mẹ đẻ đến giờ, đây là lần đầu tiên Hae-an nhận được quà từ người khác. Thế nhưng lần này Jipsa tới thăm Hae-an cũng vì có mục đích riêng. Jipsa báo cho Hae-an biết tin anh đang hẹn hò với Jongju. Hae-an nghe xong chợt đứng hình khoảng chừng là 5 giây. Mãi tới tận lúc này Hae-an mới nhận ra tên khốn Jongju thích hóa ra lại là Jipsa. Jipsa không muốn giấu giếm Hae-an chuyện anh đang hẹn hò với Jongju vì cảm giác tội lỗi. Chính vì vậy ngày hôm nay Jipsa đã đích thân tới tận đây để nói chuyện này với Hae-an. Jipsa còn chưa dứt lời, một vị cảnh sát lớn tuổi đã gọi Hae-an đi làm. Trước khi đi, Hae-an nói với Jipsa rằng anh thật sự coi Jipsa là một người anh trai. Khi lững thững rời khỏi đồn cảnh sát, Jipsa vô tình gặp viên cảnh sát phụ trách vụ án của Junho. Jipsa liền hỏi xem ngày Junho xảy ra tai nạn liệu có người thứ ba xuất hiện tại hiện trường vụ án hay không. Chú cảnh sát chợt nhớ khi tai nạn xảy ra, người đầu tiên tới xử lý là cảnh sát khu vực. Mặc dù thời gian báo án có hơi muộn, thế nhưng khi bọn họ đang trên đường tới đó thì Junho đã được đưa tới bệnh viện. Hơn nữa cảnh sát còn nghe nói tài xế gây ra tai nạn hiện vẫn đang nằm tại phòng hồi sức đặc biệt. Nếu như tài xế đi chầu Diêm Vương thì vụ án này cũng sẽ kết thúc. Đêm đó một bi kịch kinh hoàng đã xảy ra. Nhân viên của nhà tang lễ phải tiễn đưa mẹ con đồng nghiệp của họ đi nốt chặng đường cuối cùng. Chủ nhà nơi hai mẹ con thuê trọ là người đứng ra tổ chức tang lễ. Từ trước đến nay cô bé chưa từng thấy một căn phòng nào đẹp đến như vậy. Cô bé cũng chưa từng thấy nơi nào có nhiều mỹ phẩm đẹp như vậy. Đến tận bây giờ cô bé vẫn nghĩ đây chỉ là một giấc mơ. Trước khi xảy ra chuyện đáng tiếc, cô bé đã ngủ gật trong khi xem video Jongju quay cho mình. Cô bé sợ hãi bừng tỉnh, thế nhưng mọi thứ trước mắt cô đã biến mất. Không bao lâu sau, tin tức đã lan truyền hành động đáng lên án của người mẹ. Sau khi tâm sự với Jongju, cô bé mới biết mình không còn sống. Cô bé không dám tin vào tai mình, vì sao mẹ lại đối xử với cô như vậy.
Cô bé nắm chặt tay Jongju cầu xin Jongju cho mình thêm một cơ hội sống. Cô bé còn chưa được nhuộm tóc, còn chưa được đi máy bay, còn muốn uống trà sữa đủ loại. Cho dù có phải chịu đói chịu khát, cho dù không được cho tiền tiêu vặt thì cô bé cũng chấp nhận. Cô bé muốn sống bởi cô vẫn còn rất nhiều ước mơ vẫn đang dang dở. Nhìn cô bé không ngừng cầu xin, Jongju bất lực ôm chặt cô bé vào lòng. Không bao lâu sau, Jongju thử chạm tay vào khuôn mặt của chị đồng nghiệp, thế nhưng linh hồn của chị đã không xuất hiện. Chính Jongju cũng không hiểu vì sao linh hồn của chị đồng nghiệp không xuất hiện. Không nghĩ nhiều, Jongju lập tức tới tìm cha xứ nói cho cậu nghe chuyện kỳ lạ này. Cha xứ cho rằng chị đồng nghiệp không đủ điều kiện để nhận được món quà cuối cùng từ Chúa. Bởi lẽ chị đồng nghiệp đã mắc tội lớn, chị không những tự ý đi chầu Diêm Vương mà còn kéo theo cả con gái của mình. Không một ai có quyền tước đoạt quyền sống của người khác. Jongju chợt nghĩ đến những chuyện đã xảy ra với cô dạo gần đây. Cô cảm thấy có lỗi vì đã không thể giúp những linh hồn đáng thương. Tối đó Jongju đăng tải video cô bé nhảy múa lên mạng xã hội. Nếu biết mọi chuyện sẽ ra nông nỗi này, Jongju đã giúp cô bé chụp thật nhiều ảnh, quay thật nhiều video. Công việc của Jongju là lắng nghe tâm nguyện của người đã khuất. Đây quả thật là một công việc rất có ích cho đời cho người. Thế nhưng ngay đến cả tâm nguyện nhỏ nhoi của Junho mà Jongju cũng không thể thực hiện. Nếu như ngày đó Jongju không bỏ chạy, có lẽ cô sẽ biết thêm nhiều chuyện về tai nạn của Junho. Nếu như Jongju không sợ hãi thì cô đã có thể nói cho Jimsa nhiều chuyện liên quan tới Junho hơn. Jongju cảm thấy vô cùng đau đớn khi người mình yêu cứ mãi chìm trong đau khổ như vậy. Cô tự trách bản thân làm gì cũng không đến nơi đến chốn. Những người như cô liệu có thể ban phước lành cho người khác được hay không? Lần này đến cả cha xứ cũng bất lực không nói nên lời. Jongju cũng đã đăng video cô bé nhảy múa lên mạng xã hội đúng như nguyện vọng của em. Video nhanh chóng lan truyền khắp các nền tảng xã hội. Khi Jongju hỏi cô bé vì sao em muốn trở thành thần tượng, không ngờ câu trả lời của cô bé lại vô cùng đơn giản. Cô bé muốn nổi tiếng để kiếm thật nhiều tiền cho mẹ. Chỉ khi có thật nhiều tiền, mẹ cô bé mới có thể dành thời gian cho cô. Cô bé hy vọng hai mẹ con có thể cùng nhau sống tới khi đầu bạc răng lung lay. Thế nhưng ước nguyện của em còn chưa kịp nở đã tàn. Cô bé còn chưa được trải nghiệm hết những niềm vui hạnh phúc trong cuộc sống, vậy mà cuộc đời cô đã phải dừng lại tại đây. Cô bé sợ hãi dè dặt bước đến một miền xa lạ nơi cô bé chưa từng biết đến. Trên chuông gió cũng chỉ còn lại con số 3. Bên này Hae-an đang ngồi chờ ngoài phòng hồi sức đặc biệt để thăm anh trai. Cô y tá tốt bụng ra nhắc nhở Hae-an 10 phút sau anh có thể vào thăm anh trai mình. Jimsa tới nhặt nhạnh thông tin xung quanh cái chết của em trai cũng vô tình nghe thấy điều này. Jimsa không dám tin vào những gì mình vừa mới nghe thấy. Hae-an cũng ngơ ngàng bật ngửa khi nhìn thấy Jimsa. Hai người cứ đứng đó nhìn nhau một lúc thật lâu. Cuối cùng Hae-an là người đầu tiên cất tiếng nói phá vỡ bầu không khí im lặng đến ngột ngạt. Jimsa muốn xác nhận anh Hae-an có thật sự là tài xế đã gây ra tai nạn hay không. Hae-an không né tránh, anh thừa nhận người nằm đâu nằm đó trong phòng bệnh là anh trai mình. Jimsa không nói một lời, lặng lẽ quay người bỏ đi. Soja vô tình đi ngang qua cũng được chứng kiến toàn bộ cảnh tượng này. Thật ra Hae-an đã biết tất cả mọi chuyện. Hae-an vội đuổi theo Jimsa để giải thích, thế nhưng Jimsa đã đẩy tay anh ra. Jimsa không ngờ tài xế gây ra cái chết của Junho lại là anh trai của Hae-an. Hae-an sau khi biết chuyện cũng rất bất ngờ. Jimsa bước thật nhanh trên đường, có chết anh cũng không ngờ Hae-an lại là em trai của tài xế gây ra tai nạn. Cứ như vậy anh bước thật nhanh trở về công ty quản gia 100 won. Mặc cho chú Hyang Bok có hỏi như thế nào thì Jimsa cũng không trả lời. Không bao lâu sau Hae-an cũng đã đuổi tới. Sau khi hiểu rõ ngọn nguồn mọi uất hận chôn chặt trong lòng chú Hyang Bok bấy lâu nay cũng bộc phát. Chỉ vì sự ra đi của Junho mà gia đình anh tan đàn xẻ nghẽ. Một gia đình vốn rất hạnh phúc bỗng tan thành mây khói. Tất cả mọi chuyện đều nhờ công lao của anh trai Hae-an. Hae-an cũng chẳng biết làm gì khác ngoài cúi gập người xin lỗi. Vừa nói anh vừa lấy tay lau đi những giọt nước mắt đọng trên khóe mi. Khi đó Hae-an rất muốn tới dự tang lễ của Junho, thế nhưng anh không có đủ can đảm. Hae-an cũng vô cùng hối hận khi để cho anh trai mình lái xe. Nghe đến đây, Jimsa muốn Hae-an kể lại toàn bộ mọi chuyện khi xảy ra tai nạn. Hóa ra khi đó Hae-an chỉ là một cảnh sát tập sự, bởi vì tốt nghiệp thủ khoa học viện cảnh sát nên Hae-an sẽ được tùy ý chọn nơi làm việc. Tin mừng này khiến hai anh em nhà Hae-an hạnh phúc hơn bao giờ hết. Anh trai Hae-an đề nghị hai anh em phải ăn uống tới bến để chúc mừng. Hae-an nghe xong lập tức cản lại. Đã uống rượu rồi thì không lái xe anh tôi ơi. Anh trai hứa chỉ uống một chút, không uống đến khi say. Thường xuyên chè chén cũng là một trong những thói quen xấu của anh trai. Nếu chúng để anh có thể uống rượu triền miên ngày này qua tháng nọ. Cũng chính vì vấn đề này mà anh không thể kết hôn. Vừa nhắc đến vấn đề này, anh trai lại lấy thêm vài chai rượu đặt lên bàn. Không biết do tác dụng của rượu hay vì cuộc sống quá khó khăn mà anh trai càng uống càng nói nhiều. Anh oán trách bản thân không những không có bằng tốt nghiệp cấp 3 mà còn có hồ sơ phạm tội. Không những vậy, tin tức mẹ hai người qua đời còn từng được đăng lên báo. Trong vô thức anh uống hết từ chai này sang chai khác. Đập vào mắt Hae-an là vết sẹo dài trên tay anh trai. Nghĩ đến lý do vết sẹo xuất hiện trên tay anh trai, Hae-an đau lòng không thôi. Hae-an bắt đầu uống hết cốc này tới cốc khác cho tới khi ngà ngà say. Anh trai khen Hae-an rất có tiền đồ. Anh cũng không quên dặn cậu em mình không được tiêu tiền hoang phí. Sau đó hai người lại nói đến quãng thời gian sống ở trại trẻ mồ côi. Anh trai thắc mắc lẽ nào bố chỉ là bố dượng của hai anh em. Nhận thấy miệng mình đã đi chơi hơi xa, anh trai lập tức đổi chủ đề. Trong bữa đó hai anh em đã uống hết tổng cộng 7 chai rượu. Hae-an vừa mới đi thanh toán anh trai anh đã đi mất. Khi Hae-an chạy tới ngã ba đường thì bi kịch đã xảy ra. Hae-an quỳ xuống xin lỗi mong Jimsa tha thứ. Anh sẵn sàng chịu mọi tội lỗi thay anh trai. Jimsa muốn đánh muốn mắng Hae-an như thế nào cũng được. Hae-an vừa khóc vừa xin lỗi không ngừng nhưng Jimsa vẫn phớt lờ anh.
Jipsa bỏ ngoài tai những lời nói của Hean, đứng dậy bỏ đi. Hean tự trách bản thân mới là người có tội. Giữa dòng người tấp nập, Jipsa bước đi vô định trên phố. Jipsa vẫn chưa thể vượt qua nỗi ám ảnh về cái chết của Junho. Tối đó Jongju vừa mới tan làm đã bị Soja kéo sang một góc tâm sự. Soja nói ngày hôm nay cô đã thấy Jipsa tới tìm anh tài xế kia. Jongju nghe xong lập tức gọi điện cho Jipsa. Hai người hẹn nhau tại một quán ăn nhỏ bên đường. Lúc này Jipsa đang uống rượu cho vơi đi nỗi buồn. Jongju khuyên anh nên về nhà nghỉ ngơi sớm. Dù có buồn như thế nào đi chăng nữa thì cũng phải nghĩ đến sức khỏe. Bên này Hean thẫn thờ ngồi thu lu một góc trong phòng. Hean nhớ lại bản thân khi còn nhỏ. Mỗi lần lên cơn đau đầu, Hean đều sẽ nằm lên chân mẹ cho đỡ đau. Có lẽ đó là cảm giác an toàn do tình mẫu tử mang lại. Mẹ muốn để Hean quên đi cơn đau, mau chóng chìm vào giấc ngủ. Trên mặt mẹ Hean cũng có vô số vết sẹo chằng chịt. Ngồi trong căn phòng trống, Hean tự lẩm bẩm với chính mình. Hean đã phải trải qua một quãng đời khó khăn vô cùng. Nếu mẹ trên thiên đường có nhìn thấy thì hãy giúp Hean thoát khỏi xiềng xích cuộc đời. Tại quán rượu, Jipsa đã kể cho Jongju nghe tất cả những chuyện xảy ra trong ngày hôm nay. Người mà Jipsa gặp mỗi ngày, người coi Jipsa như anh trai ruột, lại là người thân kẻ đã sát hại Junho. Sáng sớm ngày hôm sau, Hean để lại chiếc áo khoác kèm lời nhắn trước cửa văn phòng rồi không từ mà biệt. Người đàn ông này tức giận nắm chặt cổ áo đội trưởng đội quản lý nhà tang lễ. Ông cho rằng những người làm nghề này toàn thân đều phát ra sự xui xẻo. Ông cho rằng đội trưởng chỉ giả vờ tốt bụng cho con gái ông mượn tiền để tiếp cận cô. Mới ban nãy đội trưởng đang làm việc bỗng cảm thấy bồn chồn lo lắng. Jongju cảm thấy sắc mặt đội trưởng không được tốt cho lắm. Đội trưởng giải thích đêm qua anh đã mơ một giấc mơ vô cùng kỳ lạ. Còn chưa kịp nói hết, điện thoại của đội trưởng đã reo vang từng hồi. Thì ra con của bạn gái cũ đã qua đời vì bệnh tật. Thân là một người mẹ, người yêu cũ của đội trưởng không thể chấp nhận sự thật đau lòng này. Cô chỉ muốn được ở bên con mình, cho dù phải đánh đổi mọi thứ để được ở bên con trai cô cũng cam lòng. Cô hy vọng nhà tang lễ có thể tổ chức lễ nhập quan cho con cô. Đội trưởng nghe xong cũng cảm thấy buồn thay cô người yêu cũ. Lúc này bố người yêu cũ bỗng từ đâu hùng hùng hổ hổ lao vào văn phòng. Ông trách đội trưởng đã mang cháu ông tới nơi này. Ông còn cho rằng đội trưởng là ngọn nguồn của mọi sai trái. Cháu gái ông ra nông nỗi này cũng chỉ vì đội trưởng đã gieo rắc xui xẻo cho nhà ông, mà mục đích của đội trưởng cũng chỉ vì cố tình tiếp cận con gái ông. Ông còn mắng đội trưởng vô liêm sỉ khi lấy cái chết của người khác ra để kiếm tiền. Càng nói càng tức, cuối cùng ông nắm chặt cổ áo đội trưởng mà mắng chửi. Cùng lúc đó Jipsa đã nhìn thấy mẩu giấy nhắn Hean để lại. Hean không còn mặt mũi nào để nói lời từ biệt với mọi người, vì vậy anh đã chọn cách ra đi trong im lặng. Sau đó Jipsa đã tới đồn cảnh sát. Anh muốn xem lại camera giám sát vào cái ngày xảy ra tai nạn. Thế nhưng cảnh sát có gồng cơ đít thít cơ mông tìm kiếm thì cũng không tìm thấy. Nhân viên của phòng kỹ thuật cho biết một vài ngày trước đã xảy ra lỗi hệ thống. Chính vì vậy mà rất nhiều tập tin đã không cánh mà bay. Bọn họ đã cố gắng khắc phục thế nhưng vẫn lực bất tòng tâm. Cảnh sát hẹn Jipsa một vài ngày nữa quay lại, biết đâu họ lại tìm thấy. Bên này đội trưởng thẫn thờ ngồi bên bậc thềm. Jongju bước tới nói đôi ba câu an ủi đội trưởng. Đội trưởng bỗng quay sang hỏi Jongju cô có từng hối hận khi làm công việc này không? Nếu Jongju nói không thì là nói dối, ít nhiều gì thì cô cũng có chút hối hận khi làm công việc này. Jongju cũng thắc mắc đội trưởng có cảm thấy hối hận hay không. Đội trưởng thừa nhận đã rất nhiều lần anh cảm thấy vô cùng hối hận. Cũng đã có vô số lần đội trưởng có ý định từ bỏ công việc này để đi làm văn phòng như bao người khác. Thế nhưng mỗi khi tang lễ kết thúc, đội trưởng lại có cảm giác người đã khuất rất biết ơn anh khi đã đưa họ đi nốt chặng đường cuối cùng. Đây cũng chính là lý do duy nhất để đội trưởng kiên trì với công việc này. Anh xuất hiện khi con người ta đi đến điểm cuối của cuộc đời. Anh cố gắng hoàn thành tâm nguyện của họ để những linh hồn đáng thương này được giải thoát. Đó cũng chính là nhiệm vụ cao cả của những người làm việc tại nhà tang lễ. Mặc dù đã hành nghề 20 năm có lẽ, thế nhưng đội trưởng vẫn không thể chịu nổi nỗi đau khi tiễn đưa những linh hồn bé nhỏ về nơi chín suối. Đội trưởng hiểu vì sao bố của người yêu cũ lại hành động mất kiểm soát như vậy. Tang lễ là điểm kết thúc của người đã khuất, thế nhưng với những người ở lại nó lại là khởi đầu cho những nỗi đau. Sự thật chứng minh lời nói của đội trưởng là hoàn toàn chính xác. Sau khi trút giận, bố của người yêu cũ ngồi thẫn thờ trước cửa phòng tang lễ. Ông không thể nào chấp nhận sự thật đau lòng này. Cảnh tượng kẻ đầu bạc tiễn người đầu xanh này quả thật hết sức thương tâm. Người mẹ ôm chặt chiếc chăn của con, cố hít hà mùi hương của con mình. Đội trưởng đặt chiếc túi trên tay xuống đất rồi ngồi xổm trước mặt cô. Cô lo lắng con gái cô sẽ sợ hãi khi phải ở một mình. Mỗi khi mùa đông đến, em bé sẽ rất lạnh lẽo. Trong bóng tối em bé sẽ phải tự mò mẫm một mình. Trong chiếc túi đội trưởng mang tới là một chiếc áo khoác. Đội trưởng hứa sẽ mặc cho em bé trước khi em lên thiên đàng. Như vậy em bé sẽ không còn lạnh khi mùa đông tới. Bạn gái cũ của đội trưởng ôm chiếc áo mà khóc nấc lên. Sau đó đội trưởng đã dìu bạn gái cũ tới phòng tang lễ để nghỉ ngơi. Soja mang đồ uống tới cho Jongju cũng tình cờ nhìn thấy cảnh tượng này. Cô quay người bỏ đi mà không nói thêm một câu nào. Tại đồn cảnh sát, nghe tiền bối và đồng nghiệp nhắc tới chuyện video bỗng nhiên biến mất, mặt Hean lập tức rén không hề nhẹ. Tối đó Hean đã hẹn Jongju ra ngoài nói chuyện. Vốn tưởng Hean chỉ hẹn Jongju tới để nói lời tạm biệt vì anh đã chuyển đi, thế nhưng thật ra Hean còn có mục đích khác. Hean muốn biết mục đích ngày đó Jipsa tới bệnh viện thăm anh trai anh là gì. Jongju nghe xong mà ngơ luôn vì cô đâu có biết chuyện gì. Ngày hôm sau khi Jipsa đang điều phối giao thông phía bên đường bỗng xảy ra một vụ tai nạn. Thật tình cờ khi Hean là một trong những cảnh sát phụ trách xử lý vụ án. Chuyển cảnh Hean và Jipsa ngồi trong một quán cà phê. Jipsa hy vọng anh trai của Hean sau khi tỉnh lại phải sống cả đời trong sự cắn rứt lương tâm. Đây mới chính là hình phạt lớn nhất đối với anh ta. Jipsa đời này kiếp này sẽ không bao giờ tha thứ cho anh trai của Hean.
He An vô cùng tự trách, tại sao người bị hại lại là em trai của Jibsa? Tại sao người gây ra tai nạn lại là anh trai của He An? Nếu như chuyện tồi tệ này không xảy ra thì có lẽ mối quan hệ giữa He An và Jibsa đang vô cùng tốt đẹp. Jibsa mong từ nay về sau He An sẽ không xuất hiện trước mặt anh thêm một lần nào nữa. Jibsa thắc mắc đêm đó Junho có nhắn nhủ điều gì hay không. He An chợt nhớ lại cái đêm xảy ra tai nạn. Mặc dù He An biết tất cả mọi chuyện thế nhưng anh lại chọn cách nói dối. He An nói rằng giá như ngày đó anh tới hiện trường sớm hơn một chút thì đã nghe được lời Junho nói. Đêm đó Jibsa lại đưa He An quay về công ty quản gia 100 won. Sau khi Jongju tan làm, cô và Jibsa đã tới quán nhậu ven đường tâm sự. Jibsa cảm thấy bản thân và chú Hyang Bok đã hơi quá lố. Dù sao đi chăng nữa thì vụ tai nạn giao thông cũng không phải lỗi của He An. Dường như Jibsa đã tha thứ lỗi lầm cho He An. Thế nhưng sau khi quay về công ty quản gia 100 won, gương mặt He An dường như đang chất chứa điều gì đó trong lòng. Ngày hôm sau, Soja tới công ty quản gia 100 won tìm Jibsa. Soja lọ mọ tới tận đây là để nhờ Jibsa một việc. Thế nhưng Soja muốn Jibsa hứa sẽ không nói chuyện này cho Jongju biết. Sau khi tang lễ kết thúc, bạn gái cũ chân thành cảm ơn đội trưởng. Cô sẽ đời đời khắc ghi công ơn của đội trưởng với mẹ con cô. Nói xong cô quay người định rời đi. Lúc này Jongju bỗng mang đến một hộp quà đội trưởng muốn tặng bạn gái cũ. Bên trong là một bức ảnh của con gái cô và một viên đá quý. Đối với mỗi một người làm mẹ con, cái chính là những viên ngọc quý luôn luôn tỏa sáng, luôn luôn có chất riêng. Bạn gái cũ của đội trưởng không biết phải làm sao để cảm ơn Jongju. Sau khi cháu gái ra đi thanh thản, bố của bạn gái cũ cũng đã gạt bỏ định kiến với đội trưởng. Quay về văn phòng, đội trưởng nhận được một cuộc điện thoại của Jibsa. Sau đó đội trưởng lén rút ra ngoài gặp mặt Jibsa. Hóa ra Jibsa tới tận đây vì muốn giao đồ giúp Soja. Bên trong hộp quà là một đôi găng tay trẻ em. Bên này sinh hiệu của anh trai He An đang yếu đi nhanh chóng. Thật ra He An sớm đã ký giấy ngưng điều trị cho anh trai. Y tá trưởng kêu Soja gọi điện cho He An báo anh đến gặp mặt anh trai mình lần cuối. Thế nhưng Soja còn chưa kịp bước ra khỏi phòng, bệnh tim của anh trai He An đã ngừng đập. Bác sĩ cũng báo tin bệnh nhân đã tử vong. Sau khi nhận được tin báo của bác sĩ, người đầu tiên He An gọi điện tâm sự là Jibsa. Không chịu nổi cú sốc quá lớn, He An ngồi bệt xuống đất bật khóc đau đớn. Jibsa nghe được tin này cũng chỉ biết lặng im. Điều này đồng nghĩa với việc vụ tai nạn giao thông tước đi sinh mạng của Junho đã khép lại. Bước ra ngoài cửa, Jibsa dường như vẫn mông lung suy nghĩ điều gì đó. Sau đó Jibsa đã nhấc máy gọi điện thoại cho Jongju. Trong lúc đó He An đang ngồi thẫn thờ một mình trong nhà tang lễ. Tất cả những người thân xung quanh đều đã rời xa He An. Hiện tại He An đã chẳng còn ai bên đời. Sau khi gặp Jibsa bên ngoài nhà tang lễ, Jongju đã đoán được lý do vì sao Jibsa tới đây tìm cô. Jibsa còn chưa kịp nói, Jongju đã cướp lời. Có lẽ Jongju sẽ không có cơ hội gặp mặt anh trai của He An. Jongju cũng không hiểu vì lý do gì mà cô không thể nhìn thấy linh hồn của những người phạm tội. Thế nhưng Jongju cũng vẫn sẽ thử cố gắng một lần. Kỳ lạ thay, đầu ngón tay của Jongju vừa mới chạm vào mặt của anh trai He An, phòng nhập quan đã biến thành phòng trang điểm. Chiếc chuông gió có số đếm cũng đã xuất hiện. Sau khi gặp anh trai của He An, Jongju liền nói ra hết sự tình. Anh trai của He An cũng có tâm nguyện cuối cùng muốn được hoàn thành như bao linh hồn khác. Anh hối tiếc vì trước khi ngỏm củ tỏi vẫn không được uống một ngụm rượu, cũng chưa được nói lời từ biệt với He An. Tất nhiên anh cũng rất nhớ nhung cô bạn gái của mình. Anh không biết bạn gái mình đã kết hôn hay chưa. Jongju chợt hỏi anh có còn nhớ vụ tai nạn xảy ra vào 2 năm trước hay không. Đứa trẻ bị đâm đã đi chầu Diêm Vương từ rất lâu rồi. Anh thừa nhận bản thân vô cùng có lỗi với Junho. Thế nhưng dù sao anh cũng đã ngỏm củ tỏi, anh đâu còn làm được gì hơn. Jongju cho rằng người sát hại Junho không phải anh trai của He An. Jongju chậm chậm bước tới dò hỏi anh trai He An. Cô biết anh không phải là hung thủ, ngoài anh ra còn một người khác. Cô muốn anh nói cho mình nghe hung thủ thật sự. Thế nhưng anh trai của He An vẫn khẳng định bản thân là người đã đưa Junho đi chầu Diêm Vương. Anh đã lái xe sau khi uống rượu rồi đâm trúng Junho. Chỉ cần nhìn qua cũng biết anh đang nói dối. Nếu mọi chuyện đúng như những gì anh nói thì Jongju đã không thể gặp anh ở đây. Dù Jongju có nói đến rát cổ mỏi miệng, anh vẫn kiên quyết nói bản thân là kẻ có tội. Không những vậy, anh còn thừa nhận bản thân từng có ý định tiễn bố mình đi chầu Diêm Vương. Vì vậy anh cảm thấy bản thân không cần cảm thấy có lỗi khi vô tình đâm trúng một đứa trẻ. Jongju vẫn cho rằng chuyện này còn uẩn khúc gì đó. Jongju muốn anh nói ra sự thật vì đây là cơ hội cuối cùng của anh. Thế nhưng anh trai He An vẫn khẳng định bản thân chính là hung thủ. Dù có phải trả giá như thế nào anh cũng sẵn sàng trả giá. Anh còn nhờ Jongju mang cho mình một bao thuốc lá nếu có quay lại. Sau đó Jongju cũng đã báo tin bản thân đã gặp được linh hồn của anh trai He An cho Jibsa biết. Jongju nói anh trai He An đã rất hối hận vì những sai lầm trong quá khứ của bản thân. Ngay cả khi sắp đi chầu Diêm Vương, anh cũng muốn được trả giá cho những hành động sai trái của mình. Jibsa nghe xong liền cảm ơn Jongju. Những lời nói này cũng phần nào an ủi Junho đang ở nơi chín suối. Jibsa cũng từng tới đồn cảnh sát xem lại camera giám sát nhưng không thu được kết quả. He An vô tình đi ngang qua cũng đã nhìn thấy cảnh tượng này. Trên thực tế sự thật hoàn toàn khác xa những gì He An tâm sự. Khi He An chạy ra ngoài, anh trai vẫn ngồi trong xe. He An lo lắng chuyện không may sẽ xảy ra nên đã không để anh trai lái xe. Thế nhưng lúc này anh trai đã xe bí tỉ. Anh không nói nhiều, thẳng tay đấm He An một cú đấm trời giáng. Sau khi có tí men vào người, anh trai như biến thành một con người hoàn toàn khác. Để đảm bảo an toàn, He An đã chọn cách tự mình lái xe. Anh trai ngồi bên cạnh chụp ảnh giấy chứng nhận đăng ký xe gửi cho ai đó. Trên xe anh trai luôn miệng phàn nàn cuộc sống của anh giống như một mớ hỗn độn. Trong lúc nói chuyện anh trai vô tình nhắc đến bố mình. He An cho rằng trăm sai vạn sai đều là do anh sai.
Sau đó He An giúp anh trai thắt dây an toàn nhưng anh đã đẩy ra. Dọc đường hai anh em vẫn nói chuyện không ngừng. Anh trai cho rằng bản thân anh ra nông nỗi này đều tại vì He An. Khi He An bị phân tâm bi kịch đã xảy ra, hôm sau cảnh sát chịu trách nhiệm về vụ án chợt nhớ ra điều gì đó. Anh lập tức dùng máy tính xác nhận thông tin He An và thủ phạm có liên quan đến nhau. Sau đó anh vội vàng chạy ra bên ngoài. Đêm đó một người phụ nữ lạ mặt tới dự đám tang. Người phụ nữ này chính là Seo Hee, bạn gái của anh trai He An. Trong đám tang cô đã uống rất nhiều rượu. Sau khi say mềm cô dốc hết bầu tâm sự với Jong Ju. Cô cảm thấy cuộc sống này thật sự quá đỗi vô thường. Người bạn trai cô đã chờ đợi suốt 2 năm dòng vừa mới tỉnh lại chưa được bao lâu đã ra đi mãi mãi. Jong Ju mơ hồ nhớ lại chuyện gì đó. Vào đêm xảy ra tai nạn, He An đã mang tin mừng tới báo với anh trai. Thân là một người anh trai, anh cũng đã rất vui mừng. Seo Hee cho rằng mọi lỗi lầm đều là do cô. Trước khi xảy ra tai nạn, anh trai He An đã gửi cho Seo Hee một bức ảnh chụp đăng ký xe. Thế nhưng tin nhắn anh gửi tới có rất nhiều lỗi sai chính tả cơ bản. Seo Hee trách bản thân vô tâm không nhận ra anh đang say rượu mà vẫn để anh lái xe. Giá như Seo Hee nhận ra rồi khuyên anh không lái xe vào thời điểm đó thì mọi chuyện đã khác. Đúng lúc này He An bỗng từ đâu xuất hiện cắt ngang cuộc trò chuyện của hai người. Từ đầu tới cuối Jong Ju vẫn luôn cảm thấy có gì đó sai. Thấy Seo Hee khóc nức nở, He An bước tới nhẹ nhàng an ủi cô. Anh trai anh không đáng để cô phải rơi lệ. Sáng hôm sau Jipsa cảm thấy tâm trạng của mình đã tốt hơn rất nhiều. Jipsa cảm thấy những chuyện xảy ra dạo gần đây quá nặng nề. Anh mong cuộc đời có thể đối xử với hai người nhẹ nhàng hơn. Sau đó Jipsa lái xe đưa Jong Ju đi làm. Hôm nay cũng chính là ngày đưa anh trai của He An đi nốt chặng đường cuối cùng. Jong Ju nhẹ nhàng đặt bao thuốc lá vào tay của He An. Điều này khiến He An vô cùng kinh ngạc. He An không hiểu vì sao Jong Ju lại biết thói quen sở thích của anh trai mình. Không những vậy, đây còn là loại thuốc yêu thích của anh trai anh. Jong Ju không biết phải giải thích như thế nào, đành nói là do cô đoán bừa. Jong Ju vốn định hỏi thêm điều gì đó, thế nhưng lời vừa đến môi lại trôi xuống họng. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, Jong Ju lại tới tìm Seo Hee. Jong Ju muốn xem bức ảnh Seo Hee đã nhận được vào đêm xảy ra án mạng. He An đứng một bên đã nghe được cuộc trò chuyện của hai người phụ nữ. Tối đó Jong Ju ngồi ê mông trên sofa đợi Seo Hee gửi ảnh cho mình. Đúng lúc này Jipsa nhắn tin rủ Jong Ju xuống ăn tối. Thật ra sáng nay ông Baek đã đích thân mang đồ ăn tới đây. Thế nhưng ông Baek lại dặn chú Hyang Bok không được nói cho ai biết bản thân đã từng tới đây. Sau khi ăn uống no say, Jong Ju lại quay về phòng mình. Lúc này Jong Ju cũng đã nhận được tin nhắn của Seo Hee. Càng nhìn ảnh Jong Ju càng thấy có gì đó sai. Jong Ju lập tức gọi điện thoại cho Seo Hee. Jong Ju muốn biết vì sao bức ảnh này không được sử dụng làm bằng chứng. Seo Hee nghe xong liền thành thật thú nhận với Jong Ju. Khi đó Seo Hee cũng đã gửi bức ảnh này cho He An. Dù sao He An cũng vừa mới tốt nghiệp học viện cảnh sát, lại còn đang là cảnh sát thực tập. Vì vậy Seo Hee đã nhờ He An giúp mình nộp chứng cứ cho cảnh sát. Thế nhưng cảnh sát lại báo với He An rằng hình ảnh của anh không đủ điều kiện để làm chứng cứ. Đến cả bản thân He An cũng không hiểu vì sao. Tôi tin chắc ai thông minh một chút cũng đã hiểu ra vấn đề. Từ góc chụp ảnh có thể thấy anh trai của He An ngồi ở ghế lái phụ. Nói cách khác, hung thủ thật sự chắc chắn phải là một người khác. Đúng lúc này Jipsa đi ngang qua vô tình nhìn thấy Jong Ju. Jipsa thắc mắc vì sao một người đến cả bằng lái xe cũng không có như Jong Ju vì sao lại ngồi trong xe một mình. Thật ra Jong Ju muốn chụp một vài bức ảnh để đối chiếu với bức ảnh của Seo Hee. Jong Ju cũng kể cho Jipsa nghe toàn bộ mọi chuyện. Jipsa quyết định ngày mai sẽ tới đồn cảnh sát để làm rõ mọi chuyện. Ngày hôm sau, anh cảnh sát phụ trách vụ án gọi He An ra ngoài nói chuyện riêng. Anh đã biết chuyện He An xin nghỉ để tổ chức tang lễ cho anh trai mình. Anh thắc mắc vì sao He An không thông báo tin buồn này với bạn bè đồng nghiệp. Bản thân là một cảnh sát, He An không muốn người khác biết anh trai mình là một kẻ ra tù vào tội. Chính vì vậy khi anh trai mất, He An không muốn nói cho ai biết. Đúng lúc này anh cảnh sát chịu trách nhiệm về vụ tai nạn nhận được tin nhắn hẹn gặp mặt của Jipsa. Jipsa muốn biết vào cái đêm xảy ra tai nạn trong xe còn ai khác ngoài tài xế hay không. Nghe xong anh cảnh sát liền lắc đầu phủ nhận. Jipsa lại hỏi cảnh sát có còn giữ đoạn ghi âm trong máy ghi âm của xe hay không. Thế nhưng theo những gì cảnh sát đã điều tra thì thẻ nhớ đã bị đánh cắp. Cảnh sát cũng đang tiến hành điều tra lại một lần nữa xem thật hư như thế nào. Để xác nhận liệu còn có người thứ ba khi vụ án xảy ra hay không, cảnh sát đã nộp đơn xin khôi phục dữ liệu từ camera giám sát. Thế nhưng phải cần có thời gian để bộ phận kỹ thuật xử lý. Nếu phát hiện điểm bất thường, cảnh sát sẽ lập tức gọi điện cho Jipsa. Tối đó Jipsa vô tình gặp He An trên đường. Hai người ngồi trò chuyện với nhau bên ngoài cửa hàng tiện lợi. Jipsa thắc mắc He An đã check va camera giám sát vào cái đêm xảy ra tai nạn hay chưa. Jipsa cho rằng ngoài tài xế trên xe nhất định còn một người nữa. Thế nhưng He An lại nói dối rằng không hề có kẻ thứ ba khi vụ án xảy ra. Tại hiện trường vụ án chỉ có anh trai He An và em trai Jipsa mà thôi. Jipsa vẫn kiên quyết cho rằng hung thủ thật sự không phải anh trai của He An mà là một người khác. Câu nói này khiến He An chột dạ không hề nhẹ. He An hốt hoảng hỏi Jipsa đã tìm thấy bằng chứng hay nhân chứng mới chưa. Có lẽ Jipsa đang cho He An thêm một cơ hội để thú nhận. Jipsa muốn He An giúp mình điều tra tài liệu liên quan tới vụ án. Thật tình cờ He An cũng chính là người chịu trách nhiệm cho việc này. Thế nhưng He An đã từ chối lời đề nghị của Jipsa. Trên đường về nhà, He An nhìn vào camera giám sát bên đường mà run bần bật. Hóa ra He An là người đầu tiên tỉnh lại sau khi xảy ra tai nạn. He An vội vàng xuống xe kiểm tra vết thương của Jun Ho. Nghĩ đến những thành tích bản thân vừa mới đạt được sau những năm tháng nỗ lực tại học viện cảnh sát. Không những vậy, He An còn sắp có được một công việc khá ra gì và này nọ.
Thế nhưng tại hiện trường vụ án lại có camera giám sát. Nhân lúc camera chuyển hướng, He An đã nhanh chóng mở cửa xe kéo anh trai mình sang ghế lái rồi đạp chân phanh để xe chạy về phía trước. Khi He An muốn chạy trốn, Jun Ho đã túm lấy ống quần anh. Jun Ho cầu xin He An cứu mạng mình. Lúc này camera giám sát sắp quay về phía He An. Cùng lúc đó xe cũng bắt đầu lăn bánh xuống dốc. He An muốn dừng xe lại nhưng đã quá muộn, tình hình dần mất kiểm soát. Cứ như vậy vụ tai nạn xe hơi thứ hai đã xảy ra. Thế nhưng He An không quan tâm tới sự sống và cái chết của người khác. Anh rút thẻ nhớ của máy ghi âm trong xe rồi biến mất trong màn đêm đen kịt. Trong quá trình điều tra, với tư cách là người thân của người gặp nạn, He An đã đề nghị được xem video trích xuất từ camera giám sát. Nhân lúc mọi người mải buôn chuyện không chú ý, He An đã xóa đoạn video đó. Sau đó He An đã từ bỏ công việc ngon lành cành đào tại thành phố lớn, chuyển đến đồn cảnh sát nhỏ này làm cảnh sát giao thông. Công việc chính của He An là xử lý những vụ tai nạn giao thông. He An tình nguyện chuyển về đây cũng chỉ vì muốn giấu giếm sự thật có liên quan đến vụ án. Anh cho rằng bản thân đã xử lý mọi việc một cách hoàn hảo. He An lê bước về căn phòng nhỏ khó khăn, ngồi bệt xuống nền đất lạnh. Anh không ngừng tự nhắc nhở chính mình rằng mọi bằng chứng có liên quan đến vụ án đều đã bị xóa. Thế nhưng He An vẫn không thôi run sợ. Sáng sớm ngày hôm sau, khi Jong Ju đi ngang qua phòng He An, bên tai cô không ngừng vang vọng những lời Seo Hee đã nói. Jong Ju lấy hết dũng khí gõ cửa phòng nhưng không có ai trả lời. Jong Ju lại lấy điện thoại gọi điện cho He An. He An thấy Jong Ju gọi đến liền tắt máy. Lúc này He An đang xem lại hồ sơ có liên quan tới vụ án. Anh muốn chắc chắn rằng không còn một bằng chứng nào có thể chống lại mình. Đúng lúc này đội trưởng tới điều He An đi điều tra một vụ tai nạn trước cửa nhà thờ. He An điều tra xung quanh hiện trường tới tận đêm muộn. Tới khi He An chuẩn bị rời đi, anh vô tình bắt gặp Jong Ju tới nhà thờ. Jong Ju tới nhà thờ tâm sự với cha xứ. Cô nghi ngờ anh trai He An không phải thủ phạm. Sau khi thử đi thử lại, Jong Ju chắc chắn anh trai He An đã ngồi ở ghế phụ chứ không phải ghế lái. Hiện tại Jong Ju vẫn không dám chắc hung thủ thực sự là ai, nhưng cô nghi ngờ đó là một trong những người cô biết. He An đứng bên ngoài đã nghe được toàn bộ cuộc trò chuyện. He An chợt nhớ tới bao thuốc lá Jong Ju đã đưa anh. Đó là hãng thuốc lá yêu thích của anh trai anh khi còn sống. Tới bây giờ He An đã thật sự hoang mang tột cùng. Bên này Jipsa cũng nhận được điện thoại từ anh cảnh sát phụ trách điều tra vụ tai nạn. Hóa ra sáng nay Jipsa đã cho anh cảnh sát xem bức ảnh chụp đối chiếu của Jong Ju. Thế nhưng lúc đó anh cảnh sát vẫn chưa nhận ra điểm bất thường. Lần này anh cảnh sát gọi tới vì đã phát hiện bằng chứng khá hữu ích. Tối đó He An ngồi bên bờ sông uống rất nhiều rượu. Từ khi còn bé, He An đã mơ ước được trở thành cảnh sát. He An hứa với lòng sau khi trở thành cảnh sát nhất định sẽ bắt hết kẻ xấu, giúp đời giúp người. Quãng thời gian hạnh phúc của mẹ con He An kết thúc vào một chiều mùa hè khi bố anh quay trở về. Bố anh về nhà trong tình trạng say bí tỉ, liên tục mắng chửi đánh đập mẹ anh. Ông nghi ngờ mẹ He An đã cắm cho ông một cặp sừng to tổ bố. Mặc dù He An còn nhỏ nhưng bố anh không quan tâm mà nói ra những lời nói bẩn thỉu ngay trước mặt anh. Ông không những không có cảm giác tội lỗi mà còn đổ hết mọi trách nhiệm lên đầu He An. Mặc cho He An sợ hãi quỳ dưới đất không ngừng cầu xin, ông vẫn đe dọa sẽ tiễn anh về nơi chín suối cùng mẹ. May mà anh trai đã đi học về, thấy trên tay bố là một con dao sắc nhọn, anh trai vội vàng chạy vào ngăn ông lại. Trong lúc hai người kéo qua kéo lại, con dao trên tay bố đã đi một đường dài trên tay anh trai. Tới tận lúc này anh trai He An mới thấy mẹ đang nằm im bất động trên nền đất lạnh. Đúng như dự đoán, sau khi biết mẹ đã đi chầu Diêm Vương, anh trai He An đã sát hại bố mình. Tại đồn cảnh sát, phòng kỹ thuật đã thành công khôi phục đoạn video của camera giám sát. Sau khi xem xét cẩn thận, cảnh sát phát hiện thật sự có người thứ ba tại hiện trường vụ án. Khi Jong Ju về phòng trọ, cô bắt gặp He An đang ngồi thất thểu trên nền đất. Jong Ju rất muốn hỏi He An về vụ tai nạn nhưng không thể nói ra. Khi Jong Ju còn đang phân vân thì He An đã mở lời. He An muốn biết vì sao Jong Ju biết hãng thuốc lá anh trai anh hay hút. Sau đó Jong Ju chậm chậm bước về phía Jong Ju. Cảm thấy có cái gì đó sai, Jong Ju sợ hãi quay mặt đi né tránh. Bên này sau khi rời khỏi đồn cảnh sát, Jipsa thất thần bước từng bước về nhà. Lúc này tình hình bên phía Jong Ju và He An đang không ổn một chút nào. He An khẳng định Jong Ju sẽ không thể bước ra ngoài nửa bước nếu không nói cho anh biết sự thật. Hết cách, Jong Ju đành nói ra toàn bộ sự thật. Jong Ju đã gặp được linh hồn của anh trai He An. Khoảnh khắc này nỗi sợ đã bao trùm hết trái tim của He An. Jipsa không biết chuyện gì, chậm chậm rút điện thoại gọi cho ai đó. Làm thế quái nào mà cô lại biết được những bí mật này? Lúc này He An chợt nhận ra hành động của bản thân chẳng khác gì ông bố nghiện rượu của mình. Lúc này He An đã hoàn toàn mất hết lý trí. Mãi cho tới khi Jong Ju không ngừng vùng vẫy rồi dần ngất lịm đi, He An mới nhận thức được hành động sai trái của mình. Tâm trí He An bỗng quay về mùa hè năm ấy. Cảnh tượng bố thẳng tay tiễn mẹ về nơi chín suối chợt hiện về trong tâm trí He An. May mà Jipsa đã về tới công ty quản gia 100 won. Thấy Jong Ju ngồi co ro dưới đất, Jipsa vội chạy tới xem xét tình hình. He An biết bản thân đã sai, hớt hải co ro bỏ chạy. Jong Ju không quan tâm tới bản thân mình, kêu Jipsa nhanh chóng tóm lấy He An. Thấy Hyang bốc chạy đến, Jong Ju nhờ anh báo cảnh sát ngay lập tức. Bên này He An đang cắm đầu cắm cổ chạy trong vô vọng. Jipsa phải dùng hết sức bình sinh để đuổi theo phía sau. He An là người đầu tiên chạy lên sân thượng của một tòa cao ốc. Anh nhớ lại ánh mắt cầu cứu của Jun Ho rồi lại nhớ về mẹ mình. Từ khi còn nhỏ, He An luôn mơ ước được trở thành cảnh sát. May mà He An luôn có anh trai ở bên ủng hộ hết mình trong chuyện học hành. Những tưởng giấc mơ đã trở thành hiện thực, thế nhưng sự thật luôn phũ phàng. Vào đêm xảy ra tai nạn, He An đã tạo hiện trường giả để anh trai chịu tội thay mình. He An đứng trên sân thượng nhìn xuống dưới. Anh muốn dùng mạng sống của mình để bù đắp cho những hành động sai trái bản thân đã làm trong quá khứ. May mà Jipsa kịp thời đuổi tới ngăn He An lại.
Có một câu nói Jipsa luôn muốn nói với anh trai của Hae An. Jipsa mong anh trai của Hae An có thể sống dai như đỉa, bởi chỉ khi còn sống anh mới bị cảm giác tội lỗi dày vò suốt cả một đời. Hiện tại Jipsa lại muốn gửi gắm câu nói này đến Hae An. Hae An chỉ mong có một cuộc sống như bao người khác. Anh cho rằng nếu bản thân thành khẩn cầu xin thì điều ước sẽ thành hiện thực. Jipsa nghe xong mà muốn đấm cho Hae An vài phát. Tất cả đều là lý do ngụy biện của Hae An. Sáng ngày hôm sau Hae An đã bị bắt nhốt trong trại giam. Thế nhưng suốt cả một buổi Hae An chỉ ngồi im thin thít không nói một lời nào. Anh cảnh sát chịu trách nhiệm xử lý vụ tai nạn dự định sẽ điều tra lại vụ án này. Tối đó Jong Du đích thân tới phòng giam thăm Hae An. Gặp lại Jong Du, Hae An không ngừng xin lỗi vì hành động lỗ mãng của mình. Thế nhưng Jong Du tới đây không phải vì muốn nghe lời xin lỗi của Hae An. Jong Du tới đây vì muốn chuyển lại lời nói của anh trai Hae An. Hóa ra vào ngày diễn ra tang lễ, anh trai Hae An đã nhận ra Jong Du. Anh biết Jong Du sống gần Hae An nên đã nhờ cô chuyển lời tới em trai anh. Anh trai Hae An cho rằng anh đi đến bước đường này không phải vì Hae An mà là vì chính bản thân anh. Vậy nên anh trai Hae An không muốn em mình phải nghĩ ngợi về anh trai. Anh cũng mong Hae An không trách bố hai người nữa. Hae An hãy sống là chính mình, làm điều mình thích, thích điều mình làm. Anh hy vọng cuộc sống sau này của Hae An sẽ thật hạnh phúc, không cần phải nghĩ ngợi. Khi còn sống anh trai thường nói những lời khá khó nghe, thế nhưng thật tâm anh không nghĩ như vậy. Anh sẽ ra đi cùng toàn bộ bí mật của hai anh em. Jong Du còn nói cho Hae An nghe một sự thật phũ phàng. Thật ra khi còn nằm tại phòng hồi sức đặc biệt, anh trai đã nghe được tất cả những gì Hae An nói. Hae An hy vọng anh trai đi chầu Diêm Vương sớm một chút. Hae An hy vọng anh trai sẽ không quên đứa em trai dại khờ này. Tất cả những lời này anh trai đều nghe được. Hơn nữa từ đầu tới cuối anh trai luôn nhận mình là người lái xe để chịu tội thay Hae An. Nghe được những lời này, Hae An không thể khống chế được cảm xúc của mình. Hae An bật khóc nức nở vì cảm thấy có lỗi với anh trai. Có chết Hae An cũng không ngờ chỉ vì những lời nói của mình mà anh trai chọn cách ra đi. Không những vậy, anh trai còn sẵn sàng gánh tội tày đình cho mình. Hôm sau dưới sự hướng dẫn của Hae An, Jong Du đã thành công lấy được thẻ nhớ camera hành trình của chiếc xe. Hae An không đủ dũng khí để đi tự thú, thế nhưng anh cũng không muốn vứt chiếc thẻ nhớ này đi. Chính vì vậy anh đã giấu rất kỹ. Hae An mong Jong Du có thể thay anh nộp lại chiếc thẻ nhớ này cho cảnh sát. Cho tới tận lúc này, Jipsa và chú Hyang Bok mới được xem toàn bộ quá trình xảy ra tai nạn. Công tố viên muốn tố cáo Hae An tội đã uống rượu rồi vẫn điều khiển xe để rồi gây ra tai nạn chết người. Không những vậy, sau khi tai nạn xảy ra, Hae An còn tạo bằng chứng giả rồi bỏ trốn. Hae An bị truy tố với nhiều tội danh, trong đó có cả tội cản trở công vụ. Trước khi phải đứng trước vành móng ngựa, Hae An vẫn muốn được gặp Jipsa thêm một lần. Hae An nói với Jipsa rằng anh nhất định sẽ sống. Dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa, Hae An cũng sẽ sống sót để trả giá cho những gì bản thân đã làm. Kể từ sau khi biết toàn bộ sự thật về cái chết của em trai, Jipsa vẫn luôn tự nhốt mình trong phòng. Jipsa chẳng thiết ăn cũng chẳng thiết uống gì. Mặc cho chú Hyang Bok có bày đủ trò thì Jipsa cũng không chịu ra khỏi phòng. Hôm đó Jong Du mang theo một bình hoa tới tìm chú Hyang Bok. Jong Du muốn nhờ chú Hyang Bok chuyển nó cho Jipsa. Jong Du không hề có ý định an ủi Jipsa. Cô muốn đợi anh tự bước ra khỏi bóng đen của chính mình. Đêm đó Jipsa đang ngồi thẫn thờ trên giường, bỗng nghe thấy tiếng Junho gọi mình. Junho khẳng định Jipsa không làm gì sai cả. Thấy Junho hiểu chuyện như vậy, Jipsa không kìm được nước mắt. Junho vô cùng hạnh phúc khi có thể gặp lại Jipsa. Cuối cùng hai anh em cũng có thể cùng nhau ngắm bầu trời sao. Khi con số trên chuông gió chuyển thành con số 1 cũng là lúc Jipsa tỉnh dậy từ cơn mơ. Sau khi tỉnh giấc, Jipsa lập tức chạy tới tìm Jong Du. Jipsa chỉ muốn ôm Jong Du thật chặt. Đúng lúc này chú Hyang Bok vô tình đi ngang qua. Sáng sớm hôm sau, cha xứ đưa Jong Du một lon bia siêu to khổng lồ. Thời gian qua có quá nhiều chuyện xảy ra nhưng cuối cùng Jong Du cũng đã giải quyết ổn thỏa. Jong Du đã giúp mọi người giải quyết vô số khúc mắc trong cuộc sống. Cha xứ thắc mắc lẽ nào Jong Du vẫn không nhận ra đôi tay cô chính là quà tặng của Thượng Đế hay sao? Vậy vị khách cuối cùng của Jong Du sẽ là người như thế nào? Tương lai sẽ trả lời cho câu hỏi này. Định mệnh sẽ mang đến cho Jong Du vị khách cuối cùng. Jong Du thắc mắc sau khi cô tiếp đón vị khách cuối cùng, cha xứ có thể nói cho cô biết bí mật về đôi bàn tay mình hay không? Nghe xong cha xứ chỉ cười chứ không trả lời Jong Du. Sau khi Jong Du ra về, cha xứ lấy từ ngăn kéo một cuốn sổ. Bên trong có một bài báo từ rất nhiều năm trước. Bài báo nói về vụ hỏa hoạn tại nhà máy sản xuất thiết bị điện. Khi thảm họa xảy ra đã có 21 người thiệt mạng. Đã lâu lắm rồi Jong Du mới có cơ hội đi ăn đi chơi cùng hai cô bạn thân. Soja khoe cô đã dùng điện thoại gửi thẻ quà tặng cho đội trưởng. Tuy chỉ nhận được một lời cảm ơn ngắn gọn nhưng Soja vẫn rất vui. Vì vậy Soja đã lấy hết dũng khí theo đuổi đội trưởng thêm một lần nữa. Lần này đội trưởng cũng không từ chối Soja. Không những vậy, anh còn mời cô đi ăn tối. Công ty quản gia 100 won cũng ngày càng ăn nên làm ra. Chú Hyang Bok cho rằng họ nên ưu tiên phục vụ những khách hàng tiềm năng. Buổi chiều Jong Du vừa về đến nhà đã thấy chú Hyang Bok và Jipsa đang đứng trong bếp nhà mình. Hai người tới đây để giúp ông bake muối kim chi. Không ngờ khối lượng công việc lần này lại nhiều đến chóng mặt. Xét thấy năm ngoái muối 70 cây cải thảo vẫn không đủ, lần này ông bake muốn muối 200 cây có lẻ. Sau khi muối xong chậu kim chi siêu to khổng lồ, ai ai cũng thấy mệt rã người. Ông bake thấy vậy quyết định chiêu đãi mọi người một bữa tối ngon lành. Trong bữa ăn, ông bake không ngừng khen ngợi Jipsa. Ông cảm thấy Jipsa đầy đủ điều kiện để làm con rể ông. Jong Du thắc mắc vì sao bố cô lại biết chuyện này. Thế nhưng chỉ cần nhìn mặt của chú Hyang Bok cũng có thể dễ dàng đoán được lý do. Đúng lúc này ông Bek nhận được điện thoại của đồng nghiệp. Con gái của đồng nghiệp đột nhiên lăn đùng ra ngất, cần đến bệnh viện gấp. Đồng nghiệp cầu xin ông Bek có thể đến trực thay mình.
Với bản tính lương thiện, ông Bách không thể nào nói lời từ chối. Ông Bách vội vàng ra ngoài nói mọi người cứ ăn uống, tự nhiên ông có việc gấp cần ra ngoài một chuyến. Ông nói dối rằng bạn của ông đột nhiên nhập viện nên ông phải tới xem xét tình hình. Có lẽ tối nay ông sẽ không quay lại. Jibsa nghe xong nằng nặc đòi chở ông đi. Thực ra ngay từ khi Jongju còn nhỏ, ông Bách đã tưởng tượng đến cảnh này vô số lần. Ông Bách rất tò mò muốn biết mẫu người mà Jongju sẽ hẹn hò. Ông lo lắng bản thân sẽ cảm thấy ghen tị hoặc có thể tức tới mức mất ăn mất ngủ. Thế nhưng sau khi biết bạn trai của Jongju là Jibsa thì ông lại cảm thấy rất mừng. So với việc Jongju ở vậy cả đời với bố, ông Bách mong cô con gái báo có thể hạnh phúc bên người khác. Ông mong người đó sẽ mang đến cho Jongju nhiều niềm vui, tiếng cười hơn những gì ông đã làm. Ông Bách nói ra hết nỗi lòng cũng chỉ vì mong Jibsa có thể cho Jongju một cuộc sống hạnh phúc. Đối với công việc làm bảo vệ cho tòa chung cư, càng làm lâu ông Bách càng không muốn từ bỏ công việc này. Chính vì vậy ông Bách không hề có ý định từ chức. Không bao lâu sau, chiếc xe đã lăn bánh tới cổng tiểu khu. Jibsa tặng ông Bách một chiếc khăn quàng cổ. Mối quan hệ giữa hai người đã thân thiết hơn rất nhiều. Đêm đó, một người phụ nữ mang thai tốt bụng đã tặng ông Bách một củ khoai nướng. Nhìn củ khoai lang nóng hổi trên tay, ông Bách bỗng nhớ tới vợ mình khi mang thai Jongju. Khi đó ông Bách còn nói đùa rằng con gái khi sinh ra nhất định sẽ giống một củ khoai lang nướng. Đúng lúc này Jongju gọi điện tới hỏi han tình hình. Jongju còn dặn dò ông Bách khi về nhà nhớ ăn thêm vì cô vẫn để phần thức ăn cho bố. Bên này Jibsa đang ngồi xem tin tức bỗng nhận được tin nhắn của Trung Ha. Trung Ha muốn được gặp lại Jibsa dù chỉ một lần. Hơn nữa lần này tới đây Trung Ha chỉ muốn báo cho Jibsa biết tin cô sắp đi du học. Trong khi thu dọn hành lý, Trung Ha đã tìm thấy một món đồ khá ý nghĩa. Đó là chiếc ống nghe của Jibsa khi anh mới vào nghề. Trung Ha hy vọng Jibsa có thể sớm quay lại tiếp tục sự nghiệp còn đang dang dở. Ngày hôm sau, Jongju vì lỡ ngớ mà đã đi nhầm chuyến xe. Trong lúc ngồi chờ xe bus tới, Jongju chợt nhìn thấy bố mình. Không nghĩ nhiều, Jongju lập tức bám đuôi theo ông Bách. Lúc này ông Bách đã thay bộ đồng phục của bảo vệ khu chung cư. Ông Bách tận tình giúp một bà bầu phân loại rác thải. Ông giúp em học sinh phân loại những món đồ không cần thiết. Đương nhiên Jongju đã tận mắt chứng kiến tất cả những việc này. Jongju không nói một lời, lẳng lặng quay người bỏ đi. Ông Bách thấy vậy liền đuổi theo con gái. Ông rất muốn giải thích với Jongju nhưng cô đã quay người bỏ đi mà không ngoảnh lại. Thật ra lúc này trong lòng Jongju cũng cảm thấy vô cùng ân hận. Cô lại tới tìm cha xứ tâm sự. Jongju cảm thấy vô cùng có lỗi khi đã nói dối bố. Jongju không hề hay biết rằng mỗi ngày ông Bách đều phải lăn lộn kiếm tiền để con gái có thêm chi phí sinh hoạt. Thấy được sự vất vả của ông Bách khi làm bảo vệ, Jongju quyết định sẽ nói cho bố nghe toàn bộ sự thật. Nếu ông Bách không giận, Jongju sẽ chuyển về sống cùng bố. Ngày hôm sau, Jongju nộp đơn từ chức cho đội trưởng. Đồng thời cô cũng báo tin quan trọng này cho Jibsa biết. Đội trưởng cũng đã đồng ý để Jongju nghỉ việc sau khi tìm được nhân viên mới. Trong khi đó, ông Bách vẫn đang miệt mài nhặt rác xung quanh tòa nhà. Phía sau lưng ông Bách, xe vận chuyển đồ đạc đang chuyển đồ từ trên cao xuống. Thấy chậu cây bị gió thổi rơi xuống, ông Bách đã dùng thân mình chắn cho một thai phụ. Ông Bách thành công cứu thai phụ một mạng nhưng lại hy sinh ngay tại chỗ. Không ngờ vị khách cuối cùng của Jongju lại chính là bố của cô. Sau khi nghe tin cha xứ hớt hải chạy tới nhà tang lễ, đôi mắt ông lúc này đã đỏ hoe. Ông không dám tin vào những gì đang diễn ra trước mắt mình. Lúc này Jongju cũng không thể khống chế được cảm xúc của bản thân. Cô ngồi sụp xuống nền đất lạnh bật khóc nức nở. Hai chú cháu ôm nhau khóc thật to. Ai ai cũng thấy ông Bách thật đáng thương, không hiểu vì sao một người tốt như ông lại có số phận nghiệt ngã như vậy. Cuối cùng Soja và Jong Hoa cũng đỡ tới. Nhìn Jongju suy sụp, hai cô nàng cũng đau lòng mà bật khóc. Sau khi được đưa tới bệnh viện, sản phụ cũng thành công sinh được 3 đứa trẻ vô cùng đáng yêu. Rất nhiều người dân sống trong khu chung cư đã đến phòng bảo vệ bày tỏ lòng thành kính đối với ông Bách. Họ tiếc thương thay cho số phận của một người hùng thầm lặng. Ngày hôm sau, có rất nhiều người xa lạ đến viếng thăm ông Bách vì khâm phục tấm lòng cao cả của ông. Jongju chậm rãi bước tới phòng nhập quan. Cô nhất quyết muốn đưa ông Bách đi nốt chặng đường cuối cùng. Jibsa cũng hiểu nỗi lòng của Jongju. Anh lặng lẽ đứng ngoài cửa chờ Jongju đưa tiễn bố mình. Nhìn thấy người bố đã đi xa mãi xa của mình, Jongju bật khóc nức nở. Jongju lo lắng không biết khi đó bố có đau không. Ông Bách nói ông không thấy đau một chút nào rồi nhẹ nhàng lau nước mắt cho con gái. Ông lo lắng Jongju sẽ không thể chịu nổi cú sốc quá lớn này. Ông mong Jongju sẽ có thể mạnh mẽ vượt qua mọi chuyện dù cho không còn ông ở bên đời. Thật ra ông Bách cũng mong trước khi rời đi có thể gặp lại Jongju dù chỉ một lần. Bởi lẽ trước khi rời đi ông vẫn chưa nói lời tạm biệt Jongju. Được gặp Jongju ở đây, ông Bách rất mừng. Lúc này ông Bách chợt nhớ lại cảnh tượng Jongju khóc lóc không ngừng khi mới chào đời. Ông nhớ lần đầu vụng về tết tóc cho Jongju, lần đầu tiên Jongju thay răng và vô số những lần đầu khác. Cuộc đời vẫn còn dài phía trước, ông mong Jongju có thể mạnh mẽ vượt qua mọi chông gai thử thách. Hiện tại hai bố con vẫn có thể gặp nhau lần cuối đã là một điều quá đỗi xa xỉ. Ngoài cửa, đội trưởng nhắc nhở đã đến thời gian làm lễ nhập quan cho ông Bách. Dù sao đi chăng nữa, Jongju cũng đã ở trong đó 3 tiếng có lẽ. Jibsa cầu xin đội trưởng cho bố con Jongju thêm một chút thời gian. Ông Bách muốn được tết tóc đuôi ngựa cho Jongju một lần cuối cùng. Đây có lẽ là lần ông Bách tết tóc đẹp nhất trong suốt 25 năm qua. Ông Bách biết đã đến lúc ông phải đi. Jongju khóc lóc cầu xin bố ở lại. Cô làm sao có thể buông tay bố mình dễ dàng như vậy. Mặc cho ông Bách có khuyên như thế nào, Jongju cũng không chịu buông tay. Đương nhiên ông Bách cũng rất muốn được ở bên Jongju mỗi ngày. Ông muốn được vừa xem phim vừa cười cười nói với Jongju. Ông thích cái cảm giác được mua đồ ăn ngon cho con gái mỗi khi lấy lương. Ông rất muốn được nhìn thấy Jongju kết hôn rồi sinh con đẻ cái.
Sau đó ông sẽ giúp Jongju chăm sóc con cái cho tới khi chúng trưởng thành. Nếu có thể ông cũng muốn được nhìn thấy Jongju già đi từng ngày. Thế nhưng nào ai tránh khỏi sinh lão bệnh tử, đó là quy luật của cuộc sống mà không ai có thể thay đổi. Số trời đã định, ai rồi cũng phải tiễn đưa cha mẹ mình đi nốt chặng đường cuối cùng mà thôi. Chỉ có điều ông Baek ra đi quá sớm cho nên Jongju vẫn chưa thể chấp nhận hiện thực. Ông Baek hy vọng sau khi ông đi Jongju có thể mạnh mẽ vượt qua nỗi đau này. Đợi tới khi ông xuống suối vàng gặp lại mẹ Jongju, ông nhất định sẽ nói cho bà biết ông đã nuôi con gái lớn khôn như thế nào. Ông Baek chẳng mong gì nhiều, chỉ mong Jongju có thể chọn được một tấm chồng thật tốt. Ông mong Jongju có thể sống vui vẻ hạnh phúc bên người mình yêu thương đến hết cuộc đời. Kiếp sau nếu có cơ hội, ông Baek vẫn muốn được làm bố của Jongju thêm một lần nữa. Jongju cũng mong kiếp sau vẫn được làm con gái bé nhỏ của bố. Sau khi nói lời từ biệt, ông Baek từ từ bước đi trên con đường dẫn tới thiên đường. Jongju vẫn muốn chạy theo sau bố. Ông Baek thấy vậy liền lớn tiếng quát con gái. Đây không phải nơi Jongju thích đến, là đến không nhiệm vụ miễn vào. Mặc dù ông Baek luôn tỏ ra mạnh mẽ để Jongju thấy ông có thể rời đi mà chẳng luyến tiếc gì. Thế nhưng khi nghe Jongju khóc lóc gọi một tiếng bố, người đàn ông đã đến tuổi xế chiều này đã bật khóc như một đứa trẻ. Bố rất yêu con Jongju à. Bố yêu con hơn tất cả những gì bố có trên cuộc đời này. Con cũng vậy, con cũng yêu bố rất nhiều. Cuối cùng Jongju cũng dũng cảm nói ra lời chào tạm biệt với bố mình. Jongju biết lần này nói lời tạm biệt là hai người sẽ xa nhau mãi mãi. Kể từ nay trở đi, Jongju đã không còn bố để nương tựa nữa rồi. Số đếm trên chuông gió cũng đã quay về con số 0. Bên này cha xứ chậm rãi rót đầy ly rượu. Ngồi trước di ảnh của ông Baek, cha xứ không ngừng lẩm bẩm. Chị gái ông vừa sinh Jongju ra đời chưa được bao lâu thì đã tạm biệt nhân thế. Cha xứ vì không chấp nhận được sự thật đã chuyển tới sinh sống tại nhà thờ. Cha xứ biết ông Baek đã khó khăn vất vả như thế nào khi phải chăm sóc Jongju một mình. Không những vậy, ông Baek còn tận tình chăm sóc cha xứ từng chút một, mặc dù sau khi vợ ông mất, ông không có trách nhiệm nuôi dưỡng cha xứ. Khi đó cha xứ mới lớn sức ăn rất lớn, một tháng có thể ăn hết một bao tải gạo. Thế nhưng kể từ khi mẹ Jongju qua đời, ông Baek vẫn không oán trách nửa lời. Trong mắt cha xứ, ông Baek vừa là một người anh vừa là một người cha. Đáng lẽ ra ông Baek có thể ra ngoài hẹn hò, có thể tìm một người bạn đời mới cho mình. Thế nhưng ông luôn lo lắng chuyện ông đi bước nữa sẽ ảnh hưởng tới việc kết hôn của Jongju. Chính vì vậy ông Baek luôn thui thủi một mình gà trống nuôi con suốt 25 năm dòng. Lúc này một người phụ nữ cũng khá lớn tuổi đang tất bật dọn dẹp đã thu hút sự chú ý của cha xứ. Cha xứ lập tức bước đến hỏi về mối quan hệ giữa cô và ông Baek. Hóa ra người phụ nữ này chính là mẹ của thai phụ được ông Baek cứu mạng. Bà biết việc bà đến viếng thăm như vậy là bất lịch sự. Bà cũng biết bà không được chào đón tại nơi này. Thế nhưng bà vẫn hy vọng bà có thể giúp mọi người làm chút việc vặt. Bà hứa bà sẽ không hé răng nói nửa lời và rời đi ngay lập tức sau khi hoàn thành công việc. Cha xứ nghe xong liền tỏ ra vô cùng biết ơn khi bà đã tới chia buồn cùng gia đình ông. Người phụ nữ cũng không ngừng xin lỗi cha xứ. Bên này ba cô bạn thân đang nằm cạnh nhau tâm sự. Cả ba đều hoài niệm những chiếc ví da, những món đồ thủ công ông Baek làm tặng bọn họ. Jongju nghe xong mà không giấu được nỗi buồn. Cô cố gắng nhắm chặt mắt để không nhớ chuyện quá khứ. Ngày hôm sau trong đám tang của ông Baek, cha xứ cuối cùng cũng bị phá vỡ hàng phòng vệ. Ông quỳ xuống trước mộ anh rể bật khóc nức nở. Sau đó Jipsa đã theo Jongju về nhà thu dọn đồ đạc. Vừa bước vào của Jongju đã nhìn thấy hình bóng của ông Baek. Thế nhưng chớp mắt một cái, trước mắt cô chỉ còn một căn phòng trống rỗng. Nhìn mọi ngóc ngách trong căn nhà, đâu đâu cũng có hình bóng của ông Baek. Nước mắt Jongju chợt lan dài trong vô thức. Tối đó cha xứ và chú Hyang Bok đã tới tận cửa nhà thăm Jongju. Mặc dù hai người nói rằng hai người tới đây để canh chừng Jongju và Jipsa, nhưng thật ra họ muốn tới để an ủi Jongju. Bốn người vừa ăn vừa nói chuyện tâm sự đủ thứ trên đời. Lúc này cha xứ đột nhiên rủ Jipsa cùng ông ra ngoài mua thêm rượu. Vừa bước ra khỏi cổng, cha xứ đã cảm ơn Jipsa. Cha xứ cảm thấy vô cùng may mắn khi Jongju có thể gặp được một người tốt bụng như Jipsa. Hiện tại Jongju đã chẳng còn ai bên đời, cha xứ mong Jipsa có thể đối tốt với cháu gái mình. Khi màn đêm buông xuống, Jongju không tài nào ngủ được. Cô lặng lẽ ngắm nhìn những món đồ bố giữ lại cho mình. Lúc này cha xứ cũng đã tỉnh giấc. Từ trong chiếc hộp hai cậu cháu nhà Jongju tìm thấy một cuốn sổ tiết kiệm. Đây là tiền ông Baek kiếm được từ việc làm bảo vệ. Ông Baek muốn dùng số tiền này làm của hồi môn cho Jongju. Nếu ông Baek có thể làm việc thêm vài năm nữa, có lẽ ông sẽ sắm cho Jongju một chiếc xe hơi sang xịn mịn. Ông Baek còn vui vẻ khoe với cha xứ chuyện Jongju đã tìm được đúng người. Jongju có thể sống vui vẻ hạnh phúc là mong ước lớn nhất của ông Baek. Sáng sớm ngày hôm sau, Jongju quyết định thuê công ty quản gia 100 won giúp mình mang kim chi ông Baek đã làm tặng cho những người xung quanh. Jongju muốn làm như vậy để mọi người luôn nhớ tới một ông Baek tốt bụng luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Đội trưởng đề nghị Jongju thuyên chuyển công tác tới một bộ phận khác. Như vậy Jongju vừa có thể chuẩn bị cho kỳ thi công chức, vừa có thể kiếm tiền. Mỗi lần nhớ tới việc ông Baek đã cứu sống 4 mạng người, Jongju vô cùng tự hào. Đối với Jongju mà nói, cứu một mạng người còn hơn xây 10 cái nhà nghỉ. Khi làm việc tại nhà tang lễ, Jongju cảm thấy bản thân cũng có thể thực hiện những hành động cao đẹp giống như bố mình. Chính vì vậy Jongju sẽ không bao giờ từ bỏ công việc của bản thân. Ngày hôm đó Jongju nhận được điện thoại từ một vị khách khá đặc biệt. Người ở đầu dây bên kia là một người đàn ông khá lớn tuổi. Ông biết thời gian của ông và con trai ông không còn nhiều. Vì vậy ông muốn dò hỏi chi phí tổ chức tang lễ cho cậu con trai mắc bệnh nan y của mình. Thế nhưng hiện tại ông chỉ có vỏn vẹn 1 triệu. Số tiền này không đủ để chi trả cho một buổi tang lễ. Thế nhưng Jongju vẫn nói rằng như vậy là quá đủ rồi. Sau đó Jongju để lại số điện thoại của mình để vị khách kia tiện liên lạc. Chú Hyang Bok cũng đã cắt đi mái tóc bù xù của mình.
Sau khi lên đồ tóc tai vuốt vuốt các thứ, chú Hyang Bok cùng Jimsa hiên ngang bước ra khỏi cửa. Cả hai đều đã sẵn sàng cho một bước ngoặt mới trong cuộc đời. Jimsa đã quay trở lại bệnh viện tiếp tục ước mơ hành hiệp cứu người. Anh muốn tiếp tục ước mơ còn dang dở của bản thân. Mối quan hệ giữa Soja và đội trưởng cũng đã có những tiến triển rõ rệt. Hae-an bị kết án 12 năm tù cho những tội lỗi anh đã gây ra. Tại phiên tòa, Hae-an tôn trọng quyết định của thẩm phán. Anh không hề có ý định kháng cáo vì anh biết bản thân đã sai quá sai. Bên này, cha xứ đang xem lại cuốn nhật ký ghi lại ngày xảy ra hỏa hoạn. Khi hỏa hoạn xảy ra, một người đi ngang đường đã kịp thời gọi lính cứu hỏa tới. Ngày này chính là chú tài xế lái taxi vất vả đi tìm cậu con trai mất tích suốt 20 năm dòng. Người không màng nguy hiểm dùng hết sức bình sinh bật chuông báo cháy chính là người đàn ông trước khi chết đã để lại cho vợ 10 triệu won. Người đầu bếp đã cố gắng vặn khóa van ga để ngăn không cho vụ hỏa hoạn nghiêm trọng hơn chính là bà của Soja. Một cặp vợ chồng bảo vệ thay vì chạy thoát thân đã quay lại cứu người bị nạn chính là đôi vợ chồng già cùng nhau rời khỏi nhân thế. Trong lúc hỗn loạn, người công nhân đã báo cáo vị trí chính xác của người bị hại chính là bà lão sẵn sàng bỏ thuốc lá của cháu trai. Người lính cứu hỏa sẵn sàng nhường mặt nạ dưỡng khí của mình cho người khác chính là cha của cô bé qua đời vì ung thư. Jimsa cũng là một nạn nhân trong vụ hỏa hoạn đó. Vết bỏng trên tay anh là một minh chứng rõ ràng. Hơn hết, tất cả những chuyện này đều có liên quan tới mẹ Jongju. Không ngờ Jimsa và ông Beck đã từng gặp nhau ngay sau khi xảy ra hỏa hoạn. Trùng hợp thay, nhiều năm sau hai người lại gặp lại tại nghĩa trang. Cũng chính vào ngày xảy ra vụ hỏa hoạn, ông Beck đã nhận được 2 tờ giấy thông báo quan trọng. Một bên là giấy khai sinh của Jongju và bên còn lại chính là giấy báo tử của vợ ông. Ngoài ra còn có vị bác sĩ thành công cứu sống Jongju khi mẹ cô đã ngạt thở. Vị bác sĩ đó chính là mẹ của Trung Ha. Tất cả những gì tốt đẹp họ đã làm cho đời cho người đã tạo nên kỳ tích. Có lẽ đây cũng chính là một trong những lý do khiến Jongju có khả năng nhìn thấy linh hồn. Sau này trong lúc làm việc, Jongju đã không còn khả năng nhìn thấy linh hồn người đã khuất. Jongju đã mất đi khả năng đặc biệt của bản thân mình. Thế nhưng cô vẫn nghiêm túc với công việc của một nhân viên nhà tang lễ. Hôm nay Jongju dẫn dắt một nhóm nhân viên mới tràn đầy nhiệt huyết tới làm quen với môi trường làm việc. Khi Jongju dẫn mọi người tới phòng nhập quan nơi họ sẽ làm việc, một chàng trai đeo kính đột nhiên co giò bỏ chạy. Anh chàng lập tức chạy tới nhà thờ tìm cha xứ. Anh cho rằng người đã khuất đã sống lại sau khi anh chạm tay vào mặt họ. Cha xứ liền hỏi anh có nhìn thấy chiếc chuông gió cùng những con số hay không. Che già măng mọc, đây cũng chính là một quy luật tự nhiên trong cuộc sống. Có lẽ đây chính là người kế nhiệm của Jongju. Bộ phim Quản gia 100 won đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì hãy mạnh dạn nhấn nút like cùng subscribe để chúng mình có thêm động lực ra thật nhiều bộ phim hay nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.